Cảm ơn bạn đã ghé thăm kênh. Đừng quên nhấn subscribe để không bỏ lỡ bất kỳ khoảnh khắc nào bạn nhé. Các anh là người do nhà nước cử đến cứu bọn tôi sao? Chúng tôi đúng là đến để cứu người. Nhưng xin lỗi, không phải là cô. Cứu tôi đi, làm ơn cứu tôi bị bắt đến đây. Chỉ cần anh cứu tôi ra ngoài, tôi nhất định sẽ báo đáp các anh. Trương Long, cậu làm gì vậy? Là mục tiêu à? Không phải, vậy mở phòng tiếp theo đi. Chúng ta không còn nhiều thời gian. Đội trưởng, tuy nhân chứng không phải mục tiêu, nhưng người Đông Đại Quốc này nên thả ra trước đi. Một lát nữa tôi sẽ liên hệ với ông chủ hỏi xem xử lý sao. Được, cô cứ đi theo sau bọn tôi. Chúng tôi sẽ tạm hỏi ý kiến ông chủ, rồi quyết định xem xử lý cô thế nào. Khi từng cánh cửa được mở ra, cảnh tượng bên trong giống hệt người phụ nữ trong phòng đầu tiên, nhưng có vài căn phòng đang đầy vết mứu. Trên sàn còn sót lại những mảnh mô người. Rõ ràng có người đã bị sát hại tại đây. Số phòng chưa được mở ngày càng ít đi. Tâm trạng của Vương Triều và mọi người cũng trở nên sốt ruột. Cô đã từng thấy cô gái này chưa? Người phụ nữ nhìn thoáng qua bức ảnh nói, thấy rồi, chúng tôi bị bắt cùng nhau. Nhưng cô gái đó có chút chống cự. Sau khi bị đánh mấy lần thì bị đưa đi mất. Trương Long nghe xong thì sắc mặt xa sầm. Xem ra phải chuẩn bị tinh thần cho tình huống xấu nhất. Nhưng Trương Long và mọi người vẫn chưa bỏ cuộc. Sau khi tìm khắp tầng 1, họ bắt đầu chuyển sang tầng 2. Ở tầng 2, đám người của Dã Cẩu có mặt tại đó. Vương Triều vừa bước lên bậc thang thứ 2 thì vài tiếng nổ vang buộc anh ta phải lùi lại ngay. Bên kia có súng, mọi người cẩn thận. Trương Long, phối hợp với tôi sẽ giải quyết chúng. Trương Long thuận tay nhặt lấy một cái thùng rác, ném thẳng lên tầng 2. Ngay khoảnh khắc thùng rác bị ném đi, lại vang lên một loạt tiếng súng. Đúng lúc đó, Vương Triều lập tức lao ra ngoài. Vài giây sau, Vương Triều một tay xách kẻ địch, thông báo, nguy hiểm đã giải trừ, có thể lên rồi. Trương Long và những người khác nghe vậy liền tiến lên tầng 2. Kẻ này là thủ lĩnh phải không? Không, là Ba Đề. Tên thuộc hạ của băng Dã Cẩu liên tục gật đầu, xác nhận rằng người này chính là Ba Đề. Ngay lúc đó, một thành viên hét lớn, đội trưởng, đã tìm thấy người rồi. Người được tìm thấy trong một căn phòng nhỏ. Lúc được phát hiện thì Chu Phi vẫn đang trong trạng thái hôn mê. Trên người trần trụi, Vương Triều và những người khác lập tức hiểu chuyện gì đã xảy ra. Một thành viên trong đội lặng lẽ tìm một tấm chăn cuốn lại rồi bế cô lên. Còn sống là tốt rồi, chuyến đi này coi như không uổng công, ta có thể yên lòng với lão gia. Khi thu dọn nhớ quay lại đoạn video, những người khác lập tức rút lui nhanh chóng. Còn những phụ nữ vừa được thả ra thì sao? Ông chủ đã nói rồi, bảo người đưa họ đến đồn cảnh sát địa phương. Về sau thế nào thì không còn trong phạm sáu của chúng ta. Trương Long nghe vậy liền im lặng không nói thêm. Lời của ông chủ đối với họ chẳng khác nào thánh chỉ. Bọn họ tuyệt đối không dám phản đối. Lúc này, phía Vương Triều dẫn mọi người rút lui trước. Triệu Hổ và Mã Hán thì phụ trách trong tòa nhà, xử lý sạch đám người của Ba Đề thuộc băng Dã Cẩu. Sau đó Mã Hán lấy điện thoại ra bật quay phim. Triệu Hổ tìm một ít dầu đốt. Chớp mắt, ngọn lửa bùng lên dữ dội. Làm xong tất cả, Triệu Hổ và Mã Hán nhanh chóng rút khỏi hiện trường. Sau khi phía Vương Triều cứu được người, liền lập tức báo lại cho Tần Dương. Nghe nói lần này Vương Triều và nhóm gây động tĩnh không nhỏ, để tránh bị truy vết. Trước khi phía địa phương kịp phản ứng, Tần Dương liên hệ với Chu Khang, nhờ anh ta giúp Vương Triều và nhóm người đó chuẩn bị một con tàu đi sang Myanmar, đêm nay sẽ rời khỏi Bangkok. Chu Khang biết tin em họ được cứu, vui mừng khôn xiết, liên tục nói rằng việc này cứ để anh ta lo. Trong đại sảnh rộng lớn của nhà cũ họ Chu, lúc này đã chật kín người. Chu gia là một đại gia tộc, có thế lực cực kỳ mạnh tại thành phố huyện. Có thể nói họ có người của mình trong mọi lĩnh vực, quan hệ rộng khắp nơi. Nhưng những người ngồi trên ghế xô đến pha lúc này, ai nấy đều nhíu mày lo lắng. Tin tốt đây. Phi Phi được cứu rồi. Phi Phi được cứu rồi. Giọng nói của Chu Khang truyền tới, khiến tất cả mọi người trong phòng đều phấn chấn hẳn lên. Đặc biệt là tứ thúc của Chu Khang. Chu Tao vội vàng đứng dậy, nắm chặt vai Chu Khang. Tiểu Khang, Phi Phi thật sự được cứu rồi sao? Tứ thúc, đúng vậy, là bạn của con giúp đi cứu. Người đã được cứu ra ngoài rồi. Nhưng lúc họ hành động gây động tĩnh khá lớn, nên đêm nay buộc phải rời Bangkok. Các chú bác, xin mọi người nhanh chóng liên hệ giúp một con tàu đi từ Bangkok sang Myanmar tối nay. Bên đó thời gian rất gấp. Cứu được là tốt rồi, cứu được rồi, tốt quá rồi. Nghe được lời xác nhận chắc chắn, Chu Thao xúc động đến rơi nước mắt, bởi vì Chu Phi chính là con gái của ông. Để ta đi liên hệ thử xem, một lát nữa ta sẽ báo lại cho con. Vâng, Tam thúc. Nhị thúc của Chu Khang là người trụ cột trong Chu gia. Cử chỉ và phong thái đều toát lên vẻ uy nghiêm, ngày thường rất ít khi nói cười, nhưng lúc này trên mặt ông cũng mang chút ý cười. Tiểu Khang, lại đây, nói cho ta nghe rốt cuộc chuyện gì đã xảy ra. Sao người lại được cứu ra đột ngột như vậy? Người bình thường đâu có khả năng thực hiện cứu hộ xuyên quốc gia chứ. Nhị thúc,
con cũng là liều mạng tìm đại thôi. Một người bạn của con mở công ty an ninh tư nhân, nên con hỏi thử xem có cách nào giúp không. Không ngờ bên đó thật sự có dịch vụ kiểu này. Thế là con thử đặt cược một lần xem sao. Không ngờ chưa đầy 12 tiếng. Họ đã hoàn thành nhiệm vụ rồi. Ngay cả con giờ vẫn thấy choáng đây. Bạn của con thật rất có năng lực đấy. Giải cứu xuyên quốc gia, khó khăn phải vượt qua là không hề ít đâu. Thằng nhóc này cũng được lắm. Đến lúc then chốt lại thật sự phát huy tác dụng. Bạn con tên là gì? Tên là Tần Dương, là người con quen được sau vụ cá cược với Ngụy Lương lần trước. Anh ta là người rất đáng tin cậy. Vệ sĩ hiện tại của con cũng là thuê từ chỗ anh ấy. Có dịp giới thiệu người này cho ta làm quen nhé. Dù sao đi nữa, anh ta đã cứu Phi Phi. Chu gia chúng ta không bao giờ là kẻ vong ân phụ nghĩa. Phong cách làm người là vậy, nhớ cho kỹ. Lúc này tam thúc của Chu Khang quay trở lại. Ta có một người bạn. Tối nay có chuyến hàng từ Bangkok sang Myanmar. Tiểu Khang, ta gửi con địa chỉ và thời gian, bảo họ nhanh chóng lên thuyền. Vâng, tam thúc, con sẽ đi làm ngay. Có sự giúp đỡ của Chu Khang, Vương Triều và những người khác trở về rất thuận lợi. Dù Vương Triều đã rời đi, nhưng ở Bangkok đã gây nên chấn động lớn. Thậm chí còn lên cả tin quốc tế. Ngày hôm sau, khi Chu Khang đón Chu Phi ở sân bay, ánh mắt anh nhìn Tần Dương đã khác hẳn. Anh ta đã nghe từ người hướng dẫn viên phiên dịch về quá trình giải cứu của nhóm Vương Triều. Mấy người Vương Triều đều bình an vô sự. Những người mạnh mẽ như vậy, anh thật sự có phần kính sợ. Tổng Chu, yên tâm đi. Người chúng tôi đã đưa về an toàn, chỉ là tình trạng của em gái anh hơi tệ. Anh cần quan tâm cô ấy nhiều hơn. Lần này thật sự phải cảm ơn Tổng Tần. Ông yên tâm, quy tắc tôi hiểu. Một lát nữa sẽ chuyển vào tài khoản của ông. Chuyện này cũng sẽ dừng tại đây. Ở trong nước sẽ không ai truy cứu việc này. Tôi tin vào uy tín của ông Chu. Đúng rồi, ông Tần, hai chú tôi nói nếu có thời gian, ông có thể đến nhà ông ấy chơi. Ông ấy muốn cảm ơn ông trực tiếp. Mắt Tần Dương sáng lên. Ông ấy để các tù sĩ chịu rủi ro lớn như vậy, chẳng phải chỉ để kết nối với nhị thúc của Chu Khang sao? Được, tôi cũng nghe danh nhị thúc Chu lâu rồi. Chờ khi Chu nhị thúc có thời gian, tôi nhất định sẽ đến thăm. Khi kết nối được với Chu Khang nhị thúc, tâm trạng của Tần Dương rất tốt. Ngay khi định quay về khách sạn Hồng Bảo để thưởng cho Vương Triều và mọi người. Cậu à, cậu còn ở thành phố huyện à? Chú rể của cô út cậu gặp chuyện. Cô út, tôi vẫn ở đây, chuyện gì đã xảy ra vậy? Chú rể của tôi sao rồi? Cậu hiện đang ở đâu? Tôi thậm chí chưa kịp gặp chú rể lần cuối. Họ đã đem đi hỏa táng thẳng, chuyện này sao thể lý giải? Tiếng khóc của cô út làm Tần Dương rất đau lòng. Ngay lập tức, cậu dẫn Vương Triều và mọi người vừa xuống máy bay, lái xe thẳng đến nhà tang lễ. Bệnh nhân đã bị bắt cóc, các đồng nghiệp của chú rể đang đối chất với vài thanh niên đầy nước mắt và tức giận. Đằng sau những thanh niên này là một người mập. Ông ta nói với các bạn rồi, đây là một tai nạn. Là nhân viên nhà hỏa táng làm nhầm. Hơn nữa tôi đã hứa bồi thường rồi mà. 50 vạn, chuyện này dừng tại đây. Đồ vô lương tâm. Tiểu tư rõ ràng bị các người bắt đi rồi mới qua đời. Các người còn chưa xin phép gia đình mà. Tự ý hỏa táng tiểu tư. Chuyện này không thể qua mắt ai đâu. Ai tin chứ, các người không được đi. Chờ chú Mạo đến rồi tính. Đừng cử động, đồ giá không chi ép được. Tôi đã nói là người này hỏa táng nhầm thôi. Khi chú Mạo đến cũng là để tìm người này. Liên quan gì đến tôi chứ? Tôi vì nhân đạo bồi thường 50 vạn. Qua nhiều lần thuyết phục. Cẩn thận, tôi sẽ kiện các người. Ông bị hắn làm giận đỏ mặt. Được rồi, đừng vây quanh nữa. Nếu các người thực sự muốn vì tiểu tư mà mất việc, giờ công việc 7 đến 8.000 cũng không dễ tìm đâu. Ngay lúc này, cổng nhà tang lễ bỗng mở ra vài chiếc xe. Các đồng nghiệp của Tư Bắc lùi lại vài bước. Ngỡ rằng Bao Nhị lại tìm côn đồ. Người đi trước đều biết lợi dụng hoàn cảnh. An Ngọc nhìn thấy Tần Dương, ngay lập tức càng sụp đổ. Tần Dương, chú rể của cô út đã không còn rồi. Tôi thậm chí còn chưa kịp gặp lần cuối. Khóc, cô út ơi. Cô hãy ổn định cảm xúc đi. Chuyện này rốt cuộc thế nào? Yên tâm, nhà ta còn người. Đi một mình tưởng dẫn vài người là ai lắm hả? Chưa đủ trưởng thành mà đã muốn làm ông lớn ngoài xã hội. Tần Dương ngẩng mắt nhìn, chỉ thấy một người mập trên mặt mang vẻ khinh bỉ. Đang nhìn mình. Thầy, anh là cháu trai Từ Bắc à? Vâng, lão gia, tôi là cháu trai Từ Bắc. Chú rể tôi rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Cô út tôi giờ khóc như thế này, thật sự không thể nói rõ được. Chú rể của cô út bị con quái vật này hại chi ết. Tên hắn là Bao Đạt, biệt danh Bao Nhị.
Là tổng giám đốc nhà máy chúng tôi. Hôm nay gặp chú rể của cô út, hắn gọi đi. Chẳng bao lâu thì rơi từ nóc nhà máy xuống. Ngã chi ết tại chỗ. Tên này không báo cảnh sát, không đưa đi cấp cứu, cũng không thông báo gia đình, trực tiếp đem người đến nhà tang lễ. Chúng tôi còn chưa kịp đến, chú rể đã bị hỏa táng sống. Nếu nói không có mánh khóe, ai mà tin chứ? Chú rể tôi rốt cuộc chi ết thế nào? Ha ha ha, nhóc con làm tôi giật mình. Chú rể có lẽ không sống nổi nữa, rồi tự kết liễu thôi. Vương Triều lập tức lao tới gần, như bóng ma xuất hiện trước mặt Bao Nhị. Mọi người còn chưa nhìn rõ, Bao Nhị đã bay lên không trung như quả pháo nổ bay đi. Khi Bao Nhị rơi xuống đất, miệng đã đầy máu tươi, đau đớn kêu la. Rõ ràng Vương Triều đã tiết chế lực. Khi Tần Dương muốn có bước tiếp theo, bên ngoài vang lên vài tiếng động. Tần Dương ép bản thân bình tĩnh lại. Trước mặt mọi người, nếu thực sự muốn hạ Bao Nhị, hắn cũng khó thoát. Ai báo cảnh sát vậy? Chuyện gì đang xảy ra ở đây? Có đồng chí nào đây? Có người đánh nhau. Đau quá. Các người phải ra tay giúp tôi. Chính là mấy người này. Họ đều là một nhóm, là xã hội đen. Phong Nhi lại là chú của cậu. Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Lưu Tam, tôi như thế mà cậu không nhìn ra sao? Tôi bị đánh mà. Bao Nhị rõ ràng cũng quen người chú lớn tuổi này, mở miệng hỏi lại. Người chú đội mũ là tôi báo cảnh sát, là một đồng nghiệp của tôi. Trong giờ làm việc đã bị Bao Nhị dẫn đi, rồi từ tầng trên rơi xuống và qua đời. Rồi sao? Bao Nhị không thông báo cho gia đình người chi ết, tự ý hỏa táng người đó. Tôi cảm thấy có chuyện không ổn, nên đã báo cảnh sát. Con người thanh niên này là cháu trai người chi ết. Những người xung quanh là bạn bè của cậu ấy. Người phụ nữ này là vợ của người chi ết. Lưu Tam, cậu đừng nghe lão già này nói bậy. Tất cả là tự hắn nhảy, không liên quan gì tới tôi. Là công nhân hỏa táng làm nhầm người, việc này hắn có thể tự nhận. Còn tôi chẳng làm gì cả. Tôi bị oan. Tôi tới đây còn muốn bồi thường cho gia đình người chi ết. Được rồi, chuyện này chưa xong, trước hết mọi người về nhà đi đã. Tần Dương cũng không nói gì, dù sao cũng phải làm rõ sự thật, ngay cả khi không bắt được Bao Nhị. Người này, Bao Nhị, thì đã được định sẵn, dù chúa cũng ngăn không nổi. Vào đồn công an, Tần Dương phát hiện điều bất ổn với nhóm Bao Nhị. Chỉ hỏi vài câu đơn giản, nhưng với Tần Dương và nhóm của cậu thì thay đổi thái độ, có cảm giác như thẩm vấn tội phạm. Tần Dương hiểu ngay, rõ ràng Bao Nhị có thế lực trong đồn công an, nên mới liều lĩnh đến thế. Tôi sẽ gọi điện. Gọi điện gì cơ? Cậu có biết hành xáo của các người bây giờ là tụ tập phạm tội và còn đánh người. Ở lại đồn đã. Nhưng Tần Dương nào có sợ họ. Ngay lập tức rút điện thoại ra, tôi sẽ gọi. Dám thì ngăn tôi xem, quan và giang hồ đồng hành, tôi còn không tin là không có lý lẽ. Nghe lời Tần Dương, người thanh niên đội mũ nổi giận, định giật điện thoại của Tần Dương. Vương Triều và mọi người nhanh chóng đứng chắn trước Tần Dương. Lúc này, người đội mũ cảm thấy không ổn, kéo thanh niên đội mũ lại. Người này xem thường mọi thứ, em rằng lai lịch cũng không đơn giản. Cậu lao vào làm gì như mồi nhử vậy? Nghe lời khuyên của đồng nghiệp, phong thái vừa nãy còn ngạo mạn chợt yếu đi ngay lập tức. Tần Dương nhìn thấy vậy, liếc mắt đối phương, cầm điện thoại bắt đầu gọi. Hello. Sếp Triệu Chí, tôi đang ở Bắc Thành khu Từ Mộc Nhai, tôi gặp chút chuyện. Bây giờ cậu hãy liên hệ một số phóng viên trong thành phố và mời vài luật sư có uy tín đến. Được rồi sếp, tôi sẽ làm ngay. Sau đó Tần Dương lại gọi điện cho Hầu Cao Quan. Khi kể lại toàn bộ sự việc, Hầu Cao Quan cũng tức giận đến mức không chịu nổi, quả thật là vô pháp vô thiên. Tần tổng, chuyện này cậu đừng vội tìm phóng viên. Vì cậu tin tôi nên chuyện này. Hãy yên tâm, tôi chắc chắn sẽ có câu trả lời cho cậu. Tần Dương hiểu ý đối phương, cũng nhượng bộ một bước. Tốt. Hầu Cao Quan, tôi tin cậu, tạm thời tôi sẽ không để phóng viên phơi bày chuyện này. Bây giờ là thời đại mạng, ảnh hưởng từ dư luận không phải nhỏ. Đối với cấp bậc như Hầu Cao Quan, cũng sẽ có tác động nhất định. Chẳng bao lâu, một người đội mũ cấp cao bước vào phòng ghi lời khai. Vừa thở hổn hển, hỏi ai là Tần Dương. Tần tổng. Chính tôi, còn cậu là ai?
Xin chào Tần Tổng, tôi tên Đặng Quân, là người quản lý ở đây. Yêu cầu của Hầu Cao Quan đã báo cho tôi rồi. Xin Tần Tổng yên tâm, chúng tôi, những người duy trì trật tự, chắc chắn sẽ làm đúng pháp luật, sẽ không oan cho một người tốt, cũng sẽ không bỏ qua một kẻ xấu. Hy vọng cậu sẽ giữ lời. Tình hình hiện tại các cậu dự định xử lý thế nào? Về vụ tiểu tư, tôi thay mặt đồn tuần tra Bắc Thành bày tỏ lời chia buồn sâu sắc. Chúng tôi đã mở điều tra về cái chết của tiểu tư. Việc điều tra đã được lập hồ sơ, chắc không lâu sẽ có thông tin phản hồi. Vì các cậu đã bắt đầu điều tra, tôi cũng không còn gì để nói, cũng sẽ không làm chậm báo án của các cậu. Tôi sẽ ở đây chờ nghi phạm đến. Hiện tại đang ở đồn tuần tra các cậu. Tôi muốn làm rõ sự thật chắc cũng không khó lắm. Anh thấy không, đội trưởng à, hành động của anh này không đúng quy tắc à? Hi hi, vậy việc mấy người lúc nãy dùng cách thẩm vấn tội phạm với chúng tôi lại hợp quy tắc sao? Tất nhiên bây giờ tôi không muốn tranh luận chuyện đó. Hiện giờ tôi chỉ muốn một sự thật, để đòi lại công bằng cho chú của tôi. Vậy tốt thôi, mấy người hãy chăm sóc tốt cho gia đình nạn nhân. Cậu thanh niên lúc nãy không ngờ người ta thật sự có hậu thuẫn. Chỉ vài cuộc điện thoại, đội trưởng của triều đình cũng phải chạy ra tiếp đón. Người có thể chỉ huy như Đặng Quân tuyệt đối là anh. Chỉ là tầm cỡ đại nhân vật. Ngay sau đó cậu thanh niên lại nhìn đầy cảm kích. Người vừa chặn mình đồng nghiệp. Tổng Tân à, hay là anh xem xét chỗ này, phòng ghi chép hơi nhỏ. Các người đứng, có chút chật chội. May là chúng tôi còn có phòng giám sát lớn hơn. Nơi đó rộng hơn. Hay là chúng ta đổi chỗ để chờ? Tổng Tân khen ý kiến của người này. Anh không tệ, chưa hỏi tên họ của tôi sao? Tổng Tân khách khí rồi, tôi họ Trương. Tên đầy đủ Trương Trấn, anh gọi tôi là Tiểu Trương cũng được. Trương đội trưởng khách khí rồi, vậy nghe ý kiến của Trương đội trưởng, chúng ta đi điều hòa vụ việc. Được, Tổng Tần đi theo tôi. Vừa khi Tần Dương bước ra khỏi phòng ghi chép, thì thấy hành lang, Bảo Nhị chính bị hai đội trưởng áp giải. Khi thẩm vấn, Đặng Quân, anh thật sự dám động đến tôi. Đại thúc tôi là Bát Mã Thủ Bắc Thành. Tôi thấy đội trưởng này không muốn làm nữa. Đặng Quân cũng mặt mày tối sầm bước tới, thấy Tần Dương và mọi người. Trước tiên nở nụ cười với Tần Dương và gật đầu, rồi nhìn về phía Bảo Nhị bảo đánh. Đừng tưởng lần này đại thúc ngươi còn có thể bảo vệ, tính mạng là quan trọng. Hôm nay nếu không khai thật, ngươi sẽ gặp chuyện lớn. Đặng Quân, đồ bất nghĩa. Đừng quên chính ai đã đưa ngươi lên vị trí này. Bảo Nhị thấy Đặng Quân tới, thật sự cũng nổi nóng, liên tục chửi Đặng Quân. Tần Dương thấy sắc mặt Đặng Quân càng tối hơn, trong lòng đoán Bảo Nhị chắc là xong rồi. Hôm nay may nhờ cậu. Nếu không, dì tôi thật sự không biết phải làm sao. Gia đình dì tôi không phải là chuyện của hai bên. Cô yên tâm. Anh yên tâm, công lao của chú tôi nhất định sẽ giúp ông đòi lại, sẽ không để ông truy ết một cách mờ ám. Sáng nay chủ Lý đi làm, con nói tối về sẽ kiểm tra bài vở của em trai con. Hơn nữa con biết mà, chú Lý vốn rất lạc quan và vui vẻ, chắc chắn không tự làm khó bản thân, tôi hiểu mà. Cô ơi cứ như vậy thôi. Tần Dương vừa hòa giải vừa an ủi cô. Cho đến hơn 2 giờ chiều, Đặng Quân mới toát mồ hôi hột chạy vào. Tần Tổng, xin lỗi, để mọi người chờ lâu. Nhờ sự nỗ lực của chúng tôi, cuộc điều tra cuối cùng đã có kết quả. Không cần khách sáo, Đặng Quân chỉ cần trả lại sự thật cho chúng tôi là được. Chúng tôi đã chuẩn bị tâm lý đầy đủ. Nguyên nhân cái chết của tiểu tư đã được làm rõ. Tiểu tư lúc trước luôn lén lút thu thập bằng chứng về trộm cắp và các hành xáo phạm pháp, cho đến vài ngày trước bị Bao Đạt phát hiện. Đội của Bao Đạt dùng vũ khí đánh trúng tiểu tư, khiến người này chết tại chỗ để trốn tránh trừng phạt. Họ kéo tiểu tư lên tầng thượng, giả vờ như tự tử, rồi hối lộ nhân viên hỏa táng để thiêu nhầm thi thể khác, hủy bằng chứng. Tân Tổng, tay chân của Bao Đạt đã xa lưới, chờ họ sẽ là sự trừng phạt của pháp luật. Chủ Lý vốn có phần nhút nhát, sao lại vô cớ đi thu thập bằng chứng phạm tội của Bao Đạt, điều đó cũng chẳng lợi lộc gì cho ông. Nhưng giờ ông đã yên nghỉ, nhưng để lại chúng tôi cô đơn phải sống sao đây? Cô ơi, tại sao chú tôi lại muốn báo thù? Tiểu tư đang giúp chị của ông trả thù. Tôi tưởng đã từ bỏ ý định đó rồi. 20 năm trước, ông theo đuổi chị của ông, nhưng chị không đồng ý. Ông tức giận vì bị từ chối. Một ngày nọ đã nhục mạ chị của tiểu tư, chị tiểu tư không chịu nổi nhục nhã. Ngày hôm sau đã tự kết liễu. Khi đó Bao Đạt còn trẻ tuổi, pháp luật chưa thể xử lý. Thế nào rồi? Sự việc trở thành một nỗi ám ảnh
trong lòng Bao Đạt. Bao Đạt vốn không phải người tốt, dựa vào thế lực, làm nhiều việc xấu, đặc biệt là trốn thuế. Tiểu Tư nghĩ mình có thể trả thù cho chị, mà không ai hay biết. Nhưng mà số phận trêu ngươi. Nếu không phải vì Tần Dương đã thành công, có chút nền tảng, em là Tiểu Tư chi S cũng không thể làm gì được Bao Đạt. Xã hội chính là như vậy, rất thực tế. Đặng Quân, nếu đã có bằng chứng xác thực, tôi muốn biết kết quả cuối cùng của Bao Đạt sẽ thế nào. Theo kinh nghiệm của tôi, Bao Đạt ít nhất sẽ phải ngồi tù hơn 15 năm. Hả? Sao lại nhẹ vậy? Sao lại nhẹ như thế? Tần Dương nhíu mày. Theo suy nghĩ của anh ấy, Bao Đạt đã có 2 vụ án giết người. Loại người như vậy mà bị kết án tử hình thì tuyệt đối không sai. Tân tổng, Bao Đạt lúc đó chỉ muốn đe dọa bằng bạo lực. Tiểu Tư đưa ra chứng cứ, người dưới quyền của hắn chỉ là một tai nạn. Vì vậy, không thể kết tội Bao Đạt tội giết người. Còn có chuyện đốt xác sai, giả mạo hiện trường vụ án gì đó. Tội danh tuy nặng, nhưng trong trường hợp cộng dồn nhiều tội, chỉ khiến hình phạt của hắn tăng thêm. Tần Dương gật đầu, không nói thêm gì, nhưng trong ánh mắt của anh, một tia lạnh lẽo thoáng qua. Này, Tần Dương, hôm nay có rất nhiều người đến nhà tôi, cầm rất nhiều tiền. Họ muốn tôi ký giấy cam kết cho Bao Đạt, tôi không ký. Nhóm người này cứ đứng ngoài cửa nhà tôi. Có vẻ như đã ép gia đình Bao Đạt đến đường cùng rồi. Bắt đầu sử dụng những thủ đoạn bẩn thỉu. Đến dưới khu nhà của dì tôi. Tần Dương quả nhiên nhìn thấy 4-5 người đang đi qua đi lại ở cửa cầu thang. Một người trông như dẫn đầu còn không ngừng gọi điện thoại. Sau đó mấy người kia tiến lên bao vây nhóm 5-6 người đó. Này, các người làm gì vậy? Tần Dương không trả lời, nhìn về phía Vương Triều. Vương Triều lập tức hiểu ý, liền lao vào nhóm người đó. Nhìn thời gian, Tần Dương cảm thấy cũng gần đủ rồi, đi tới trước mặt người đứng đầu, quỳ xuống. Nói cho tôi biết mục đích đến đây là gì. Anh ơi, đừng đánh nữa. Tôi nói là người nhà Bao Đạt bảo chúng tôi đến. Chúng tôi nhất định phải có giấy cam kết. Quả nhiên, bắt lợn không bao giờ có kết cục tốt. Bao Đạt tính khí hung hăng, kiêu ngạo là di truyền từ tổ tiên. Vậy các người định làm gì? Chúng tôi sẽ lên làm lại giấy cam kết với Vương Triều và mọi người. Đừng đánh nữa. Tôi nói, chúng tôi định sẽ làm theo yêu cầu của Bao Đạt. Nếu không được thì bắt đi, ép đối phương ký tên. Mấy ngày tới cậu và Mã Hán ở lại đây, bảo vệ an toàn cho cả nhà dì nhỏ của tôi. Rõ rồi, ông chủ. Đến trước cửa nhà dì nhỏ, Tần Dương khẽ gõ cửa. Tôi đã nói rồi, tôi không ký. Tôi đã báo cảnh sát rồi, các người mau đi đi. Dì nhỏ, là con đây, mở cửa đi ạ. Đám người đó bị con đuổi đi hết rồi. Tần Dương vào nhà an ủi An Ngọc một lúc, rồi kể việc Lưu Nhân sẽ bảo vệ mẹ con họ. Sau đó anh mới rời đi đến vùng hoang dã. Tần Dương gọi 2 tên thủ hạ cấp 1 đến. Nếu còn lắm miệng thì chôn các người luôn. Chút nữa các người dẫn mấy người này đi đầu thú. Tôi sẽ tìm cách để các người ở cùng Bao Đại, cùng một phòng giam. Tôi không muốn thấy Bao Đại bước ra từ đó nữa. Các người chỉ cần nhận 2 người này thôi, không được nói bậy hay bịa chuyện. Nghĩ kỹ hậu của rồi chọn đi. Còn chọn gì nữa chứ? Gặp phải người cứng rồi, tất nhiên là người ta nói sao thì làm vậy thôi. Sau khi họ đi, Tần Dương gọi cho Trương Trấn. Đây là người mà Tần Dương đã định tìm gặp. Người tên Trương Trấn này, nói sao nhỉ? Viên Hoa đến giám đốc hội đồng quản trị, là người rất có tiềm năng. Tổng Tiên, sao ngài lại có thời gian gọi cho tôi thế á? Trương Trấn nghe điện thoại, vui mừng hỏi. Trong mắt Trương Trấn, đôi khi chỉ một câu nói của người quyền thế cũng có thể thay đổi vận mệnh của một người. Trương Trấn này, tôi có chuyện muốn nhờ cậu. Tổng Tần cứ nói, chỉ cần tôi làm được, tuyệt đối không từ chối. Là thế này, dưới tay tôi có 2 nhân viên vì đánh nhau mà bị bắt. Cậu bên đó có quen ai không? Tôi muốn nhờ người bên đó chăm sóc họ một chút. Tổng Tiên, ngài tìm đúng người rồi đấy. Tôi có mấy người bạn học đang làm quản giáo trong đó. Để tôi liên hệ trước, rồi ngài nói chuyện cụ thể với họ. Được, vậy làm phiền cậu rồi, Trương Trấn. Khi nào rảnh tôi mời cậu ăn cơm. Ôi, Tổng Tần, ngài nói gì thế? Chỉ là việc nhỏ thôi mà. Sao có thể để ngài mời được chứ? Nếu ngài có thời gian, để tôi chọn chỗ thật tốt mời ngài. Cũng được. Vài hôm nữa đi, đợi tôi xong việc rồi sẽ báo cậu. Tần Dương cũng không từ chối, dù sao đối phương cũng đang muốn lấy lòng mình, không cần khách sáo quá. Chẳng bao lâu sau, Tần Dương liền nhận được hồi âm. Xin chào ngài, ngài là Tổng Tần đúng không? Là tôi đây, chào ngài Nhiếp tiên sinh, anh ấy đã nói chuyện của tôi với ngài rồi chứ? Tổng Tần khách sáo quá, cứ gọi tôi là Tiểu Nhiếp được rồi, anh ấy đã kể hết với tôi rồi. Tổng Tần cứ yên tâm đi. Vậy thì cảm ơn anh, Tiểu Nhiếp. À đúng rồi, tôi còn muốn hỏi thêm, trong trại giam của các anh có người tên Bao Đạt không?
Tổng Tần nói là Bao Nhị phải không? Tên đó vẫn đang bị giam, nghe nói ngày mai vụ của hắn sẽ mở phiên tòa. Tổng Tần có chuyện gì chăng? Không có, tôi chỉ hỏi vậy thôi. Được rồi, cảm ơn anh nhé. Không có gì đâu, Tổng Tần, vậy tôi cúp máy đây. Sáng 9 giờ 10 phút tòa án chính thức mở phiên xét xử. Kết quả đúng như Đặng Quân dự liệu, đám đàn em chủ động nhận hết phần lớn tội danh. Còn Bao Đạt chỉ bị tuyên án 20 năm tù. Bao Đạt như thể thở phào nhẹ nhõm, trên mặt thậm chí còn nở nụ cười. Tần Dương biết rõ hắn đang cười vì điều gì. Với thân thế của Bao Đạt, án 20 năm này, mỗi năm chỉ cần có biểu hiện tốt là được giảm án, thỉnh thoảng lại lập chút công nhỏ, làm vài phát minh lặt vặt. Tần Dương đoán rằng, thực ra hắn chỉ ở trong đó tầm 7-8 năm là cùng. Đó cũng chính là lý do Tần Dương muốn tự ra tay. Bao Đạt và đồng bọn lại bị đưa về trại tạm giam. Trùng hợp làm sao, hai tên tử sĩ cấp 1 cũng được sắp xếp vào cùng buồng giam với Bao Đạt. Thấy có người mới vào, Bao Đạt vẫn giữ bộ dạng ngạo mạn như ngoài đời. Muốn dạy cho hai tên tử sĩ một bài học, cho đến khi có phạm nhân gọi, Bao Nhị ca. Mày chính là Bao Đạt à? Bao Đạt còn tưởng hai tên tử sĩ đã nghe danh mình. Hai người từng nghe nói về ta à? Hai tử sĩ nhìn nhau. Cả hai đều thấy ánh phấn khích trong mắt đối phương. Phải rồi, dĩ nhiên là đã nghe rồi. Bao lão đại, bọn tôi đã ngưỡng mộ danh tiếng ngài từ lâu. Một tử sĩ lập tức đổi sang vẻ mặt nịnh nọt mà nói. Có lẽ vì phiên tòa hôm nay khiến hắn hài lòng, hoặc cũng vì sự su nịnh đó khiến Bao Đạt thấy dễ chịu. Từ đó Bao Đạt cũng không làm khó hai tử sĩ nữa. Do trong buồng giam có gắn camera giám sát, đêm đó hai tử sĩ chưa hành động. Mai đến sáng hôm sau, khi mọi người dậy xếp hàng đi rửa mặt, hai tử sĩ mới hạ quyết tâm. Vì phải xếp hàng, tên tử sĩ từng nịnh bợ hôm qua chủ động đứng ngay sau lưng Bao Đạt, vẻ mặt tươi cười nịnh nọt. Cứ thế, mọi người đi đến phòng rửa mặt. Ngay lúc đó, tử sĩ đứng sau lưng Bao Đạt bỗng khẽ xoay người. Cả cơ thể hắn nặng nề ngã đè lên Bao Đạt. Hai người cùng ngã xuống đất. Khi mọi người kịp phản ứng lại, vội vàng chạy đến đỡ họ dậy, nhưng phát hiện miệng và mũi Bao Đạt chảy máu, hắn đã tắt thở. Cảnh tượng này khiến tất cả đều truy ét lặng. Không phải chứ anh là xe tài à? Con tử sĩ thì giả vờ hoảng loạn, tay chân lóng ngóng, đứng sững tại chỗ. Bao Đạt được đưa đi bệnh viện khẩn cấp. Nhưng rất đáng tiếc, tử sĩ ra tay vô cùng chính xác. Ngay khoảnh khắc ngã xuống, hắn đã đánh mạnh một cú vào sau lưng Bao Đạt. Với sức mạnh của tử sĩ, đừng nói là con người, dù là thủ dư cỡ lớn, cũng khó mà sống nổi. Sáng hôm đó, tin Bao Đạt tử vong lan ra. Nguyên nhân được ghi là tai nạn. Ông chủ, mấy ngày nay tôi đã hoàn tất đăng ký tên tập đoàn cho công ty rồi. Tên do ngài đặt đến Tần Thị Tập đoàn. Hơn nữa còn đăng ký thêm Tần Thị Ẩm Thực, Tần Thị Kiến Trúc, Tần Thị Bạch Mỹ Sắc, Tần Thị Sinh Vật Dược Phẩm, Tần Thị Dịch Vụ Dọn Nhà, Tần Thị Cơ Giới Chế Tạo cùng nhiều công ty con khác. Về mặt quản lý doanh nghiệp, Tần Dương vẫn còn rất non nớt. Anh vẫn nói câu quen thuộc, chuyện chuyên môn thì phải giao cho người chuyên nghiệp làm. Cậu tự thu xếp đi, còn chuyện gì khác không? Triệu Chí hơi nhếch môi. Ông chủ, công ty có thể hợp lý giảm thuế thông qua việc mua xe. Tôi thấy chiếc xe của ngài hơi không xứng với thân phận hiện tại. Không biết ngài có nhu cầu gì về xe không? Nghe đến đây, Tần Dương lập tức tỉnh táo hẳn. Tôi có thể tự mua xe chứ? Dĩ nhiên là được, chỉ cần đăng ký dưới danh nghĩa tập đoàn là ổn. Xe cổ ạ, đàn ông thì ai chẳng mê. Sau khi Triệu Chí rời đi, Tần Dương cùng Vương Triều đến khu thương mại Ông Tô. Tần Dương kiểm tra lại số dư trong ngân hàng. Vài ngày nay, các khoản tiền từ phía Ngụy Lượng đã lần lượt được chuyển về. Những khoản lợi nhuận gần đây của Liên Thông đều được ghi nhận vào tài khoản tập đoàn, tổng cộng 130 triệu. May mà Vương Triều họ đi ra ngoài một chuyến, đã giúp Tần Dương lấy lại khá nhiều tiền. Hiện số dư trong thẻ hơn 12 triệu. Mua một chiếc xe sang vẫn dư giả. Xuống xe, Tần Dương và Vương Triều lập tức đến triển lãm Ông Tô. Việc mua xe diễn ra rất thuận lợi, cũng không gặp phải người yêu cũ soi mói. Nhắc đến người yêu cũ, Tần Dương lại thấy tâm trạng sa sút. Về Tần Dương cảm thấy có lỗi, nói ngắn gọn là gặp được người đúng lúc nhưng mình lại yếu kém nhất. Thời điểm đó, chia tay cũng là do Tần Dương đề xuất. Không phải nói Tần Dương không chịu cùng anh khổ, những cặp đôi trên mạng nổi lên nhờ nỗ lực tự thân cũng chỉ là thiểu số, cuối cùng vẫn là ít. Tần Dương dừng xe bên đường, rút điện thoại mở danh bạ, tìm đến số đó, bỏ chế độ chặn. Tần Dương hít một hơi sâu, gọi đến số đó. Chuông reo rất nhanh, lập tức được bắt máy. Hello, Tần Dương, là cậu à? Là tớ đến Đặng Nguyệt. Cậu đang ở đâu? Tớ muốn gặp cậu nói chuyện. Nói gì nữa chứ?
cậu đã không cần tớ nữa rồi. Nghe giọng Tần Dương khóc không kìm nổi. Tần Dương đồ khốn, tớ đâu có ghét bỏ cậu. Vậy mà cậu lại chia tay với tớ. Chẳng qua là vì căn nhà thôi mà. Ý kiến của bố mẹ tớ không phải là ý của tớ. Tớ sẵn sàng thuê nhà cả đời với cậu. Cậu đang ở đâu? Nhanh đến trước mặt tớ, nghe chưa? Một người phụ nữ tuyệt vời, sao lúc trước mình lại chùn bước? Dù không có hệ thống, mình cũng nên chiến hết sức một lần. Được, tớ sẽ đến ngay bây giờ. Tớ sẽ chờ cậu ở nhà. Đặng Nguyệt, lần này cậu không xuất hiện. Cả đời này cậu cũng đừng mong gặp tớ nữa. Tần Dương thuê xe tới, vội nhường đường. Cậu ấy cũng không nghĩ Tần Dương sẽ tự lái xe tới. Dù chỉ mới chia tay vài tháng, cậu ấy không nghĩ Tần Dương sẽ thay đổi nhiều. Khi Tần Dương bước xuống xe, Đặng Nguyệt đứng sững. Ngay sau đó, cô mở rộng hai tay, chạy về phía Tần Dương. Hai người ôm chặt lấy nhau. Sau này muốn chia tay thì cũng phải là cô đây muốn chia. Chú và dì cậu có ở nhà không? Tôi muốn nói chuyện lại với họ. À, có ở nhà rồi. Xe này của ai vậy? Rất đẹp, là của chồng tớ đây. Tần Dương thấy Tần Dương bất ngờ, liền trợn mắt lên. Cám dỗ tớ à? Nhanh nói cho tớ biết chuyện xe này là sao? Thật sự là của cậu à? Tốn bao nhiêu tiền? Có tiền mua nhà tốt biết bao. Xe này không phải nhu cầu thiết yếu. Xe thật sự là tớ mua. Trong vài tháng xa cậu, tớ gặp được quý nhân. Lần này cậu yên tâm. Về kinh tế, sẽ không còn là rào cản giữa chúng ta nữa. Đặng Nguyệt im lặng vài giây. Tần Dương, tớ chưa bao giờ cảm thấy tiền là trở ngại giữa chúng ta. Cậu không có tiền tớ vẫn yêu cậu. Chúng ta có thể cùng nhau kiếm. Đừng tự tạo áp lực quá lớn cho bản thân. Hai người ôm nhau lâu, mới tách ra. Điều bất ngờ là, lần này Tần Dương đến nhà, bố mẹ Đặng Nguyệt cực kỳ nhiệt tình. Họ nấu nhiều món mời Tần Dương ăn cơm tại nhà. Về chuyện nhà, họ tuyệt đối không nhắc tới. Cho tới khi ăn xong, gia đình Đặng mới nghiêm túc nói với Tần Dương, Tiểu Tần, về chuyện nhà, tôi và cô ấy đã bàn. Sẽ mua cho các cậu một căn. Tình hình nhà cậu, Thượng Nguyên đã nói với chúng tớ. Thành thật mà nói, về chuyện các cậu, tớ không đồng ý lắm. Tình yêu quan trọng, nhưng cơm áo cũng quan trọng không kém. Tớ và cậu đều trải qua rồi, hiểu rõ nỗi vất vả trong cuộc sống. Nhưng phụ nữ lớn rồi khó mà giữ lại. Tần Dương cô bé này đã xác định là cậu rồi. Trong thời gian chia tay, nhìn cô bé này, mỗi ngày như thây ma đi lại, không chút sức sống. Tớ mới hiểu, cô bé này cả đời này không thể rời cậu. Vậy nên chuyện của các cậu, tớ và cô ấy đồng ý. Chỉ mong cậu sau này sống an ổn, kiếm tiền lo cuộc sống, đối tốt với Tần Dương. Nếu trong tương lai, nếu các cậu xảy ra mâu thuẫn, hãy gọi cho tớ, tớ sẽ đưa cậu ấy về nhà. Đối với lời nhắn nhủ chân thành của bố vợ, Tần Dương rất hiểu. Thương con như cha mẹ trên đời, ai lại không muốn con mình sau này sung túc, đầy đủ, sống vui vẻ hạnh phúc. Nhưng điều kiện tiên quyết là phải có nền tảng kinh tế nhất định. Trước đây Tần Dương chẳng có gì. Nếu đặt mình vào vị trí khác, sau này Tần Dương có con gái, gặp tình cảnh như trước đây, Tần Dương cũng sẽ không đồng ý. Ngay lập tức, Tần Dương không giấu giếm, dùng lời vừa nói với, để nhắc lại cho bố mẹ vợ nghe. Cậu nói thật chứ? Bố vợ nghe xong, hơi nghi ngờ hỏi lại. Tần Dương lấy lý do nhận thầu công trình để giải thích lý do bỗng dưng giàu có. Không thể nào nói ra chuyện hệ thống được. Hệ thống là bí mật cuối cùng của Tần Dương. Người ta nói, chuyện hai người biết thì không còn là bí mật nữa. Vì vậy cả đời này Tần Dương sẽ không tiết lộ. Nghe nói Tần Dương lái xe tới, bố vợ lập tức tỏ ra hứng thú. Như câu nói trước, đàn ông nào lại không thích xe. Sau đó bố vợ đứng lên, kéo Tần Dương xuống dưới sen xe. Khi thấy chiếc xe là Maybach AC xá u tá êm không, bố vợ sững người. Đây là xe mới mua của cậu à? Tần Dương gật đầu, rồi đưa chìa khóa xe cho ông. Cậu đúng là chi tiêu mạnh tay thật. Chiếc xe này chắc cũng phải 400 mấy vạn. Tần Dương gật đầu, bố vợ cũng khá sành xe nhỉ. Trước đây tôi từng nhìn nhầm. Cậu đúng là giỏi thật. Để bố vợ ngồi vào ghế lái. Hai người chạy vài vòng quanh, mới để bố vợ trải nghiệm cảm giác lái xe sang. Đêm đó Tần Dương không về nhà, thuê một phòng suite trong khách sạn gần đó, cùng Đặng Nguyệt trò chuyện suốt đêm, mới giảm bớt nỗi nhớ nhau lâu ngày. Sau khi gặp lại, nỗi nhớ mới vơi bớt. Các chi tiết riêng tư không tiện kể với người ngoài. Ngày hôm sau Tần Dương đến công ty. Khi Maybach rời đi, một vài đồng nghiệp của Đặng Nguyệt vây quanh. Nguyệt, cậu giỏi thật đấy. Giấu kỹ thế này, nói xem trong xe là ai vậy?
He he, còn có thể là ai khác, chính là bạn trai của tôi thôi. Bạn trai à, mà bạn không chia tay rồi sao? Hi hi, ai nói chia tay rồi thì không thể quay lại chứ? Thì ra vẫn là người đó. Nhưng tôi nhớ bạn trai bạn trước đây chỉ đi giao hàng thôi. Nhìn chiếc xe vừa rồi tặng bạn, trông không hề rẻ. Đó là AC 6U8 em không? Đã thuộc loại xe sang rồi. Mua nó chắc cũng không dưới 400 vạn. Ôi trời, người này giá trị tài sản phải khủng lắm. Có thể là tỷ phú. Bạn trai tôi rất nỗ lực mà. Cộng thêm chút cơ hội và may mắn. 30 năm có thể biến chuyện nhỏ thành lớn, nên người khác phải nhìn nhận lại. Lúc này Đặng Nguyệt tự hào đến cực điểm. Con gái nào mà chẳng tự hào, hôm nay Tần Dương đến đưa cô. Đúng là khiến cô nổi bật nhất. Khiến Đặng Nguyệt từ trên xuống dưới phải nhìn đồng hồ thấy đã đến giờ làm việc. Đặng Nguyệt ngắt lời mọi người, kéo cô gái tóc búi tròn vào trong công ty. Đặng Nguyệt, bạn thật may mắn. Ai mà ngờ được cậu bé nghèo ngày xưa lại trở thành tỷ phú một bước nhảy. Ước gì tôi cũng may mắn như vậy. He he, đó không phải là may mắn, mà là nhãn quan tốt của tôi. Thấy bạn tự hào quá đi. Nhưng Đặng Nguyệt đừng trách tôi nói nhiều. Có câu, đàn ông giàu lên thì dễ hư. Cô phải để ý đến bạn trai của mình. Tất nhiên tôi không nói bạn trai cô phẩm chất kém. Chỉ là cậu ấy vốn đã đẹp trai, giờ lại có tiền. Nhưng cô nàng không ngại ngần, chắc chắn sẽ bám theo. Đặng Nguyệt nói dừng một chút. Cảm ơn Phương Phương, điều này tôi sẽ chú ý. Thật vui, dù chúng ta là bạn thân. Sau này cậu trở thành phu nhân giàu sang, đừng quên chị nhé. Ha ha ha, yên tâm, chị sẽ che chở cho cậu. Sao vậy, tối qua chở cậu mà suốt đường cậu cứ lơ đãng. Không sao mà, he he. Không phải không sao đâu, tâm sự đều hiện trên mặt hết rồi, nói đi thôi. Ban đầu tôi không muốn nói đâu. Đó là chuyện công ty tôi. Hôm nay Phó Tổng tổ chức một cuộc họp, ban hành một chính sách kỳ quái. Ngay sau đó, Đặng Nguyệt đã kể lại nội dung cuộc họp. Tần Dương nghe xong chỉ biết cạn lời. Chẳng phải là đang ép nhân viên nghỉ việc sao? Tôi vẫn chưa nghĩ ra. Thật ra tôi khá thích công việc hiện tại của mình. Nhưng tôi lại không muốn làm ở công ty này nữa. Hiện tại môi trường cũng không tốt để tìm việc. Công việc cũng khó kiếm. Ôi phiền quá. Ha ha, bạn nghỉ việc rồi tự mở công ty quảng cáo là được thôi. Tôi làm được không? Tôi chỉ biết một chút thiết kế thôi. Mở công ty quá rắc rối. Tôi làm không nổi. Có gì khó đâu, cứ làm theo khuôn mẫu thôi. Trước tiên đi đăng ký công ty, thuê một văn phòng, rồi tuyển nhân viên. Còn quy trình thiết kế bạn quen hơn tôi. Có đơn là làm thôi. Không đơn giản như bạn nói đâu. Chỉ riêng vấn đề quan trọng nhất là lấy đơn sao đây? Đặng Nguyệt thấy Tần Dương nói nhẹ nhàng, lật mắt lên, không phải. Bạn thật sự nghĩ tôi dễ bắt nạt sao? Như vậy tôi đảm bảo với bạn, chỉ cần công ty bạn mở được, vấn đề đơn hàng tôi sẽ lo liệu, được không? Thật ngại quá. Tôi vốn không muốn dựa vào bạn. Dựa vào tôi vì tôi là chồng bạn. Bạn không dựa vào tôi thì dựa vào ai? Bạn có sự nghiệp yêu thích thì hãy theo đuổi. Yên tâm, tôi sẽ là chỗ dựa cho bạn. Đặng Nguyệt cũng không còn băn khoăn. Theo anh ấy, hai người sớm muộn cũng sẽ là một nhà. Dựa vào chồng thì sao? Chứng tỏ người chồng có năng lực. Công ty quảng cáo nhỏ của Đặng Nguyệt, sau vài ngày điều chỉnh, đã sẵn sàng hoạt động. Ngày hôm đó, Triệu Chí gọi điện, thông báo tập đoàn Tần Dương đã hoàn tất sắp xếp. Mời Tần Dương đến trụ sở để tham quan. Thực ra là để Tần Dương nắm quyền. Bởi sau này có việc, ngay cả vị trí công ty cũng không biết. Cái tay giám đốc rảnh tay này, đảm nhận quá triệt để. Đó là việc gì thì chi ét việc đó. Nếu đòi người, sợ mọi việc sẽ bị can thiệp. Tần Dương cũng kiểu người này. Để người dưới làm thay mình. Chẳng việc gì phải tự chịu cực. Khi Tần Dương đến nơi, Triệu Chí cùng một nhóm lãnh đạo công ty đã đứng chờ tại cửa tầng 1 từ trước. Khi Tần Dương xuống xe, ngoại trừ vài việc riêng, các lãnh đạo khác mới biết công ty được đầu tư hơn 100 triệu, ông chủ lớn lại trẻ như vậy. Khác với những người khác, những người này đều là nhân tài xuất sắc. Rất nhiều người trong số họ được tuyển dụng từ các công ty săn đầu người, đều có địa vị xã hội cao. Nhưng giờ đây lại chỉ có thể đi theo phía sau mình. Ông chủ, diện tích trụ sở của chúng ta là 2.300 m². Với quy mô hiện tại của công ty thì đã đủ dùng. Tuy nhiên, khi công ty sinh học và công ty chế tạo máy móc nổi lên như cồn, chúng ta sẽ phải mở rộng quy mô. Tốt nhất là chúng ta tự xây dựng một tòa nhà trụ sở chính. Như vậy sẽ tiện lợi hơn. Tần Dương gật đầu. Đúng rồi, với mức độ mạnh mẽ của thuốc và siêu bộ lọc dầu,
Hai sản phẩm này đã sắp ra mắt, chắc chắn sẽ gây bão. Hai sản phẩm kiếm tiền này vừa ra mắt, lúc đó Tần Dương cũng không cần phải lo lắng về vấn đề tài chính nữa. Sau đó, được Triệu Chí dẫn vào văn phòng tổng giám đốc. Triệu Chí, như vậy có vẻ hơi xa xỉ rồi. Tôi không thường xuyên ở đây. Ông chủ, thực ra tôi đã muốn khuyên ông từ lâu rồi. Bây giờ ông đang điều hành một tập đoàn lớn. Mọi người đều dựa vào ông để kiếm cơm. Nhưng ông lại quá khắt khe với bản thân mình. Tôi đã đến nơi ở của ông rồi. Nơi đó thực sự rất tồi tàn. Với vị trí của ông bây giờ, ông đáng được hưởng thụ. Cút đi, nhưng cảm ơn vì lòng tốt của cậu. Sau khi tham quan văn phòng, bắt đầu nghe Triệu Chí kể lại. Với sự đầu tư tài chính, tôi đã ở Đông Bắc mua lại một nhà hàng ở 3 khu vực thành phố phía Nam. Hiện tại đang trong quá trình sửa chữa, dự kiến sẽ hoàn thành trong nửa tháng. Sau đó, tất cả các chi nhánh sẽ cùng mở cửa. Công ty xây dựng đã được thành lập, bao gồm hơn 200 người bạn thân. Và thông qua mối quan hệ của ông chủ và các nhà cung cấp, chúng tôi đã nhận một dự án nhỏ từ Uê Liang, chủ yếu là xây dựng các tòa nhà. Nếu dự án này hoàn thành, dự kiến sẽ thu lời khoảng 80 triệu. Dĩ nhiên, tiền lương của các nhân viên trong dự án cũng tính vào. Nếu bỏ đi chi phí nhân công, công ty có thể thu được từ 1 đến 2 triệu là hết. Tuy nhiên, ai bảo những người chi S đều là người bắt cửu, không cần phải tính đến chi phí lao động. Nhận thầu công trình thật dễ dàng. Anh em dù không có lương, nhưng mỗi người mỗi tháng vẫn sẽ nhận một khoản trợ cấp. Hơn nữa, phải chăm sóc tốt vấn đề ăn uống. Hiểu rồi, ông chủ, công ty chúng ta có chỗ nào cần làm quảng cáo không? Có ông chủ, có. Cửa hiệu của mấy nhà hàng của chúng ta cần phải tìm công ty quảng cáo để làm theo yêu cầu. Còn có những ấn phẩm quảng cáo cần in cho nhà hàng, nhiều logo các thứ, cái này cũng có thể tìm công ty quảng cáo làm. Vậy cái này tốn bao nhiêu tiền? Phong Tài chính đã cho tôi một dự toán khoảng dưới 100.000 là đủ rồi. Chỉ có 100.000 thôi à? Ông chủ, có chuyện gì sao? Nếu không thì nói tôi nghe thử, tôi sẽ cho ông vài lời khuyên. Với Triệu Chí, Tần Dương cũng không giấu giếm, là vợ ông chủ mở một công ty quảng cáo. Tôi đã nói sẽ giúp cậu ấy tìm đơn hàng, nhưng đơn hàng 100.000 thì hơi nhỏ. Ông chủ, thực ra là muốn giúp vợ ông ấy có một đơn hàng lớn, đúng không? Thực ra rất đơn giản. Công ty chúng ta hiện tại không có, nhưng không có nghĩa là các công ty khác không có. Giống như dự án xây dựng mà tổng giám đốc giành được. Dự án đó cũng bao gồm quảng cáo trên công trường. Dự án quảng cáo trên công trường hơn từ 100.000 mét vuông. Cái này có thể tính là đơn hàng lớn rồi đúng không? Nghe đến quảng cáo trên công trường, Tần Dương lập tức tỉnh táo lại. Nhưng quảng cáo trên công trường đều phải đấu thầu. Nhưng với mối quan hệ giữa ông chủ và tổng giám đốc Uê, dự án đấu thầu vài triệu, chắc chắn tổng giám đốc cũng sẽ không từ chối ông đâu. Quả thật là ông giỏi thật. Ha ha, ông chủ Uê giúp giải quyết khó khăn là nghĩa vụ của tôi. Nói như vậy thật là dễ nghe. Trung thành, tận tụy với một tay sai thông minh. Ai mà không thích chứ? Dù sao thì giờ Tần Dương cũng rất quý Triệu Chí rồi. Có lời khuyên từ Triệu Chí, Tần Dương nhanh chóng gọi điện cho Uê Liang. Anh em Kin đây, Uê đại ca. Lại là tôi tìm anh xin giúp đỡ rồi. Hai người vì hợp tác nhiều lần nên thường xuyên gặp mặt. Mối quan hệ cũng tiến triển rất nhanh. Bây giờ đã xưng hô là anh em rồi. Anh em Kin đây. Có chuyện gì thì nói đi. Anh em giúp được gì thì tuyệt đối không từ chối. Tiếp theo, Tần Dương liền nói về việc muốn giành được quảng cáo trên công trường. Với Ngụy Lượng. Không đúng rồi, anh em à. Anh vừa kiếm được hơn 1 tỷ từ việc tái định cư, lại còn nhận thầu một đoạn công trình. Sao lại quan tâm đến mấy dự án mấy triệu nhỏ bé này chứ? Không phải đâu, tôi thực ra là làm vì bạn gái tôi. Bạn gái tôi mới mở một công ty quảng cáo. Là bạn trai, tôi phải thể hiện một chút chứ. Tần Dương kiên trì đến mức đó đấy. Tìm người giúp đỡ. Ngụy Lượng cũng đang nợ một ân tình. Nhưng giữa bạn bè vốn là như vậy, cậu nợ tôi nợ cậu. Quan hệ thế là ngày càng thân thiết hơn. Thì ra là em dâu à? Thế thì không vấn đề gì rồi. Nhưng này, huynh đệ, dự án này thực ra đã bắt đầu mời thầu rồi. Em dâu vẫn cần đi qua quy trình một chút. Nếu không thì người khác sẽ khó xử lắm. Thế này đi, cậu bảo em dâu cứ nộp hồ sơ thầu qua loa thôi. Tôi báo cho người bên dưới 1 tiếng là xong ngay. À đúng rồi, em dâu tên gì nhỉ? Khi mở thầu, em dâu cũng cần đến một chuyến. Nghe nói Ngụy Lượng là muốn giúp bạn gái mình. Ngụy Lượng liền gật đầu ngay. Vài triệu tệ chỉ là dự án nhỏ, thật ra chẳng cần đến một ông chủ lớn như anh ta bận tâm. Vừa rồi hỏi cũng chỉ là tò mò thôi. Thế thì cảm ơn Ngụy ca nhé, lại làm phiền anh rồi. Tôi thật sự thấy ngại quá. Tối nay Ngụy ca rảnh thì ta cùng uống chút chứ. Giữa anh em ta cần gì khách sáo thế? Để vài hôm nữa rồi uống. Dự án sắp khởi công rồi. Giờ tôi thật sự không rảnh tay được. Được, anh rảnh thì báo tôi sau nhé. Sau khi hai bên cúp máy, Ngụy Lượng lộ ra vẻ hài lòng. Đây chính là lợi thế của việc có quan hệ. Người thường dù chạy đôn chạy đáo cũng chưa chắc lo xong được việc.
khó giải quyết, con người có quyền chỉ cần một cú điện thoại là ổn ngay. Công bằng ư, thế giới này bao giờ từng công bằng chứ? Đặng Nguyệt, sao cô lại ở đây? Thì ra cha cô là người phụ trách tổng công trình sông. Tôi đến đây đương nhiên là để dự thầu rồi. Ha ha, thật là gan dạ đấy. Nghe nói sau khi cô nghỉ việc, đã tự mở một công ty quảng cáo nhỏ. Cô không nghĩ rằng dự án cấp độ thế này cứ có công ty là có thể đấu thầu chứ. Đấu được hay không thì khỏi để chủ quản Lưu lo. Nhưng tôi dám chắc, hôm nay hai người nhất định tay trắng trở về. Đứng bên cạnh Ngụy Lượng, cũng đã hiểu ra lai lịch của hai người kia, nhưng trước mặt mình mà mỉa mai phụ nữ của anh ta, thì Ngụy Lượng tuyệt đối không thể nhịn được. Khẩu khí lớn ấy nhỉ, anh là ai vậy? Tôi là người của cô ấy, có vấn đề gì không? Thấy Ngụy Lượng trẻ như vậy, ăn mặc lại giản dị, hai người kia tưởng là một thằng nhóc bốc lông ra ai. Họ liếc nhau cười mỉa một cái. Giới trẻ bây giờ thật chẳng biết trời cao đất dày là gì. Ha ha, từng thử vài lần rồi, nên biết làm ăn này đâu dễ dàng gì. Một công ty quảng cáo nhỏ vừa mới mở, cũng muốn chen vào đây giành miếng ăn. Cho dù có người nâng đỡ thì cô cũng gánh không nổi đâu. Tổng giám Kỳ nói đúng đấy. Chỉ sợ là không biết rõ thân phận của mình thôi. Tôi thấy là công ty nhỏ này chắc chưa đầy 1 tháng đã phải đóng cửa. Hai người phối hợp ăn ý, thật khiến Đặng Nguyệt tức đến run người. Cô định bước lên cãi lại, nhưng bị Ngụy Lượng kéo lại. Mà Ngụy Lượng vốn không phải người dễ bỏ qua chuyện. Anh lập tức đi thẳng về phía nhân viên phụ trách. Tiểu Triệu, còn nhớ tôi chứ? Tổng Tân, ngài đến rồi ạ. Ôi, sao ngài lại phải xếp hàng ở đây thế này? Thật xin lỗi ngài, bên tôi hơi bận chút, không chú ý thấy ngài, để tôi dẫn ngài vào ngay. Cô Tiểu Châu này là một trong các trợ lý của Ngụy Lượng, đã gặp Ngụy Lượng vài lần. Không cần đâu, Tiểu Châu, tôi tự xếp hàng được rồi. Hôm nay ở đây cậu phụ trách à? Vâng, đúng ạ. Tổng Tân chịu trách nhiệm điều phối việc nhập xưởng cho bên tông chủ phủ. Lúc tôi xếp hàng vừa rồi có xích mích với hai người, tôi không muốn gặp lại họ bên trong. Chuyện này cậu lo được chứ? Còn ai dám đắc tội? Tổng Tân, chỉ là hai nhân vật nhỏ thôi mà. Không biết ngài cũng là chuyện bình thường. Tôi hỏi là cậu có làm được không? Không làm được tôi tìm người khác. Dĩ nhiên là làm được. Tổng Tân chỉ cần nói rõ là ai thôi. Ngụy Lượng hất cằm về phía hai người kia. Chính là hai kẻ vênh váo như chó đó. Tiểu Châu hiểu ý, sau đó gọi hai bảo vệ đứng bên, rồi đi về phía họ. Xin lỗi hai vị tiên sinh, do hai người các anh đã đắc tội với vị khách quý nhất của Bắc Kinh chúng tôi. Nay công ty quyết định hủy bỏ tư cách dự thầu của hai người. Mời hai vị rời đi ngay bây giờ. Tiên sinh, anh có nhầm người không vậy? Chúng tôi chỉ đang xếp hàng, có đi đâu đâu mà. Không nhầm, chính là hai người các anh. Tôi chính là vị khách quý mà anh ta nói đấy. Có vấn đề gì không? Hơn nữa tôi từng nói rồi, hôm nay công ty các anh chắc chắn sẽ trắng tay trở về. Giờ xem tôi nói có sai đâu. Ha ha, anh. Rốt cuộc anh là ai vậy? Anh ấy thật sự không ngờ, chỉ là một cậu nhóc bình thường, lại có năng lượng lớn đến vậy. Thật không ngờ, thật sự có thể ảnh hưởng đến tập đoàn bất động sản khổng lồ. Tôi là ai, các người sẽ không biết đâu. Ra ngoài nhớ giữ miệng. Lần sau nữa, không phải ai cũng nhân từ như tôi đâu. Tiểu Châu là người thông minh, hiểu ngay ý. Thưa quý ông, xin mời rời đi. Nếu không, chúng tôi buộc phải mời quý vị ra ngoài. Tiểu Châu nói xong, hai nhân viên bảo vệ phía sau cũng tiến lên. Gương mặt họ lạnh như băng, bọn đánh dấu không nói được gì. Chỉ còn cách bỏ đi trong xấu hổ. Thế nào, lần này thỏa mãn chưa? Lúc này, vẫn còn ngây người, không thể hiểu nổi. Cảm ơn, sau này có rắc rối gì cứ gọi tôi. Không cần khách sáo. Tổng Tần, tôi chỉ giúp chút thôi. Khi bước vào hội trường, Đặng Nguyệt mới lấy lại bình tĩnh, nhìn chồng một cách ngưỡng mộ. Em thấy anh thay đổi rồi. Sao đột nhiên trở nên mạnh mẽ vậy? Hi hi, anh vốn đã luôn mạnh mẽ mà. Ôi, em đang nói nghiêm túc mà. Thôi thôi, không trêu em nữa. Hai người đó có mâu thuẫn với anh, là hai kẻ ngốc ở công ty cũ của anh. Một phó tổng, một quản lý, dựa vào chút quyền lực, ngày ngày gây phiền toái cho chúng tôi. Những lúc dưới quyền không dám, anh đã vài lần phản kháng, nên bị họ ghi thù. Tần Dương gật đầu hiểu ý. Loại người này nhiều lắm. Gặp người địa vị cao thì nịnh nọt, gặp người địa vị thấp hơn thì coi thường. Giống như chó vậy. Chẳng mấy chốc, hội trường đã kín người. Buổi mở thầu chính thức bắt đầu. Nói là mở thầu, nhưng thực ra là bữa tiệc phân chia cho người quen. Không còn cách nào, đông đại là xã hội quan hệ. Thông thường, chỉ những dự án nhỏ lẻ mọi người không ưa,
mới để công ty ngoài thắng thầu. Khi rời hội trường, Đặng Nguyệt vẫn còn sửng sốt. Khi nào tiền lại dê kiếm vậy, với người mới ra trường. Quả thật là một cú sốc lớn. Vậy bây giờ chúng ta giàu rồi phải không? Xong đơn này, em cũng chính thức trở thành tiểu phú bà rồi. Hi hi, tiểu phú bà tốt quá. Đến lúc đó anh sẽ nuôi em. Được, không được hối hận. Có dự án rồi, hai người tự nhiên cũng không thể lúc nào cũng dính nhau được. Tần Dương đưa Đặng Nguyệt về cửa hàng, đồng thời sắp xếp cho cô 2 cấp dưới, giả vờ làm nhân viên nhỏ, lén lút bảo vệ an toàn cho cô, cũng là phòng trước mưa bão. Thời gian này Tần Dương đã chọc ghẹo không ít người. Hiện giờ chỉ có thể coi là ủng hộ Tần Dương, chỉ còn lại Đặng Nguyệt và em gái. Về phía em gái, ngày nào cũng ở cùng hơn chục nhân viên bảo vệ. Dù có muốn đi chơi, phía sau luôn có 2 người bảo vệ đi cùng. Về vấn đề an toàn thì không cần lo. 2 ngày trôi qua. Tổng, ông bận rộn vậy, sao còn rảnh gọi tôi? Ha ha, Tổng Tần ông cũng thần bí như rồng thấy đầu mà không thấy đuôi. 2 người nói chuyện qua lại một lúc, Tổng Hoang mới nói chuyện chính. Lô đầu tiên, những chiếc xe được cải tiến bộ chế hoa khí siêu cấp đã xuất xưởng. Chúng tôi đã bàn bạc, chuẩn bị tổ chức một buổi họp báo. Ông là nhân vật chính sản xuất bộ chế hoa khí siêu cấp, nhất định phải có mặt. Nhanh vậy vì toàn công nghệ sẵn có. Tự nhiên là nhanh. Khi nào? Ngay ngày mai. Chúng tôi đã mời không ít các cơ quan truyền thông trọng điểm và các CTOGM lớn sẽ thực hiện trực tiếp. Tần Dương, bộ chế hòa khí siêu cấp của công ty ông có nổi hay không? Phụ thuộc vào lần này. Nhưng Tổng Tần, chúng ta nói trước, nếu bộ chế hòa khí siêu cấp nổi, ông không được bắt nhà máy chúng tôi chia sẻ lợi nhuận. Đương nhiên Tổng Hầu Cao yên tâm, ngày mai tôi nhất định sẽ có mặt. Còn nữa, tôi Tần Dương tuyệt đối không làm chuyện bỏ đi phá cầu. Nếu bộ chế hòa khí siêu cấp thật sự nổi, chỉ cần Tổng Hầu Cao còn tại vị, giá 300 này chắc chắn sẽ không thay đổi. Tổng Hầu Cao rất hài lòng. Ông cũng nghe ra ý của Tần Dương. Bộ chế hòa khí siêu cấp nếu nổi, tăng giá là tất yếu. Nhưng chỉ cần ông còn ở vị trí này một ngày, giá cung cấp của Tần Dương được cố định ở 300 đồng một cái. Còn việc tăng giá, ông ấy cũng không từ bỏ vị trí. Nếu Tần Dương tăng giá, thì chuyện đó không liên quan đến ông ấy nữa. Tại buổi họp báo, Vương Kiện tuyên bố GZ Auto sẽ rút khỏi lĩnh vực xe điện năng lượng mới, tập trung toàn lực vào xe dùng bộ chế hoa khí siêu cấp, gây chấn động ngành công nghiệp. Nhà máy cơ khí của Tần Dương nổi danh trong giới, trở thành mục tiêu hợp tác được các hãng ô tô lớn săn đón. Hôm nay cảm ơn Tổng Vương nhiều, Tổng Tần khách sáo rồi. Đây là đôi bên cùng có lợi. Nói đến cảm ơn, lẽ ra tôi mới phải cảm ơn anh. Hi hi, hai người đừng cảm ơn nhau nữa. Theo tôi, các anh đều là công thần lớn. Một người dám sáng tạo, một người dám thử nghiệm, mới có kết của ngày hôm nay. Thật ra điều khiến tôi ngạc nhiên nhất là Tổng Tần. Tôi cứ nghĩ Tổng Tần chỉ làm ăn trong ngành ẩm thực và xây dựng. Ai ngờ còn lấn sang lĩnh vực khác, và đạt được thành tựu đáng kinh ngạc như vậy. Thật đáng kinh ngạc. Người vui nhất chắc có lẽ là Hầu Cao Quan. Ông ấy phụ trách mảng kinh tế. Một khi một doanh nghiệp vượt trăm tỷ hoặc ngàn tỷ giá trị thị trường ra đời dưới tay mình, còn gì thành tích chính trị thuyết phục hơn. Vì vậy giờ Hầu Cao Quan nhìn Tần Dương còn thân thiết hơn cả con trai ruột. Chỉ cần nhà máy của Tần Dương ở lại huyện thành phố, với mối quan hệ hai người, công lao này sẽ không thoát khỏi tay Hầu Cao Quan. Tổng Tần hiện nay, lô xe đầu tiên trang bị bộ chế hoa khí siêu cấp sắp bán ra. Khi người dùng đưa phản hồi thực tế, tôi nghĩ tốc độ phát triển của nhà máy các anh sẽ không thể ngăn cản. Tôi xin chúc anh phát triển rực rỡ. Cảm ơn lời tốt đẹp của Tổng Vương. Vương Kiện trong lòng cũng dấy lên nhiều cảm xúc. Ông ấy cũng cảm thấy may mắn lúc trước Tần Dương đến tìm mình đầu tiên, cũng biết ơn bản thân khi không từ chối đối phương, bằng không chắc giờ sẽ hối hận chi ết mất. Bên Tổng Vương đã chính thức đặt hàng. Ngày mai anh dẫn người đi kết nối. Đơn hàng 300 triệu, 100 vạn cái được không? Nhà máy cơ khí có chịu nổi áp lực không? Thưa ông chủ, đơn 100 vạn bây giờ nhà máy vẫn đảm đương được, nhưng đã sản xuất hết công suất rồi. Gợi ý của tôi là cần mở rộng quy mô nhà máy, bằng không thể đáp ứng làn sóng đơn hàng tiếp theo. Đúng vậy, ông chủ, vừa mới xong, tôi nhận được điện thoại từ nhiều hãng ô tô. Họ đều muốn đến công ty chúng ta tham quan. Tôi nghĩ, một khi họ xác nhận được tính thật của sản phẩm, đơn hàng chắc chắn sẽ đến theo.
Lúc đó với công suất hiện tại của chúng ta sẽ không thể đáp ứng, thì sẽ phá sản. Hàng tốt thì không sợ bán không được, nhưng giá của các hãng ô tô này chắc chắn không thể là 300 nữa. Các cậu thử nói xem chúng ta nên định giá bao nhiêu cho hợp lý. Hi hi, ông chủ, chúng ta là kinh doanh độc quyền. Tình hình hiện nay là ai không mua sản phẩm của chúng ta, thị trường sẽ dần loại bỏ họ. Vì vậy miền ông chủ định giá không quá vô lý. Các công ty này cũng chỉ còn cách chấp nhận. Vậy thì 3.000 một cái. Món này mỗi năm ít nhất giúp chủ xe tiết kiệm 4 năm, 5.000 đồng. Tôi lấy 3.000 không quá đáng chứ. Giá đơn 3.000 một cái. Nếu tất cả các hãng ô tô đều đặt hàng, tháng nào cũng có thể bán ra vài triệu cái. Lấy 1 triệu cái làm ví dụ, trừ đi đơn hàng của GZ1, tháng vẫn có doanh thu hàng chục triệu. Điểm quan trọng là món này chi phí chỉ vài chục đồng, lợi nhuận 10.000%. Nghe thôi đã thấy phấn khích. Làm theo ý ông chủ thôi, tôi sẽ đảm bảo thực hiện nghiêm túc. Sáng hôm sau, Tần Dương còn mơ màng nhận điện thoại. Hello. Xin chào, có phải là Tổng Tần không? Tôi là Tĩnh Nhã. Nghe nói công ty của ông chỉ một mình đã tạo ra một công nghệ có thể thay đổi ngành công nghiệp ô tô. Tôi thay mặt tập đoàn gửi lời chúc mừng chân thành đến ông và công ty. Xin lỗi vì sự phiền phức. Tần Dương lập tức tỉnh táo. Tin tức của các bạn nhanh thật, lại còn gọi được trực tiếp cho tôi. Tập đoàn Tần, dù là trụ sở chính hay chi nhánh, trên website hay số điện thoại đăng ký công ty, đều do Triệu Chí hoặc trưởng chi nhánh phụ trách. Ngoài một số người quen muốn biết số của Tần Dương, thì thật sự khó mà tìm. Hi hi, Tổng Tần, thật sự rất xin lỗi. Chúng tôi chỉ rất mong muốn hợp tác với ông, nên mới dùng một số cách để liên hệ. Xin ông thông cảm. Toyota chân thành xin lỗi, nhưng giọng điệu vẫn có chút tự mãn. Như thể việc tìm Tần Dương là chuyện vô cùng dễ dàng. Các bạn tìm tôi có việc gì? Vấn đề là như thế này, Tổng Giám đốc Tần, ông chắc chắn hiểu mà. Công nghệ của công ty các ông thực sự mang lại lợi ích to lớn đến mức nào. Phần thưởng hôm nay của công ty chúng tôi là để đến giải quyết khó khăn cho ông. Tập đoàn chúng tôi là một trong những hãng xe mạnh nhất thế giới. Khả năng chống chịu phong ba của chúng tôi chắc chắn đứng đầu. Chỉ cần ông chia sẻ công nghệ của công ty mình với chúng tôi, tập đoàn chúng tôi đảm bảo bên ngoài dù sóng gió ra sao cũng sẽ không ảnh hưởng đến ông. Hơn nữa, chúng tôi sẽ trao cho ông một khoản bồi thường công nghệ 100 triệu. Tần Dương cười tức giận trước lời nói của đối phương. Một công nghệ giá trị vô giá mà họ lại muốn lấy không công từ tay mình. Thế giới này đảo lộn hết rồi sao? Ông chắc là được con khỉ nào gửi đến để trêu chọc tôi à? Chỉ nói suông mà muốn tôi chia sẻ công nghệ. Là ông ngu hay là tôi điên? Hơn nữa, ngay cả nếu tôi chia sẻ công nghệ, cũng sẽ không chọn các ông. Tần Dương sau khi nói xong, thẳng tay cúp điện thoại. Mặt Tĩnh Nhã lúc này đỏ một, trắng một. Tĩnh Nhã biết người này thật sự không biết điều. Công nghệ mang tính cách mạng như vậy mà cũng dám sở hữu. Được cho cơ hội mà dám mắng tôi Tĩnh Nhã. Toyota Tĩnh Nhã liên tục chửi bới trước mặt thuộc hạ. Cho đến 3 phút sau, cơn giận của Toyota Tĩnh Nhã mới dịu bớt. Ông ra lệnh cho tập đoàn Dongde, trách nhiệm của Tanaka Sato sẽ điều tra. Người chịu trách nhiệm chính phát minh ra công nghệ này. Dù là ăn cắp hay cướp giật, công nghệ này nhất định phải lấy về cho tôi. Nếu không thì để người đó chịu trách nhiệm. Tần Dương cúp điện thoại từ các công ty Nhật Bản xong, điện thoại liên tục nhận cuộc gọi. Người gọi không ai ngoại lệ, hoặc là lãnh đạo hãng xe trong và ngoài nước, hoặc là nhà đầu tư mạo hiểm. Những người này còn rất thẳng thừng, mở miệng là muốn thâu tóm bao nhiêu phần trăm nhà máy cơ khí, bao nhiêu cổ phần, giống như Tần Dương là con cừu đang chờ bị giết. Bất cứ lúc nào cũng có thể thành miếng mồi. Điều này khiến Tần Dương tức đến cạn lời. Đối với những người này, Tần Dương tự nhiên cúp máy và chặn luôn. Dám chơi trò mua bán cướp giật với ông, chẳng lẽ coi những người tử sĩ của Tần Dương là giả sao? Tâm trạng không tốt, Tần Dương trực tiếp đến trụ sở tập đoàn. Hai người gặp nhau. Tần Dương kể cho Triệu Chí nghe chuyện xảy ra sáng nay. Đối với những công ty đó, có thể bán đồ cho họ, nhưng hãy cho tôi một chiếc xe 10 lần mạnh hơn đi. Mấy người thật sự coi chúng ta là của hồng mềm sao? Hiểu rồi, sếp, mấy công ty này hôm qua cũng gọi cho tôi. Tôi đã từ chối họ ngay lập tức. Không chấp nhận mua cổ phần, cũng không đồng ý mua công nghệ. Không ngờ họ lại gọi đến cho ông. Xin lỗi sếp, đây là lỗi của tôi trong công việc, không trách cậu. Mấy công ty này, công ty nào mà không phải là tập đoàn xuyên quốc gia, năng lực kinh doanh của họ chắc chắn đều đứng tắp. Muốn tìm ra tôi đâu có gì khó khăn. Sếp, khoảng thời gian này ông vẫn nên chú ý thêm về vấn đề an toàn. Tôi nghĩ rằng với sự từ chối của chúng ta, chắc những doanh nghiệp này sẽ không dễ dàng bỏ qua đâu.
Tôi biết, tôi sẽ cẩn thận. Tiểu Quân Kim, cậu nghĩ sao về buổi ra mắt của Đông Đại Long Thành? Buổi ra mắt của Long Thành, tôi đã xem rồi. Về Tần Dương, tôi có ấn tượng rất sâu sắc. Anh ta dám tự tin đến vậy. Tôi nghĩ công nghệ đó thật sự có thể là do Đông Đại phát triển. Nếu công nghệ này được lắp vào xe, đối với tập đoàn chúng ta sẽ là một thử thách chưa từng có. Hiện giờ, suy nghĩ của tôi là xem thử có thể đàm phán với công ty sở hữu công nghệ này không? Cách tốt nhất là đạt được thỏa thuận về việc mua lại hoặc tham gia cổ phần. Nếu không được, thì cũng phải hợp tác sâu với đối phương, để chúng ta nắm quyền sử dụng công nghệ. Như vậy mới không gây tổn thất quá lớn cho tập đoàn. Suy nghĩ của Tiểu Quân Kim hoàn toàn đồng ý với tôi. Nhưng thật tiếc, một chuyện đơn giản như vậy lại bị đám mốc ở trụ sở làm hỏng mất. Trụ sở không thông qua tôi. Tự ý đàm phán với người sở hữu công nghệ, cuối cùng lại đàm phán thất bại. Hôm nay hội đồng quản trị đã ra lệnh cho tôi, yêu cầu tôi bằng mọi giá phải mang công nghệ này về. Làm sao lại có thể hỏng được chứ? Lẽ ra, dù đối phương không đồng ý mua lại hoặc tham gia cổ phần, họ cũng không thể từ chối hợp tác bình thường. Đúng là cái thằng Tâu Yêu Tờ Tĩnh Nhã ngu ngốc đó. Hành động tự ý gây ra hậu quả như vậy là do cái thằng đó. Đúng là tên ngốc Tâu Yêu Tờ Tĩnh Nhã đã làm ra chuyện này. Nhắc đến Tâu Yêu Tờ Tĩnh Nhã, Linh Cá suýt nữa đã muốn ăn sống hắn ta. Là hắn à? Thì ra làm ra chuyện ngốc nghếch như vậy cũng không ngoài dự đoán. Gọi tôi lại, có ý tưởng gì không? Tiểu Quân Kim, cậu từ nhỏ đã sống ở Đông Đại, có tên và thói quen của người Đông Đại, mà bản thân lại là chuyên gia cơ khí lớn. Suy nghĩ của tôi là hy vọng cậu có thể gia nhập công ty đó. Công ty có tên là Cơ Khí Sản Xuất. Với khả năng của cậu, chắc chắn không lâu nữa sẽ được trọng dụng. Như vậy cậu sẽ có thể tìm ra công nghệ lõi của đối phương. Rốt cuộc là gì? Mang nó về. Như vậy không chỉ giúp chúng ta tiết kiệm được rất nhiều tiền, mà còn nắm giữ được công nghệ này. Gương mặt của Tiểu Quân Kim lập tức trở nên khó coi. Mặc dù lời của Linh Ca nghe có vẻ nhẹ nhàng, nhưng thực chất là đang yêu cầu cậu ta làm gián điệp thương mại. Chuyện này cứ thế mà quyết định. Tiểu Quân Kim, có một câu nói cổ của Đông Đại là đừng quên gốc rễ. Đừng quên, lúc đầu tập đoàn đã gửi cậu đến Đông Đại để định cư vì lý do gì? Tiểu Quân Kim nghe xong có chút ngẩn ngơ. Cuối cùng gật đầu được. Nhưng tôi có yêu cầu, khi công nghệ này được tôi mang về thành công, tôi muốn về nước. Ha ha, điều này là đương nhiên. Một ngày sáng sớm, phòng họp trụ sở tập đoàn hình sự. Mục tiêu của các công ty xe hơi hôm nay là để giành lấy đơn hàng. Ai có thể giành được đơn hàng về bộ chế hoa khí siêu cấp trước, ai sẽ chiếm ưu thế trên thị trường. Chào mừng các giám đốc đến với tập đoàn Kinsey. Tôi là Triệu Chí, giám đốc điều hành hiện tại của tập đoàn Kinsey. Cuộc đàm phán hôm nay được tôi đại diện cho công ty con sản xuất cơ khí của Kinsey. Mục đích chính của chúng tôi hôm nay, chúng tôi đã thảo luận qua điện thoại rồi, nên ở đây tôi sẽ không nói thêm nhiều. Bây giờ xin mời các vị nghe về điều kiện của chúng tôi vì vấn đề năng lực sản xuất. Hiện tại công ty chúng tôi, mỗi công ty mỗi tháng chỉ có thể cung cấp 150.000 đơn hàng và yêu cầu thanh toán trước 70% tiền cọc cho đơn hàng. Trong đó Bit Changan, Geely Chery, Hammer, Uling, Becky, Hongki. Công ty chúng tôi đưa ra giá 3.000 một đơn. Còn với những công ty khác, giá là 30.000 một đơn. Vừa dứt lời Triệu Chí, phía dưới lập tức ồn ào. Triệu Tổng, sao lại thế? Tại sao bọn họ chỉ phải trả 3.000 một đơn, còn chúng tôi lại phải trả 30.000 một đơn? Điều này không thể chấp nhận được. Triệu Chí vẫy tay, ra hiệu cho người bên Đông Phương đừng vội. Sau đó nhìn về phía đại diện của Bit. Các bạn có thắc mắc gì không? Thực ra khi Triệu Chí vừa nói về mức giá 3.000, đại diện Bit đã muốn hỏi. Nhưng rồi lại nghe thấy các doanh nghiệp khác từ tập đoàn Kinsey đã yêu cầu giá cao 30.000 một đơn. Ngay lập tức họ ngừng lại. Mọi người bán 30.000, còn mình chỉ có 3.000. Còn hỏi cái gì nữa? Không vấn đề gì, Triệu Tổng. Giá cả, tiền cọc gì đều không thành vấn đề. Nhưng số lượng đơn hàng có vẻ ít quá. Liệu có thể tăng thêm không? Mỗi tháng 200.000 đơn được không? Lý Tổng, không phải tôi không muốn tăng, chỉ là năng lực sản xuất của chúng tôi có hạn. Các ông đợi một chút nữa nhé. Khi dây chuyền sản xuất mới hoàn thiện, sẽ tăng thêm không muộn. Vậy thì được rồi, đã không vấn đề gì. Ngay sau đó Triệu Chí lại quay sang nhìn các đại diện của Chery và các công ty xe hơi như Hongki. Các đại diện này cũng vội vàng nói không vấn đề gì. Triệu Chí gật đầu. Sau đó nhìn về phía cổ đông và các đối tác hợp tác nước ngoài, hay là các công ty xe hơi hoàn toàn nước ngoài. Về việc ông đã nói, tại sao công ty chúng tôi lại đối xử như vậy với các ông? Thì ông về nhà hỏi,
những đối tác hợp tác của các ông đi. Về giá cả thì nó sẽ giữ nguyên, không thay đổi. Tất nhiên, các ông có thể chọn không mua. Tổng còn nữa, các giám đốc của các công ty liên doanh và công ty nước ngoài. Mức giá này, chúng tôi không nhằm vào các ông, nhưng có một số chuyện. Nếu tôi nói ra thì sẽ không đẹp đâu. Ông và các người đều là người thông minh. Hóa ra mọi chuyện bắt nguồn từ bên trên. Tôi đại diện cho tập đoàn Toyota đồng ý với mức giá. Ha ha, tôi còn tưởng các ông sẽ bỏ qua. Triệu Tổng, ở đây, tôi đại diện cho tập đoàn Siếc xin lỗi Tổng Giám đốc Kim. Thực ra việc liên hệ với Tổng Giám đốc không phải ý của Hội đồng Quản trị, mà là một người tự ý làm. Chúng tôi vẫn hy vọng có thể hợp tác chân thành với công ty các ông. Mức giá này có thể không? Không được, Minh Tổng, mức giá này sẽ không thay đổi. Đây là mức giá tối thiểu của công ty chúng tôi. Và đây là mức giá do Tổng Giám đốc tự tay quyết định. Các ông hẳn đã hiểu ý nghĩa của điều này rồi chứ? Còn nữa, Minh Tổng, chúng ta đều không phải trẻ con. Cái lý do các ông đưa ra thực sự quá khó tin. Các đại diện khác đương nhiên cũng không dám nhắc lại chuyện giảm giá nữa. Cuộc họp kết thúc, Giám đốc Tài chính đưa một tờ giấy cho Triệu Chí. Nội dung trên tờ giấy là bản tổng hợp số tiền đơn hàng lần này. Tổng cộng đặt hàng 2,4 triệu chiếc. Một nửa có giá 3.000, nửa còn lại là 30.000. Tổng hợp lại, doanh thu lần này là 39,6 tỷ. Sau khi ký hợp đồng, 70% số tiền này sẽ được chuyển vào tài khoản của Group, tức là 27,7 tỷ. Họ đã chỉ định 1 tháng à? Chắc là muốn thử truy ngược lại công nghệ thôi. Ha ha, để họ thử xem. Có kết quả, Triệu Chí cũng ngay lập tức báo cáo kết quả cho Kinh Yang. Kinh Yang khi nghe đến con số 27,7 tỷ này, cả người bị sốc đến ngây người. Ngay khi tiền được chuyển vào tài khoản công ty, hệ thống cũng phát ra tín hiệu nâng cấp. Cảm ơn bạn đã ghé thăm kênh. Đừng quên nhấn subscribe để không bỏ lỡ bất kỳ khoảnh khắc nào bạn nhé. Chúc mừng ký chủ thăng cấp. Hệ thống vô hạn tử thế. Ký chủ Tần Dương, 22 tuổi, cấp độ 4. Kinh nghiệm 258 phần 1000 tỷ. Chức nghiệp, tổng tài tập đoàn kỵ sĩ. Số lượng tử thị cấp 1, 632 người. Cấp 2, 68 người. Cấp 3, 5 người. Sau khi thăng cấp, tử thị cấp 1 là mới mỗi ngày 50 người. Tử thị cấp 2 là mới mỗi ngày mồng 6 người. Tử thị cấp 3 là mới mỗi tuần 2 người. Tử thị cấp 4 là mới mỗi tháng 1 người. Chú ý, hệ thống nâng cấp, mở khóa chức năng mới thứ nhất. Có thể khiến việc làm mới tử thị tập trung vào phản 6 xung quanh ký chủ với bán kính 5 km tại bất kỳ vị trí nào. Thứ hai, mở khóa chức năng mới thứ hai, mỗi tử thị đều có thể giao tiếp bằng ý niệm với ký chủ. 3. Có thể ngẫu nhiên xuất hiện tử thị nữ giới. 4. Tử thị cấp 4 là cường giả đã mở khóa gen cấp 2. Thể chất mạnh gấp 30 lần người thường. Thân thể có thể chịu va chạm trăm tấn mà không tổn hại. Và tự mang theo một kỹ năng thấu thị. 5. Kho hàng hệ thống đã cập nhật vật phẩm đã mua. Tần Dương không khỏi hít mạnh một hơi lạnh. Sau khi thăng cấp, năng lực của hệ thống của thực tăng lên một chiều không gian. Nửa phút sau, Tần Dương mới bình tĩnh lại cảm xúc. Mở kho hàng tử thị đã được cập nhật. Tần Dương nhìn 5 món hàng trước mắt, miệng khẽ run lên. Thuật toán trí tuệ nhân tạo trung cấp, có thể tổng hợp trí tuệ nhân tạo trung cấp, vượt trước trình độ hiện nay một thời đại. Có khả năng tư duy độc lập và trung thành 100% với ký chủ. Xưởng binh khí lục quân thông minh Z Alert, khi nguyên liệu đầy đủ, có thể tự động sản xuất vô hạn các đơn vị tác chiến trong trò chơi Z Alert. Đến cả xưởng binh khí trong Z Alert mà cũng đem ra bán được. Chẳng lẽ muốn ta sang nước ngoài làm lãnh chúa chiến tranh sao? Ngay sau đó, Tần Dương lắc đầu thật mạnh. Dù sao bây giờ anh đã có tiền, có gia đình, lại còn có cô bạn gái yêu thương nhau thật lòng. Có thể nói đây là đỉnh cao cuộc đời rồi. Đi ra nước ngoài làm lãnh chúa chiến tranh, chưa chắc đã sung sướng bằng bây giờ, đúng không? Trong lòng Tần Dương dù ra sức phủ nhận ý nghĩ đó, nhưng anh lại không biết rằng một hạt giống mang tên Dạ Tâm đang lặng lẽ cắm rễ trong nội tâm của anh. Có lẽ một ngày nào đó nó sẽ phá kén mà ra, điên cuồng sinh trưởng. Tần Dương hít sâu một hơi, từ từ bình ổn lại cảm xúc đang kích động. Không có giảm giá thì giờ cũng chẳng mua nổi, nhưng thuốc cường hóa gen cấp 1 đang giảm giá. Rốt cuộc cũng có thể mua được rồi. Dù các tử thần rất mạnh, nhưng suy cho cùng ta vẫn chỉ là người thường. Nếu gặp phải thảm họa lớn nào đó, nhỡ tử thị cũng không kịp cứu viện, thì chẳng phải tiêu đời sao? Người ta nói cha mẹ không bằng chính mình có, chỉ khi bản thân trở nên mạnh mẽ mới có thể ứng phó với đủ loại rắc rối trong tương lai. Hơn nữa còn tăng tuổi thọ trăm năm, nghĩ thôi cũng thấy phấn khích, đến cả Tần Thủy Hoàng còn muốn sống mãi. Huống chi là ta, Tần Dương. Ngay sau đó, một luồng sáng lóe lên, trong tay Tần Dương liền xuất hiện một ống thuốc. Tin rằng hệ thống sẽ không hại mình, Tần Dương lập tức ngửa đầu uống cạn. Sau khi uống xong, Tần Dương tự giác nằm xuống giường.
muốn cẩn thận cảm nhận biến hóa trong cơ thể, nhưng đáng tiếc là rất nhanh, một cơn buồn ngủ nặng nề tràn ngập trong đầu anh. Khi Tần Dương lần nữa tỉnh lại, vô thức nhìn thoáng qua điện thoại, thời gian vẫn ổn, chỉ mới trôi qua 1 tiếng đồng hồ. Tần Dương vừa tỉnh dậy liền ngửi thấy mùi hôi khủng khiếp trên người. Anh lập tức phát hiện mình như biến thành người bùn. Trên người phủ đầy vết bẩn, thấy vậy, Tần Dương vội vàng bật dậy chạy vào phòng tắm. Đầu tiên là tay nắm cửa phòng tắm, Tần Dương cảm giác mình hầu như chưa dùng sức mà đã kéo tuột nó khỏi cửa. Sau đó, trong phòng tắm vang lên tiếng leng keng lách cách và tiếng đồ vật vỡ vụn. Một lúc lâu sau, Tần Dương mới từ phòng tắm cẩn thận bước ra ngoài. Anh ngồi lại trên giường, im lặng vài giây, rồi bất chợt bật cười ngốc nghếch một mình, cảm giác cơ thể tốt hơn bao giờ hết. Dù là tinh thần hay thể xác đều giống như đã được rèn luyện vô số lần, điểm yếu duy nhất là sức mạnh tăng quá nhiều. Bản thân vẫn chưa thích ứng, bất kỳ vật gì trong tay mình đều trở nên dễ vỡ hơn hẳn, nhưng điểm này chắc hẳn dễ khắc phục thôi. Các tử sĩ đều có thể tùy ý kiểm soát bản thân, chỉ cần rèn luyện một chút chắc sẽ ổn. Sau đó Tần Dương gọi Vương Triều đến hỏi: "Lão, tình huống này, chỉ cần đến khu huấn luyện vài ngày là kiểm soát được." Phải nói rằng, thể chất mạnh gấp 10 lần người thường đúng là khủng khiếp. Sau hơn 10 tiếng huấn luyện cường độ cao, anh mới cảm nhận được chút mỏi mệt. Sau khi luyện tập, cũng không còn như trước kia, vừa chạm vào là bóp nát cốc thủy tinh nữa. Khi trở về nhà, đã là nửa đêm đúng 0 giờ. Tầng mà Tần Dương đang ở, quả nhiên lại xuất hiện thêm 59 tử sĩ mới được làm mới. Điều đáng chú ý là, trong 59 tử sĩ mới này, xuất hiện hơn 10 nữ tử sĩ. Vương Triều sắp xếp cho các đồng đội cấp 1 và 2 mới đến, rồi nói, cấp 3, cấp 4 theo tôi. Tần Dương, sức phá hoại của cậu thế nào? Chịu được đạn chứ? Lão Dương, hiện giờ tôi có lẽ là sinh vật carbon, có sức công phá cá thể mạnh nhất trên hành tinh này. Còn về đạn dược, đạn cỡ súng trường chắc chắn không xuyên nổi cơ bắp và xương của tôi. Nhưng nếu là vũ khí hạng nặng cỡ lớn, như súng bắn tỉa hay pháo đạn các loại, khi hỏa lực dồn dập, tôi e rằng không thể chống đỡ nổi. Nhưng với tốc độ và phản ứng thần kinh của tôi, chỉ cần không đối đầu trực diện với quân đội quy mô lớn thì những vũ khí hạng nặng đó cũng khó mà gây tổn thương nghiêm trọng cho tôi. Tần Dương gật đầu khẽ, nhưng đối với sức mạnh cá thể mạnh nhất hành tinh này, Tần Dương vẫn cảm thấy hơi ngứa ngáy tay chân. Đến, thử xem nào. Sau đó Tần Dương nhìn quanh bốn phía, rồi chậm rãi bước đến bên gốc cây. Trong khi Tần Dương còn chưa nhìn rõ, chỉ một câu không nói, vị trí bị Tần Dương va đập đã bị gãy làm 2 khúc. Quá tuyệt! Tần Dương nhìn cảnh này, vươn tay giơ ngón cái khen Tần Dương. Ngay khi trở về trên đường, Tần Dương nhận được tin của Triệu Chí, mặt anh lập tức trở nên rất nghiêm túc. Chẳng bao lâu Tần Dương tới công ty, khi cửa thang máy mở ra, Triệu Chí và Tiền Tiến đã đứng chờ ở cửa. Cụ thể là chuyện gì? Sếp, đến 2 thiếu tướng và 1 đại tá. Họ giới thiệu là từ tổng trang bộ, muốn hợp tác với nhà máy cơ khí chế tạo của chúng ta. Người bây giờ ở đâu? Tôi đã mời họ vào phòng làm việc của tôi rồi. Tôi biết rồi, dẫn tôi đi gặp họ, chuyện đến rồi sẽ đến thôi. Thấy người bước vào, 3 quân nhân cũng đứng lên ngay lập tức. Mặt họ nở nụ cười, vị này chắc là Tổng Tần phải không? Quả thật anh hùng xuất thiếu niên. Để tôi tự giới thiệu. Tôi tên Nhiệt Viễn, tôi và đồng chí này đều đến từ Tổng cục Quốc phòng đến. Tổng Trang, người này là trưởng bộ phận trung tâm Anh-15 của chúng tôi. Đồng chí Bành Hân, kính chào các lãnh đạo. Tôi là Tần Dương. Tần Dương nhìn như quân hàm chói mắt trên họ. Mặt anh cũng lộ vẻ mỉm cười nhiệt tình. Không biết mấy vị lãnh đạo hôm nay đến tìm tôi vì việc gì? Tần Tổng, mục đích hôm nay của chúng tôi là về siêu hóa bộ chế hoa khí Supercarburetor. Dĩ nhiên đừng hiểu lầm, chúng tôi không đến để chiếm đoạt phát minh của công ty các ông. Về chiếc siêu hóa bộ này của công ty ông, chúng tôi đã chủ động liên hệ trước với ông chủ hãng xe Trường Trường, ông Vương Kiện, và đã tiến hành thử nghiệm thực địa. Kết quả thử nghiệm rất xuất sắc, không hề phóng đại. Sản phẩm xuất sắc như vậy, Tổng Trang chúng tôi cũng muốn đưa vào ứng dụng, sử dụng cho mục đích quân sự. Vì vậy mục đích hôm nay chúng tôi đến đây, thật ra là để đặt đơn hàng với anh. Nghe đối phương nói vậy, Tần Dương cuối cùng cũng thở phào nhẹ nhõm. Không biết bên Quý Phương dự định đặt bao nhiêu đơn? Chắc các ngài cũng đã tra qua. Nhà máy chế tạo của công ty tôi đang được nâng cấp cải tạo. Đơn hàng số lượng lớn sẽ cần thêm thời gian để sản xuất hoàn thiện. Điều này chúng tôi hiểu. Vì vậy Tổng Tần chỉ cần bàn giao toàn bộ đơn hàng này trong vòng nửa năm là được. Theo thiết kế sơ bộ của chúng tôi, sẽ cần đặt mua 5 triệu bộ siêu chế hoa khí. Với quy mô như vậy, không biết đơn giá mà Tổng Tần có thể đưa ra là bao nhiêu? Nghe câu hỏi, Tần Dương liền giơ 3 ngón tay đến đơn giá 300. Vì sản phẩm này có thể phục vụ quốc phòng, tôi là công dân của Đông Đại, cũng có nghĩa vụ và trách nhiệm hỗ trợ quốc gia, nên đơn giá tôi để 300, giống như với hãng xe Trường Thành. Nghe Tần Dương trả lời, Nhiệt Viễn và Bành Hân nhìn nhau cười.
Tôi đã nói rồi, Tổng Tần không phải loại người tham lợi nhỏ nhen. Lão Bành, cậu đoán sai rồi nhé. Bành Hân mỉm cười gật đầu, đồng ý với lời của Niệt Viễn. Xin lỗi Tổng Tần. Về chuyện đơn giá vừa rồi, tôi và Bộ trưởng Bành có cá cược một chút. Xem anh sẽ nói là 300 hay 3.000. Quả nhiên tôi không nhìn nhầm người. Tổng Tần đúng là một thương nhân có lương tâm. Chúng tôi biết, Tổng Tần bán cho các hãng xe khác, đa phần đều với đơn giá 3.000. Đã vậy Tổng Tần đã quá thiện ý. Chúng tôi tất nhiên cũng sẽ không để anh chịu thiệt. Thế này nhé, công ty của Tổng Tần, Bộ trưởng Bành sẽ đề xuất cho anh được hưởng ưu đãi giảm thuế. Còn Tổng trang bộ chúng tôi sẽ cấp cho anh một tấm bảng nhà cung cấp chính thức của quân đội. Tôi nghĩ tấm bảng này cũng có thể giúp anh tránh khỏi không ít rắc rối từ những kẻ phiền toái. Nghe được lời của Niệt Viễn, trên mặt Tần Dương nở nụ cười vui mừng. Đây đều là những thứ Tần Dương đang cần lúc này. Hơn 5 giờ chiều, cô đã ngạc nhiên nói, hôm nay mặt trời mọc từ hướng Tây à, con gái lười nhà ta lại nấu cơm rồi sao? Con đâu có lười đâu nhé. Chỉ là bận công việc nên không có thời gian thôi mà. Phải, con không lười, chỉ không biết là ai đó. Cứ mỗi khi được nghỉ là nằm trên giường cả ngày không dậy. Ba xem mẹ kìa. Cha Đặng chỉ biết nhìn Đặng Nguyệt với vẻ mặt bất lực. Nhưng ông vẫn cố chuyển chủ đề. Đặng Nguyệt à, hôm nay có chuyện gì thế? Sao lại nấu cả bàn đồ ăn thế này? Hi hi, ba mẹ à, hai người rửa tay rồi ăn cơm đi. Một lát nữa con có điều bất ngờ muốn nói cho hai người biết. Khi cả nhà chuẩn bị ăn, bỗng có tiếng gõ cửa vang lên. Chị cả, anh cả. Nhà em ba, nhà em không cần bận rộn đâu. Tôi với Đại Vân ăn xong mới qua đây. Hôm nay tới là có chuyện muốn bàn với mọi người. Chuyện gì thế, con? Là chuyện hôn nhân đại sự của Đặng Nguyệt. Tôi nghe nói dạo gần đây Đặng Nguyệt đã chia tay bạn trai rồi phải không? Nên con muốn giới thiệu cho nó một người tốt hơn. Trùng hợp lắm, con trai của lãnh đạo nơi Đại Vân làm việc rất được. Vị lãnh đạo đó là cán bộ cấp phó cục, con trai cũng tốt nghiệp đại học trọng điểm, hiện đang làm ở một công ty tài chính tại thành phố huyện. Gia cảnh lại rất khá giả, tôi nghĩ nên để Đặng Nguyệt gặp gỡ người ta thử xem. Tôi còn hẹn sẵn cho hai đứa gặp nhau vào ngày mai rồi. Nghe đến đây, ba người nhà họ Đặng đều ngẩn người. Chị à, sao bác lại loạn làm mai vậy chứ? Cháu với anh Tần Dương đang rất tốt mà. Đúng đấy chị dâu. Đặng Nguyệt và Tần Dương đã làm lành rồi, chúng tôi cũng đã đồng ý chuyện của hai đứa. Sao con không nói trước với chúng tôi một tiếng? Hòa lại thì sao nào? Cậu ta chẳng vẫn chỉ là thằng nghèo thôi sao? Đặng Nguyệt à, chuyện này con phải nghe chị cả nói. Chị cả là người từng trải, mấy chuyện tình cảm đều là hư ảo cả thôi, chỉ có tiền bạc thật mới là hiện thực. Con trai của lãnh đạo chỗ Đại Vân làm việc ấy, ngoại trừ vẻ ngoài hơi kém một chút thì điều kiện vật chất ở thành phố huyện này tuyệt đối mạnh hơn gấp trăm lần thằng bạn trai nghèo của cháu. Hơn nữa, nếu cháu với người ta thành đôi, thì chúng ta cũng thành người một nhà. Đến lúc đó, anh Đường Đường con trai Đại Vân cũng có thể được hưởng lây chứ sao. Cái cớ vì tốt cho Đặng Nguyệt này thật ra là để mở đường cho Đặng Vân. Chị, mong chị hãy tôn trọng bạn trai của cháu. Anh ấy không phải là kẻ nghèo hèn như bác nói. Chị nói nhà người kia có điều kiện tốt phải không? Vậy thì xin họ trước tiên mua cho cháu 2 căn nhà này đi, rồi hãy nói chuyện tiếp. Nói xong, Đặng Nguyệt mở điện thoại, tin tấm hình chụp hôm này lúc mua nhà, đưa ra trước mặt Triệu Quế Hương. Triệu Quế Hương liếc nhìn, mặt đầy vẻ không tin nổi, cái này là ảnh ghép chứ gì. Chưa cưới mà, người ta đã tặng cháu tài sản hơn chục triệu thế này sao? Hừ, đây chính là việc bạn trai cháu có thể làm được đấy. Còn về việc ảnh thật hay ảnh ghép, chị gái sẽ biết rõ vào ngày mai. Nguyệt, chuyện này là thật sao? Mẹ, đây chính là điều bất ngờ con muốn nói hôm nay đó. Anh Tần Dương còn bảo rằng sau này hai đứa con có thể sẽ ở lâu bên căn hộ cao cấp, còn căn biệt thự kia sẽ để cho ba mẹ anh ấy và em gái ở. Đúng rồi, ba mẹ, anh ấy còn muốn tặng hai người một chiếc xe nữa, đảm bảo hai người thích. Khi nói đến đây, đôi mắt của Đặng Nguyệt sáng long lanh vì hạnh phúc. Thưa ngài Phụng, phía tôi đã cử người hành động rồi. Nhưng nội bộ nhà máy cơ khí Tần Thị tổ chức rất chặt chẽ. Người chúng tôi cài vào, mặc dù đến đã trúng tuyển vào làm ở công ty cơ khí Tần Thị, nhưng muốn tiếp cận được tầng lõi vẫn cần thêm thời gian. Điền Trung Quân, cách làm này của cậu không tệ, nhưng thời gian tiêu tốn quá lâu. Thực ra chúng ta nên có một biện pháp tốt hơn. Ví dụ như chiêu mộ kỹ sư đã phát minh ra công nghệ đó về phía chúng ta. Chủ tịch các hạ, cách này ngài nói, tôi cũng từng nghĩ đến rồi, và thậm chí đã bắt đầu hành động thực tế. Nhưng điều khiến tôi không hiểu được là vị kỹ sư đó, bất kể tôi đưa ra điều kiện hấp dẫn thế nào, đều bị anh ta thẳng thừng từ chối. Nếu dụ dỗ bằng lợi ích không được thì có thể dùng áp lực chứ. Tôi không tin đến lúc đó hắn vẫn còn cứng đầu được như thế. Nhưng đây là Đông Đại Quốc. Điền Trung Quân, ta chỉ cần kết quả, hiểu chứ? Rõ, thưa chủ tịch các hạ. Moshi, trưởng đoàn Tiểu Trạch dạo này vẫn khỏe chứ?
Thì ra là Điền Trung Quân à, bên ta vẫn ổn, không tệ, ngươi đột nhiên gọi điện cho ta. Chắc là có chuyện lớn, ha ha, đúng như trưởng đoàn Tiểu Trạch đoán. Chuyện là thế này, ta có một thương vụ trị giá 2 triệu đô la Mỹ. Không biết ngài có hứng thú không? Hả? 2 triệu đô la à? Tất nhiên là có hứng thú rồi, cụ thể là sao? Ta cần đội của ngài giúp ta mời một người. Có thể còn cần các ngài đưa hắn rời khỏi Đông Đại Quốc. Ý của Điền Trung Quân là bắt người từ Đông Đại Quốc đi sao? Người không biết à? Đông Đại Quốc là vùng cấm với loại người như chúng ta, là do ta chưa nói rõ. Người mà ta muốn các người mời, ở Đông Đại chỉ là một người bình thường, chẳng có tiếng tăm gì. Như vậy thì đơn giản hơn nhiều rồi, đúng không? Nếu là thế thì không thành vấn đề. Ha, ta còn tưởng đơn hàng giá cao như vậy, phải là để đối phó với nhân vật lớn cơ đấy. Không hề đâu. Chúng ta là đồng hương, ta sao có thể hại ngươi được? Vậy thì thống nhất rồi nhé. Ta sẽ chuyển tiền đặt cọc trước. Khi nhiệm vụ hoàn thành sẽ thanh toán phần còn lại, thế nào? Không vấn đề gì, hôm nay ta sẽ bay đến chỗ ngươi. Giữ liên lạc thường xuyên nhé. Tối hôm đó, một chuyến bay từ Đông Nam Á đến Mado đã hạ cánh đúng giờ xuống sân bay Mado. Cậu chính là Tiểu Châu Quân. Ngươi là trưởng đoàn Tiểu Trạch à? Rồi, đã nắm được hành tung của đối tượng chưa? Chúng tôi không muốn tới mà phí công đâu. Đã nắm được rồi. Hiện giờ tôi đang sửa chữa máy móc trong nhà máy. Nếu không đi làm, tôi có thể gặp mục tiêu mỗi ngày. Qua quan sát của tôi, đối tượng có lẽ chưa kết hôn. Các trụ cột đều ở trong nhà máy, rất ít khi ra ngoài. Đây cũng là lý do tôi muốn các người đến đây. Cảm ơn Tiểu Châu Quân. Tiếp theo, ngươi chỉ cần dẫn chúng tôi vào, chỉ ra chỗ ở của hắn là được. Phần còn lại để chúng tôi lo. Nhưng đưa các người vào cũng có chút rủi ro. Tôi cũng đã thử tiếp xúc với các bảo vệ đó. Những người này rất khó tác động. Vậy nên, trưởng đoàn chỉ cần một cửa gác thôi. Có muốn tôi ra tay giải quyết không? Đối phương đông người lắm. Nhiệm vụ đã mời, không nên làm ngoài kế hoạch. Tiểu Châu Quân, người đi trước đi, rồi đứng ở vị trí này đợi chúng tôi. Chúng tôi sẽ trèo vào từ chỗ này, được chứ? Tôi sẽ vào ngay để đợi các người. Nhân tiện, sẽ giúp xem có bảo vệ tuần tra không. Nếu có, tôi sẽ dùng tiếng ho để báo cho các người. Nếu không có, tôi sẽ gõ vào tường. Cảm ơn Tiểu Châu Quân đã phối hợp. Vài phút sau, nhóm Tiểu Trạch nghe thấy tiếng gõ vào tường. Vài người nhanh chóng trèo qua tường vào bên trong. Đi theo tôi. Đây chính là nơi ở của mục tiêu Vương Lập Quốc. Bên trong còn có vài nhân viên chủ chốt của nhà máy. Tiếp theo là việc của các ngươi rồi. Tiểu Trạch nhìn thấy vẻ căng thẳng trên mặt Tiểu Châu. Đột nhiên thấy muốn cười, vỗ vai Tiểu Châu với vẻ quan tâm. Chỉ là một người bình thường thôi mà, chúng ta là chuyên nghiệp mà. Nửa phút nữa hành động, chú ý đừng quá tay. Điều quan trọng là đối phương vẫn là người bình thường, đầu óc minh mẫn, đặc biệt là người. Hiểu rồi, trưởng đoàn, tôi đảm bảo đối phương nhiều nhất cũng chỉ bị gãy tay hoặc gãy chân. Vài người liền lặng lẽ tiến vào nhà ở của Vương Lập Quốc. Nay khi vài người đến trước phòng ngủ của Vương Lập Quốc, định mở cửa, cửa lại được mở từ bên trong. Người bên trong lúc này đang nhìn họ với vẻ mặt bối rối. Các người là ai? Ông là Vương Lập Quốc đúng không? Đúng, là tôi. Các người vẫn chưa trả lời câu hỏi của tôi. Quả thật tốn công sức lắm. Lần này tiền công thật dễ kiếm. Rồi ông ta nháy mắt với hai thuộc hạ bên cạnh. Ngay lập tức hai người rút ra những con cá trình mà họ mang theo. Ông Vương, xin vui lòng hợp tác, có người muốn gặp ông. Ngay lập tức Tiểu Trạch nhìn biểu cảm của Vương Lập Quốc. Ông ta rất thích nhìn thấy biểu cảm sợ hãi của người khác. Nhưng trên mặt Vương Lập Quốc không hề lộ ra chút sợ hãi nào. Thuộc hạ ông ta còn chưa tiến đến gần, Tiểu Trạch thậm chí còn chưa kịp nhìn rõ hành động của họ, thì hai thuộc hạ như hai của đạn pháo, bắn thẳng vào tường hành lang. Chỉ nghe một tiếng nổ trầm khủng khiếp, hai thuộc hạ như bóng xì hơi, mềm nhũn ngã xuống đất. Ngay lập tức Tiểu Trạch nhìn sang họ. Mắt mũi họ đang phun mù ra ngoài, có vẻ sắp mất mạng. Nhìn cảnh này, miệng Tiểu Trạch dần biến thành hình chữ U ngược. Khi nhìn sang Vương Lập Quốc, mí mắt không ngừng run. Cái gì? Hai thuộc hạ đã hạ gục hai lính đánh thuê mặc bộ giáp phòng vụ. Cái quái gì thế này? Hắn ta không phải là kỹ sư trình độ cao sao? Một nhóm lính đánh thuê định bắt kỹ sư trưởng của tôi. Vương Lập Quốc đâu biết kỹ sư của tôi vẫn là xác chết giả với thể chất gấp 10 lần người thường. Cái gì? Chỉ trong chớp mắt hạ gục hai lính đánh thuê mặc bộ giáp phòng vụ. Cái quái gì thế này? Ông ta không phải kỹ sư trình độ cao sao? Bên xưởng cơ khí đã xảy ra chuyện. Chuyện gì đã xảy ra? Cháy hay công nhân gặp chuyện gì à? Đều không phải. Cháy hay công nhân gặp chuyện gì à? Đều không phải. Ông chủ, có người trà trộn vào nhà máy cố gắng bắt cóc tôi để chiếm đoạt công nghệ cốt lõi của Sơn Siêu Hóa. Văn Ngôn Tần Dương giật mình. Tình hình thế nào? À, không sao, hiện trường đã bị tôi kiểm soát rồi. Nhưng vì gấp quá nên tôi hơi mạnh tay một chút.
Có công nhân thường nào nhìn thấy không? Không có. Đối phương có hướng trực tiếp tấn công thẳng tôi. Vậy thì không vấn đề gì. Được, đừng lo. Tôi sẽ đến ngay. Vài chục phút sau, Tần Dương cùng mọi người đến nhà máy. Tần Dương nhìn những người được phủ vải trắng trước mắt, cảm thấy hơi sửng sốt. Đây là mạnh tay một chút hả? Chỉ thiếu 2 người là bị tiêu diệt hết, nhưng họ là người đến bắt trước. Sao không chống cự? Chỉ là mạnh tay một chút thôi. Không sao, cụ thể tình hình thế nào? Những người này từ đâu ra? Sau đó, Vương Lập Quốc kể lại mọi việc đã xảy ra trong một giới trước đó, từng chi tiết một. Ông chủ vừa qua cuộc thẩm vấn của chúng tôi, đã hỏi ra thông tin về những người này. Họ là người Nhật, trà trộn vào lính đánh thuê tại Đông Nam Á. Họ từng được huấn luyện tại trụ sở Nhật Bản của tập đoàn Toyota và trợ lý tại trụ sở chi nhánh Đông Đại, những người hoạch định chiến lược. Tổng giám đốc chi nhánh Đông Đại, Tanaka Lập. Mục đích của họ là từ tôi biết được bí mật cốt lõi của máy siêu hóa Sơn. Trước đây đã có người từng đến nhà máy tìm tôi. Họ muốn tôi nhảy việc theo bất cứ điều kiện nào, nhưng tôi đã từ chối. Lúc đó tôi còn nói trong lòng chỉ có ông chủ của tôi. Không ngờ họ lại dùng thủ đoạn quyết liệt đến vậy, nhanh chóng đến thế, không chỉ bắt cóc xuyên quốc gia mà còn thuê cả lính đánh thuê. Vậy bây giờ phải làm sao? Có nên báo cảnh sát không? Việc này tôi chỉ coi là phòng vệ quốc gia, chắc không có gì nghiêm trọng. Vương Lập Quốc nhìn gương mặt Tần Dương thay đổi thất thường, cẩn thận hỏi. Không cần, chỉ là động vật thôi. GS thì GS, một lát nữa sẽ ném hết vào lò. Lần này là Vương Lập Quốc, nếu lần sau là người nhà mình thì sao? Phải để đối phương hiểu rằng mình không phải dễ bị bắt nạt, không thì rắc rối sẽ nối tiếp nhau. Vĩ nhân từng nói, đánh một đòn cho xong, để khỏi phải chịu trăm đòn sau. Vương Lập Quốc chỉ vào Tiểu Trạch đang bất tỉnh, và Tiểu Châu run rẩy. Hiểu rồi, vậy 2 người này xử lý thế nào? Anh lớn, tôi bị lừa đến làm chuyện này. Tôi còn chưa GS con gà nào. Đã dám đến, thì để lại đi, dọn sạch hiện trường xong. Đằng nào kẻ thù cũng đến tận nơi, đến mà không trả là bất hiếu. Đối phương đã là người Toyota cử đến, thì cả ban lãnh đạo cao cấp không thoát đâu. Phụ Tần Dương giao cho anh xử lý được chứ? Tần Dương hỏi câu phản vấn, nhưng trong giọng điệu có nghĩa vụ không thể từ chối. Đương nhiên, họ cũng sẽ không từ chối bất cứ yêu cầu nào của Tần Dương. Hiểu rồi, ông chủ, vụ này tôi sẽ tự mình giải quyết. Tanakoli thức suốt đêm, vẫn chưa nhận được tin từ phía Tiểu Trác. Chẳng lẽ không tìm thấy mục tiêu? Hay là bị lạc đường? 2 ngày sau, bên ngoài khu dân cư cao cấp màu đô rực, một chiếc Cadillac và một chiếc xe tải trung bình chở 28 tấn đang âm thầm đậu bên lề đường. Trong xe, Tần Dương và 2 vệ sĩ cấp 2 đều chăm chú quan sát hướng lối ra khu dân cư. 2 ngày qua, Tần Dương theo dõi và điều tra nhiều lần. Cuối cùng nắm được thông tin. Ban đầu Tần Dương định tự mình hành động, nhưng bị Tần Dương bác bỏ. Đặc biệt là khu dân cư cao cấp, camera giám sát không có điểm mù. Một mình làm chuyện này, không đáng để mạo hiểm cả những người xung quanh có thể làm việc được. Còn nữa là, nếu bị quay phim, sau này làm sao có thể lén lút mua bữa sáng cho tôi. Tần Dương nghe theo ý kiến của Tần Dương, vì thế mới có cảnh này sáng nay. Ban đầu Tần Dương muốn tìm một chiếc xe tải đất. Anh nghĩ như vậy sẽ có cảm giác trang nghiêm và linh thiêng hơn. Nhưng vì hạn chế giao thông trong thành phố, chỉ tìm được chiếc xe thùng này tạm thời dùng. Khoảng 8 giờ 30 sáng, 2 chiếc xe từ từ rời khỏi khu dân cư. Tần Dương liếc nhìn biển số 2 xe, ngay lập tức khoanh vùng chiếc phía sau. Ngay sau đó Tần Dương hạ kính, vẫy tay về phía chiếc xe thùng phía sau. Những vệ sĩ trong xe thùng lập tức phản ứng, khởi động xe ngay, rồi từ từ rời chỗ đậu. Ngay lập tức nghe tiếng động cơ phát ra tiếng rú vang dội, như thể ánh nắng khô héo. Sứ mệnh thu gom phế liệu phải hoàn thành. Chớp mắt, chiếc xe như chó hoang thoát khỏi ràng buộc lao đi với tốc độ cao. Lúc này Tanakoli Hui đang nhắm mắt nghỉ ngơi trong xe. 2 ngày qua, sự mất tích trực tiếp của nhóm Tiểu Trác đã đè một bóng đen lên tâm trí anh, hoàn toàn không thể nghỉ ngơi. Đúng lúc tài xế rú lên, làm Tanakoli Hui đang nhắm mắt bật dậy mở mắt. Hiện ra trước mắt là một chiếc xe khổng lồ với dòng chữ thu gom phế liệu đang lao thẳng về phía mình với sức mạnh vô song. Tanakoli Hui giật mình mở mắt. Hiện ra trước mắt lại là một chiếc xe đầu khắc chữ thu gom phế liệu đang lao về phía mình với lực không thể cản nổi. Chỉ trong chớp mắt, chiếc xe lao lên không trung, xoay tròn 4-5 vòng, rơi nặng xuống đất. Tiếng va chạm vang dội khiến người đi bộ trước cổng khu dân cư sửng sốt. Lúc này chiếc xe đã biến dạng hoàn toàn, các chi tiết xái khắp nơi, toàn bộ thân xe đã bị ép bẹp, còn vương vài vệt mứu đang chảy ra từ những khe hở của xe. Những vệ sĩ trên xe thùng lúc này đã xuống xe, như thể rất sốt sắng lao tới kiểm tra tình hình. Ôi chủ, sao xe ông không nhìn đường vậy? Qua khe hở của thân xe tàn nát, họ nhìn thấy người bên trong, như vài đám bùn nhão. Ra hiệu kín đáo về phía sau, rồi ôm đầu chán nản ngồi xuống đất.
Xong rồi, thương vụ này chắc lỗ nặng. Tần Dương nhìn thấy tín hiệu của thi thể, lặng lẽ lái xe rời khỏi hiện trường. Chủ nhân đã được xử lý. Tối nay tôi sẽ qua Nhật Bản. Qua Nhật, bạn sẽ không phải lo lắng trực tiếp như thế, cứ lần thoải mái, nhưng vẫn phải chú ý an toàn, rút lui toàn thân. Tiện thể xem có phi ghi đẹp không? Mua vài cái về. Được rồi, chủ. Cái chiếc của ông ngay lập tức được truyền về trong nước. Yasuda Zaoichi tường thuật lại diễn biến chính. Một lần nữa, kính thưa các vị thành viên chết, diễn biến sự việc là như vậy. Khi chúng tôi đến hiện trường, Tổng Giám đốc Tanaku đã gặp nạn, cùng với một vệ sĩ và một tài xế. Có chắc là tai nạn không? Chúng tôi vẫn đang chờ điều tra của cảnh sát, nhưng theo thông tin tôi thăm dò được, thật sự có vài chi tiết đáng ngờ. Hãy nói về quá trình thăm dò. Chúng tôi phát hiện tài xế này là người tính Higashikawa. Không cha không mẹ, không con cái, sau đó đến Thượng Hải. Lẽ ra, tài xế gây tai nạn không nên xuất hiện trước cổng khu dân cư của Tổng Giám đốc Tanaka, và lúc tai nạn xảy ra, tốc độ tài xế rất nhanh. Chuyên gia dự đoán ít nhất 180 km/h, còn nhiều chi tiết nghi vấn khác. Vì vậy tôi cho rằng vụ tai nạn này có nhiều điều khả nghi. Yasuda, anh đã rất tâm huyết. Yasuda anh, phía đó phải tiếp tục điều tra. Khi cần, phải tạo áp lực lên cảnh sát Higashikawa. Dù đây là một vụ tai nạn bình thường, chúng ta vẫn phải để kẻ gây ra chịu hình phạt xứng đáng. Còn ngài Sang Nan, tôi sẽ dùng hết khả năng của mình để an ủi linh hồn Tổng Giám đốc Tanaka nơi thiên giới. Cái chết của Tanaka gần chắc không phải tai nạn. Nhớ lần họp trước tôi nói không? Vài ngày trước, Tanaka đã cử người thực hiện một hành động. Nhưng vài lính đánh thuê tham gia hành động đó lại đồng loạt biến mất, rồi Tanaka xuất trận. Có lẽ chúng ta đã đánh giá thấp đối thủ lần này. Ông, một xưởng cơ khí nhỏ, thật sự có năng lực như vậy sao? Hi hi, qua điều tra, tập đoàn Kin dù không nổi tiếng, nhưng không hề đơn giản như tưởng tượng. Hơn nữa, tốc độ phát triển của tập đoàn cũng cực kỳ ấn tượng. Chỉ mất hơn 2 tháng để đạt đến ngày hôm nay. Lại hoành tráng vậy sao? Đúng là hoành tráng vậy. Vì vậy tôi nghi ngờ phía sau tập đoàn Kin phải có một thế lực mạnh hơn bảo hộ, để hộ vệ cho họ. Ý ngài là, hả? Đã nhận lời thì chiến thôi. Họ dám động đến tổng giám đốc một chi nhánh của chúng ta. Chúng ta cũng có thể làm như vậy. Một ngày sau, trên phố Kindo, Nhật Bản, Tần Dương vừa ăn vừa quan sát trụ sở Toyota. Đêm qua, Tần Dương đã trao đổi với Tần Dương. Thật sự không cần thông báo các thành viên chết khác. Những người kiểu An gia không quan trọng. Cách tốt nhất là loại bỏ các nhân vật cao cấp trong tập đoàn Toyota. Việc này có 2 mục đích. Một là để cảnh cáo, làm gương, ngăn các tập đoàn nước ngoài can thiệp tiếp. Hai là gây chút rắc rối cho tập đoàn Toyota. Loại bỏ các nhân vật cao cấp của Toyota, gia tộc chắc chắn sẽ rơi vào hỗn loạn. Cùng lúc đó, hành động của Sang Nan trong Toyota cũng rất nhanh, đã xuất hiện trên hệ thống vụ án. Mỗi người của Soshi và Kim Yang nhận được 10 triệu đô la Mỹ. Bởi vì động lực tiền bạc, chỉ trong chốc lát, danh giới giang hồ cũng dậy sóng. Nhiều người vì danh lợi bắt đầu tiến về Higashikawa. Một ngày sau khi điều tra, Tần Dương cuối cùng cũng tìm được một mục tiêu. Toyota Shingi có mục tiêu. Tần Dương không mất thời gian, ngay lập tức triển khai hành động. Một vũ trường lớn ở Kyoto. Đây là nơi Toyota Shingi hầu như ngày nào cũng tới. Tối nay, Toyota Shingi cũng không ngoại lệ. Ngay khi bước vào vũ trường, ông ta tiến thẳng tới phòng riêng. Tần Dương theo sát phía sau, ánh mắt dõi theo từng bước của Toyota Shingi và những người đi cùng. 2 phút sau, khi Tần Dương lên tầng trên, tới góc cuối hành lang, ông nhìn thấy ngay, bên ngoài phòng riêng cuối cùng đang đứng đội vệ sĩ của Toyota Shingi. Mỗi người toát ra khí chất người lạ cấm vào. Ngay lập tức, Tần Dương ung dung bước về phía phòng ở cuối hành lang. Một vài vệ sĩ phát hiện Tần Dương, ngay lập tức phòng ra bao quanh. Một người trong số họ bắt đầu nói linh tinh với Tần Dương. Chưa kịp nói xong, Tần Dương lấy lên trong tay một vật, rồi không để ý tới mấy vệ sĩ, tiếp tục bước vào phòng. Cảm ơn bạn đã ghé thăm kênh. Đừng quên nhấn subscribe để không bỏ lỡ bất kỳ khoảnh khắc nào bạn nhé. Chưa kịp để hắn nói xong, chỉ thấy Vương Triều lóe lên một cái, sau đó không thèm để ý đến mấy tên vệ sĩ, tiếp tục đi vào bên trong. Khi Vương Triều đứng ở cửa phòng bao, mấy tên vệ sĩ mới từ từ ngã xuống. Vương Triều không quay đầu lại, chỉ trong nháy mắt, 4 nhát dao còn chưa phải là giới hạn của hắn. Trong thế giới này, bất kỳ ai mạnh mẽ đến đâu, trong mắt hắn cũng chỉ là côn trùng mà thôi. Vào phòng bao, lúc này trong phòng bao, cảnh tượng như hỗn loạn của ma quái. Vương Triều từ từ đóng cửa lại. Một đời này, ngươi phải gánh bao nhiêu tòa tháp. 10 mấy giây sau, trong nhà vệ sinh phòng bao, Vương Triều mở vòi nước,
rất cẩn thận rửa sạch vết bẩn trên tay. Sau đó quay người nhìn về phía cửa sổ bảo vệ, nhẹ nhàng nhảy ra ngoài, lướt đi thanh thoát. Cái chiếc ếch của Toyota là sau vài chục giây, được nhân viên phục vụ của quán bar phát hiện. Cảnh sát nên nhận được báo án, cũng nhanh chóng có mặt tại hiện trường. Khi thấy cảnh tượng trong phòng bao, ngay cả những cảnh sát hàng ngày đối phó với tội phạm cũng không khỏi rùng mình. Ngoại trừ 4 tên vệ sĩ ngoài cửa, trong phòng bao đã có 23 người chị có thể coi là một vụ đại án chấn động. Hơn nữa, tất cả những người này đều như nhau, đều bị cắt đứt vài động mạch một cách cực kỳ nhanh chóng. Càng khiến cảnh sát khó mà đoán ra được là toàn bộ quá trình chỉ diễn ra trong chưa đầy 30 giây. GS gần vài chục người vẫn dùng thủ đoạn giống như lươn trơn. Cho dù là sát thủ số 1 thế giới cũng khó mà làm được. Tin tức ngay lập tức đã được truyền đến tai các giám đốc lớn. Ngay lập tức, toàn bộ tập đoàn Toyota đã trở nên cực kỳ náo nhiệt. Người bị kích động mạnh nhất đương nhiên là Toyota Trung Nam. Hắn cũng không ngờ đối phương lại phản ứng mạnh mẽ đến vậy, lại còn phái người đến đất nước của mình. Một cú ra tay là GS đi mấy chục người. Điều này khiến Toyota Trung Nam không thể nắm bắt được thế lực đứng sau Tần gia rốt cuộc mạnh mẽ đến mức nào. Trong khi Toyota Trung Nam đang suy nghĩ phải đối phó với tình hình tiếp theo ra sao, thì không biết rằng thần chi S đã tìm đến mình. Nơi ở của Toyota Trung Nam nằm ở khu ngoại ông trong một trang viên độc lập. Khoảng 11 giờ tối, Vương Triều đến rìa trang viên, tìm một vị trí khá kín đáo, ở nơi không có camera giám sát. Vương Triều chỉ nhẹ nhàng nhảy lên, liền đứng trên bức tường bao đã có đủ độ cao. Môi trường bên trong trang viên cũng đã lọt vào tầm mắt của hắn. Chắc hẳn cái chiếc S của Toyota Kim Nhị đã khiến Toyota Trung Nam cảm nhận được nguy cơ. Chỉ trong nửa phút quan sát, Vương Triều đã phát hiện ra hơn 10 đôi vệ sĩ cầm súng đang tuần tra. Chỉ vừa mới đáp xuống đất, một tiếng còi báo động chói tai liền vang lên khắp trang viên. Vương Triều thật sự chỉ muốn lặng lẽ tiến vào nhà của Toyota Trung Nam, không muốn lãng phí thời gian với những vệ sĩ cầm súng này. Nếu có gì phải trách thì chỉ trách mấy tên vệ sĩ này quá cẩn thận, không chú ý đến động tĩnh xung quanh. Vương Triều chậm rãi bước về phía biệt thự nằm ở trung tâm trang viên. Vào lúc này, các vệ sĩ đã bắt đầu tập trung về hướng của Vương Triều. Rất nhanh, mấy đội vệ sĩ đã tụ tập lại và phát hiện ra Vương Triều. Những vệ sĩ này lập tức chĩa súng vào Vương Triều và hét lớn. Vương Triều làm ngơ trước lời la hét của họ. Ngay lập tức, hắn như một viên đạn, chỉ trong vài bước đã vượt qua được quãng đường vài chục mét, xuất hiện ngay trước mặt nhóm vệ sĩ đó. Ngay sau đó vẫn là những động tác nhanh như chớp, khi toàn thân lướt qua như rồng trong đám vệ sĩ. Khi hắn dừng lại lần nữa, những vệ sĩ tiên phong đã bị đè ngã, bị tóm lấy cổ, ngã gục xuống đất. Những vệ sĩ này trong mắt họ chi ết cũng không hiểu vừa xảy ra chuyện gì, ánh mắt họ đầy sự bối rối và mơ hồ. Nhưng vào lúc này, các vệ sĩ hỗ trợ cũng đã đến nơi. Họ cũng đang kinh ngạc nhìn thấy cảnh tượng trước mắt. Hoàn toàn không thể tin nổi một người chỉ cầm lươn lại có thể trong vài giây hạ gục hàng chục vệ sĩ. Cầm súng, bắn đi, đây là quái vật. Tất cả mọi người đều ép tôi phải nổ súng. Trong một chốc lát, tiếng súng liên tiếp vang lên trong trang viên. Nhưng ngay sau đó, cảnh tượng khiến những vệ sĩ này càng thêm tuyệt vọng hiện ra trước mắt họ. Chỉ thấy Vương Triều vẫn tiếp tục tiến lên. Vương Triều hoàn toàn phớt lờ đạn như ngô. Những viên đạn bắn vào người hắn như thể va phải một tấm thép cứng, phát ra tiếng bùm bùm chói tai, chẳng khác gì va phải một tấm sắt dày. Đây là cái quái gì vậy? Vương Triều lại tiếp tục hành động, chỉ trong nháy mắt đã lao vào trung tâm đám vệ sĩ. Trong nháy mắt, hắn lao vút vào trung tâm đám vệ sĩ, sau đó là bàn tay không ngừng vung lên, giống như thần chi S không ngừng thu gặt sinh mạng. Vì có nhiều người hơn, lần này Vương Triều đã mất khoảng 30 giây mới dọn dẹp xong hết đám vệ sĩ bao vây. Trong chốc lát, trang viên lại trở về yên tĩnh. 1 phút sau, Vương Triều đã đến được biệt thự chính trong trang viên. Lúc này, Toyota Trung Nam đã bị đánh thức. Khi tiếng súng ngừng lại, hắn còn tưởng rằng các vệ sĩ đã xử lý xong kẻ xâm nhập, nhưng khi Vương Triều xuất hiện trước mắt hắn, Toyota Trung Nam cảm thấy toàn thân tê liệt. Ánh mắt hắn ngơ ngác nhìn Vương Triều. Khi hắn bước đến trước mặt mình, ngươi chính là Toyota Trung Nam. Đúng, là ta. Ngài là ai? Rốt cuộc là người nào? Chúng ta, gia đình Toyota đã làm gì đắc tội với ngài? Ngươi chẳng phải đang giả vờ ngây ngô sao? Các ngươi dám ra tay như vậy, sao lại không cho người ta phản công? Ngươi thật là người của tập đoàn Đông Đại phải không? Nhưng sao ngươi lại mạnh mẽ như vậy? Vậy nếu đã biết rồi, ta cũng phải tiễn ngươi đi thôi, để ngươi là một linh hồn hiểu rõ. Đó là làm ngươi chi ết một cách dễ dàng. Vương Triều không muốn nói thêm, hắn chỉ mới xác nhận danh tính đối phương mà thôi. Đợi một chút, tha mạng cho tôi có tiền, tôi có rất nhiều tiền. Còn nữa, tôi đã treo lệnh ám sát các ngươi trên mạng đen. Trang web đó chỉ có tôi mới có thể hủy bỏ. Nếu không, người của các người cũng sẽ bị trả thù. Người đã treo lệnh ám sát trên mạng đen. Nói đi, người đã treo ai? Vương Triều ngay lập tức thay đổi sắc mặt, ánh mắt trở nên đen tối. Là tổng giám đốc Tần gia, Tần Dương.
và giám đốc điều hành Triệu Chí. Khi nghe thấy tên Tần Dương, ánh mắt Vương Triều bắn ra sát khí cực kỳ mạnh mẽ đối với cái chi S. Tần Dương là thần của họ. Mọi người hoặc mọi sai sót đe dọa đến Tần Dương đều phải biến mất khỏi thế giới này. Khi nghe thấy tên Vương Triều, ánh mắt Vương Triều bắn ra sát khí mạnh mẽ. Ngươi là ai mà dám làm vậy? Ngay sau đó, Vương Triều dùng một chân đạp mạnh, đạp vào đùi Tâu Yêu Tơ Trương Nam. Một tiếng rắc, Tâu Yêu Tơ Trương Nam ôm đùi gào thét thảm thiết. Do Tần Dương đã bị đưa vào diện theo dõi, Vương Triều không dám tự quyết định giết Tâu Yêu Tơ Trương Nam, nên chỉ có thể liên lạc với Tần Dương. Tần Dương biết mình đã bị theo dõi, nhưng vẫn rất bình tĩnh. Nếu lão quái vật này muốn mua bán mạng của thật cũng là chuyện tốt. Còn có lệnh ám sát trên mạng đen. Khi nhận được chỉ thị từ Tần Dương, Vương Triều đã hoàn toàn thả lỏng tay chân. Vậy ngươi định đưa bao nhiêu? Ngươi nói bao nhiêu ta sẽ đưa hết cho ngươi. Tâu Yêu Tơ Trương Nam hoàn toàn không dám mặc cả với cái chi S trước mắt. Ý nghĩ duy nhất của hắn là đuổi được Vương Triều đi. Nếu lão quái vật đã hợp tác như vậy, Vương Triều lại không dễ dàng xuống tay. Với sự hợp tác của lão quái vật, Vương Triều đã chuyển hết tiền trong các tài khoản nước ngoài của hắn vào tài khoản nước ngoài mà Tần Dương cung cấp. Vương Triều tính sơ qua, tổng cộng có khoảng 28 tỷ. Sau đó, Vương Triều yêu cầu Tâu Yêu Tơ Trương Nam đăng nhập vào mạng đen, xóa lệnh truy nã đi. Thưa ngài, lệnh truy nã đã bị xóa rồi, nhưng tôi đã đặt cọc trước 5 triệu đô la. Đã có hơn 10 tổ chức sát thủ nhận nhiệm vụ này. Tôi không dám đảm bảo họ sẽ từ bỏ hợp đồng này. Sau đó, Tâu Yêu Tơ Trương Nam nhìn Vương Triều đầy lo lắng. Làm tốt lắm, đã định chơi đùa với ngươi lâu lâu. Vậy nếu ngươi đã nhận thức như vậy, ta sẽ tiễn ngươi đi nhanh chóng. Tâu Yêu Tơ Trương Nam ngẩn người một chút, sau đó gào lên. Không phải ngươi nói là nếu tôi hợp tác thì sẽ tha cho tôi sao? Ngươi không giữ lời thì sao? Ngươi muốn ức hiếp ta sao? Ngươi thử đánh ta xem. Nhưng ngay sau đó, một tia sáng lạnh lẽo xuyên qua. Khi nào tôi nói sẽ tha cho ngươi? Đó là tự ngươi tưởng tượng ra, được chưa? Đúng là đồ ngốc. Mục tiêu đã xong, Vương Triều lại tiếp tục lục soát trong biệt thự, xác nhận không còn ai sống sót, rồi mang theo ổ cứng camera mới rời đi bình thản. Khoảng nửa giờ sau, cảnh sát Niên mới đến nơi. Lúc này, Vương Triều đã lên máy bay quay về Đông Đại. Qua giao tiếp tâm linh, Tần Dương biết rằng Vương Triều đã về an toàn. Tần Dương nhìn vào số liệu trên tài khoản máy tính, lộ ra vẻ mặt vui mừng. Hắn đã vất vả thế này, cả tập đoàn mới có tài sản tiền mặt chưa đến 300 tỷ. Mà Vương Triều chỉ cần ra tay nhẹ, đã thu vào gần 200 tỷ. Cảm thấy bản thân có chút sai lầm, khả năng tận dụng thi thể của mình thực ra vẫn có thể cải tiến hơn nhiều. Các ngành nghề khác cũng có thể tham gia, giống như các tổ chức sát thủ, tổ chức tình báo và những thứ tương tự. Với sức mạnh của những xác chi S và khả năng thực thi vượt trội, chẳng mấy chốc sẽ đạt tới đỉnh cao. Những ngành này không chỉ kiếm tiền, mà còn có thể tăng cường ảnh hưởng và sức mạnh răn đe của mình. Mặc dù các ngành này không được công nhận, nhưng thế lực ẩn nấp trong bóng tối vẫn khiến người ta phải khiếp sợ. Với số lượng xác chi S ngày càng nhiều, mình không nên chỉ sử dụng chúng cho Đông Đại. Có câu, trứng không thể bỏ vào một giỏ. Lần này, sau khi ép ra một siêu bộ chế dầu, lại gây ra một sóng gió lớn như vậy, đối đầu với những tập đoàn quốc tế nổi tiếng. Nếu lần sau là thử nghiệm thuốc phục hồi gen thì sao? Ảnh hưởng mà thứ đó gây ra sẽ không phải chỉ là một đẳng cấp. Dù có liên tục pha loãng thuốc, giảm bớt yếu tố trị liệu trong thuốc, nhưng nó vẫn mạnh hơn gấp nhiều lần so với các loại thuốc chữa bệnh di truyền, ung thư và các bệnh khác trên thị trường. Ngay sau đó, Tần Dương mở một tài liệu, bắt đầu triển khai kế hoạch cho tương lai. Tần Dương càng viết mắt càng sáng. Một khi những công việc này hoàn thành, lúc đó, Tần gia sẽ hoàn toàn biến thành một siêu đại gia khổng lồ với xác chi S làm cốt lõi. Sáng hôm sau, Tần Dương lại tới trụ sở công ty, đưa bản kế hoạch mà mình viết đêm qua cho Triệu Chí xem. Triệu Chí xem xong kế hoạch, cũng đưa ra một vài đề xuất khá hợp lý. Cuối cùng, hai người đã xác định kế hoạch này và đổi tên thành Kế hoạch chiến lược 3 năm của Tần gia. Buổi chiều, Tần Dương tập hợp toàn bộ 280 sát thủ cấp 1 và cấp 2 tại một kho trong nhà máy chế thuốc của mình. Tần Dương công khai kế hoạch của mình với họ. Với các sát thủ, Tần Dương thẳng thắn chia sẻ kế hoạch. Đây là kế hoạch tương lai của chúng ta. Nhiệm vụ của các bạn là trồng rễ tại các khu vực tôi sắp nói đến và thành lập các chi nhánh ở những khu vực đó. Cũng có thể xâm nhập vào các ngành công nghiệp đen xám và kiểm soát chúng càng nhiều càng tốt. Các trưởng phòng chi nhánh sẽ có quyền quyết định tạm thời, có thể hành động trước rồi báo cáo sau khi xảy ra sự cố. Các quốc gia cần đến lần này bao gồm Myanmar, Nhật Bản và Hàn Quốc, Anh Quốc và xứ sở Cớ Hoa. Mọi người có thể tự do lựa chọn địa điểm muốn đến. Trong đó, những người đi Myanmar sẽ có nhiệm vụ nặng hơn một chút. Tình hình ở đó khá đặc biệt. Tôi dự định ở đó xây dựng một căn cứ riêng cho chúng ta. Vì vậy những anh em đi đó, nhiệm vụ của các bạn là cướp tài nguyên, cướp lãnh thổ, cướp tài sản,
bất cứ thứ gì có lợi cho chúng ta, các bạn có thể cướp được hết. Ở đó, các bạn sẽ không bị ràng buộc bởi bất cứ điều gì. Mọi thứ tôi muốn nói là như vậy. Giờ anh em có thể tự lập đội và các bạn là nhóm đầu tiên. Sau này, tôi cũng sẽ thường xuyên cử thêm lực lượng hỗ trợ. Sau khi phân đội xong, Tần Dương lại giao cho một số sát thủ cấp 2 có kỹ năng đặc biệt làm trưởng đội, yêu cầu Bạch Lục đứng bên cạnh tiến hành đăng ký để chuẩn bị làm hộ chiếu cho các sát thủ. Nhưng sát thủ đi Myanmar không nằm trong số này. Vì Triệu Chí đã đưa ra một đề xuất tốt hơn, Tần Dương nghĩ rằng đề xuất đó cũng khá thú vị. Tần Yến Thị sẽ là trưởng đội cho nhóm sát thủ đi Myanmar. Tần Dương dùng tay thêm một số QQ lạ vào máy của mình. Sau khi thêm số QQ của đối phương không nói gì thêm, chỉ hỏi có muốn đến Myanmar kiếm tiền lớn không. Tần Dương trả lời, sau đó đối phương nhiệt tình nói về mức lương cao và đãi ngộ tốt, ngay lập tức thay đổi hướng và mời Tần Dương đến gặp mình và sẽ trả tiền vé máy bay trước. Tần Dương nhìn thấy điều này, cười một chút, nhận ra có gì đó bất ổn. Người này nói thật không vậy? Có thật là có công việc tốt ở đó không? Tần Yến Thị nghi ngờ quay lại và nói ha ha, chắc chắn là lừa, anh thử tìm trên điện thoại sẽ hiểu thôi. Tần Yến Thị thành thật dùng điện thoại tìm kiếm, quả nhiên, chỉ cần tìm là hiểu ngay. Hiểu rồi chứ, nơi đó chẳng có ai tốt cả. Với sức mạnh của các anh em, đi đó là có thể chiếm đoạt mọi thứ. Cứ lập trại ngay lập tức, không phải bắt đầu từ con số không. Nếu người ta mời nhiệt tình như vậy, chúng ta cũng không nên làm mất lòng người ta. Lão đại, lần này chúng ta thật sự sẽ phát tài. Mẹ kiếp, chỉ riêng ngày hôm qua, chúng ta đã nhận khoảng 70 con lợn con. Mỗi con 50.000, đây là lần đầu tiên tôi gặp phải một hợp đồng lớn như vậy. Có hợp đồng này. Chúng ta năm nay có thể nghỉ ngơi một chút, đến lúc đó chia phần thưởng, mọi người sẽ chơi vui vẻ. Nhưng hợp đồng này nhiều người, chúng ta cũng phải cẩn thận hơn. Lầu 23 lầu. Từ ngày mai các bạn bắt đầu tiếp nhận người. Sau khi tiếp nhận người, sắp xếp họ đến thị trấn của chúng ta. Nếu có ai đổi ý, cứ để họ đi. Đừng để xảy ra chuyện, tiền lúc nào cũng có thể kiếm được. Không cần phải vì chuyện nhỏ này mà gây ra rắc rối lớn, làm hỏng đường làm ăn của chúng ta. Biết rồi, lão đại. Chúng ta đâu phải lần đầu tiên gặp chuyện này. Đám mốc này đã đến đây. Chắc chắn là biết đi Myanmar để làm gì. Mỗi người đều đang mơ tưởng đến việc làm giàu. Không tin cứ thử đuổi họ đi xem. Họ nhất định sẽ cầu xin được ở lại. Ha ha, nếu kiếm tiền dễ dàng như vậy, sao đến lượt họ? Trong một khách sạn, Dinh Nguyễn đã ở Đông Đại 2 ngày rồi. Anh ta là một trong những sát thủ nhận nhiệm vụ ám sát mấy ngày trước. Đây cũng là lần đầu tiên Dinh Nguyễn đến Đông Đại để thực hiện nhiệm vụ. Trước kia chỉ nghe đồng nghiệp nói hoàn thành nhiệm vụ ở Đông Đại rất khó. Lần này cũng đã cảm nhận được. Chưa nói đến các camera giám sát khắp nơi. Chỉ cần muốn có một vũ khí nóng thích hợp ở đây. Cho đến hôm nay, liên lạc của tổ chức mới nói với anh ta, đừng mong có súng dài. Có súng ngắn thì có, nhưng cũng là tự chế. Dễ nổ, muốn không? Lời này suýt nữa làm Di Nguyễn ngất xỉu. Cuối cùng anh ta vẫn cắn răng lấy, và cái này còn tốn của anh ta 80.000. Khi Di Nguyễn cầm được súng, khuôn mặt anh ta lại trở nên xanh xao. Sao mà phát hỏa được, lại là súng khí nén. Di Nguyễn tức giận mắng chửi trong phòng. Thực ra không chỉ hắn, cũng có những sát thủ khác nhận nhiệm vụ mà không bỏ cuộc, cũng đang trải qua tình huống này, là chuyện chưa từng gặp phải ở nước ngoài. Sau 2 ngày do thám, Di Nguyễn cuối cùng đã xác định mục tiêu là Triệu Chí, nhưng mục tiêu còn lại là Tần Dương lại chưa xuất hiện. Trước tiên giải quyết Triệu Chí, lấy một nửa tiền đặt cọc đã. Nhưng sát thủ khác cũng đều nghĩ như vậy. Ngay khi Di Nguyễn và các sát thủ định ra tay, bờ biển cũng đã phản hồi về Triệu Chí và Tần Dương. Phản hồi là một danh sách. Đây là những mục tiêu đã bị những sát thủ ẩn danh theo dõi trong mấy ngày qua. Tần Dương cười, danh sách trong tay lão rồi. Nói với anh em, nếu có sai, cũng đừng bỏ qua. Khi bắt được, trước tiên mang về kho nhà máy. Thật đừng để ai là sát thủ thật sự, rồi nói đến chuyện chủ nhân. Khi Di Nguyễn sắp ra ngoài, cửa phòng đột nhiên bị gõ. Xin chào thưa ông, tôi là nhân viên khách sạn. Khách sạn chúng tôi để cảm ơn ông. Đặc biệt chuẩn bị một chương trình hấp dẫn. Nghe thấy là phụ nữ với chương trình hấp dẫn, Di Nguyễn liền mở cửa. Ngay lập tức một bàn tay bất ngờ siết chặt cổ Di Nguyễn. Chưa kịp để Di Nguyễn có bất kỳ phản kháng nào, anh ta đã bị hạ gục xuống đất. Sức mạnh của đối phương mạnh đến kinh ngạc, cái tay siết ở cổ cũng ngày càng chặt hơn, cho đến khi Di Nguyễn ngạt thở và ngất đi. Rất nhanh sau đó, những người này đã lục soát người Di Nguyễn. Quả thật có thể lấy được súng. Không ngờ nhóm sát thủ này lại lợi hại đến vậy. Chạy trốn thì không thể, người này không chạy được, mang đi. Tối đó, trong một kho của nhà máy chế tạo cơ khí, Di Nguyễn đã bị đánh thức bởi cơn đau. Khi tỉnh lại, anh ta phát hiện mình đang bị treo trên xà ngang. Di Nguyễn nhìn xung quanh, phát hiện có hơn chục người giống như mình. Trong đó có một vài người là bạn cũ của anh ta. Cậu cũng bị bắt à? Không biết tên biến thái nào mà. Một cú đấm làm tôi ngất đi. Tôi cũng vậy, bị một người mạnh mẽ trực tiếp siết cổ cho đến ngất.
Khi hai người bạn khốn khổ đang kể lể với nhau, cửa kho đột nhiên mở. Chỉ là mấy cánh cửa. Chủ nhân chắc chỉ có thế. Lúc này Di Nguyễn và những người tỉnh lại đã nhận ra mục tiêu của họ. Một trong số đó là Triệu Chí, người thanh niên đẹp trai trước mặt có lẽ là Tần Dương. Chưa thẩm vấn à? Chưa. Vậy cứ thẩm vấn ở đây đi, đánh thức mấy người chưa tỉnh dậy. Ngay sau đó, Phương Triều và những người khác bước nhanh tới và bắt đầu tát vào mặt những sát thủ chưa tỉnh. Tần Dương ngồi xuống, nhìn các sát thủ, thực hiện kế hoạch với họ. Chỉ trong vài phút, chưa đầy nửa giờ, những sát thủ đã khai báo rõ ràng nguồn gốc và giá trị của họ. Tần Dương nhận lấy tài liệu và đọc kỹ, lôi ra hết tất cả thông tin của họ. Những người cần xử lý thì xử lý, còn nói với anh em đi ra nước ngoài. Mục tiêu đầu tiên của họ là loại bỏ tổ chức sát thủ trong khu vực này và chiếm lấy vị trí của chúng. Được rồi, dặn dò xong, Tần Dương quay lại nhà. Những cảnh tiếp theo không thích hợp cho anh ta xem. Bạch Vân, Tần Yến và những người khác tụ tập lại sau một chuyến hành trình dài, vượt núi băng rừng. Cuối cùng họ cũng đến miền Bắc Myanmar, dọc theo biên giới Bắc và Đông Đại. Mới xuống núi chưa lâu, Tần Yến và những người khác đã thấy hai chiếc xe tải cũ đỗ bên đường. Xung quanh xe tải là 7-8 người vũ trang đầy đủ. Khi nhìn thấy họ, Đại ca Linh liền chạy đến và bắt đầu trò chuyện với họ. Có thể thấy hai bên rất quen thuộc. Tiếp theo, họ sẽ đưa các bạn đến nơi làm việc. Vì là đồng bào, tôi khuyên các bạn cứ ngoan ngoãn một chút, nghe lời đi, đừng để họ không dễ nói chuyện như chúng tôi. Vậy thì gặp lại nếu có duyên. Đại ca nói xong, không thèm quan tâm đến mọi người nữa, mang theo đàn em tiếp tục lên núi. Sau khi Đại ca Linh đi rồi, một người tay cầm ác xuất hiện trước mặt mọi người. Mọi người lên xe hết, đừng có làm phiền, nếu không đừng trách tôi động thủ. Mọi người nhanh chóng bị đuổi lên xe tải. Sau khi Tần Yến và mọi người xuống xe, họ nhìn thấy một người đàn ông mặc bộ VC, tóc trải chuốt gọn gàng đứng trên một bục. Dưới bục là 7-8 người đàn ông và phụ nữ quỳ. Chào mừng các bạn gia nhập gia đình làm giàu của chúng tôi. Tôi là Tôn Tín, cũng là quản lý của các bạn trong tương lai. Một lát nữa tôi sẽ cho các bạn tổ chức tiệc chào mừng. Bây giờ thì tôi cần thực hiện một số quy tắc của công ty. Các bạn trước tiên học hỏi đi. Nếu các bạn không thể hoàn thành công việc trong tương lai, các bạn sẽ giống như những người này. Tôn Tín nói xong, liền nhìn về phía những người đang quỳ. Có người lên. Chào mừng các bạn gia nhập gia đình làm giàu của chúng tôi. Tôi là Tôn Tín, cũng là quản lý của các bạn trong tương lai. Một lát nữa tôi sẽ cho các bạn tổ chức tiệc chào mừng. Bây giờ thì tôi cần thực hiện một số quy tắc của công ty. Các bạn trước tiên học hỏi đi. Nếu các bạn không thể hoàn thành công việc trong tương lai, các bạn sẽ giống như những người này. Tôn Tín nói xong, liền nhìn về phía những người đang quỳ. Có người lên. Cho mấy tên này không biết sửa chữa lại một bài học. Có thật nghĩ nơi này là nhà từ thiện sao? Ngay khi Tôn Tín nói xong, một vài tên tay to lực lớn bắt đầu đánh đập những người quỳ xuống. Tiếng thét đau đớn vang vọng khắp nhà máy. Tần Yến và những chiến sĩ lạnh lùng nhìn cảnh tượng này. Còn những tên ngu ngốc cùng đến đều nhìn đầy sợ hãi, cả người run rẩy. Mai đến 5 phút sau, Tôn Tín mới vẫy tay, hôm nay tạm dừng ở đây. Nhờ đấy, nếu ngày mai vẫn không hoàn thành công việc, thì các cậu chỉ có thể đi đến nơi các cậu đang đến rồi. Nghe Tôn Tín nói xong, những người này run rẩy, sợ hãi nhìn Tôn Tín. Tôn Tổng, tôi nhất định sẽ hoàn thành. Tôi sẽ gọi điện về cho gia đình. Xin anh đừng bán tôi cho mấy người đó. Tôn Tín cười lạnh một tiếng, rất tốt, nhìn cách các cậu thể hiện đi. Sau đó Tôn Tín lại nhìn về phía Tần Yến. Các cậu chắc hẳn tò mò tại sao họ lại sợ hãi đến vậy. Nếu trong nửa tháng tiếp theo các cậu không hoàn thành công việc thì sẽ phải dùng bộ phận trên cơ thể mình để đổi lấy. Hiểu rồi chứ? Tần Yến và mọi người không đáp lại. Điều này khiến Tôn Tín không hài lòng. Tôi hỏi các cậu, hiểu chưa? Các cậu đều câm miệng sao? Vẫn muốn tôi biến các cậu thành những người câm thật sự sao? Ngay sau đó, Tôn Tín bước xuống khỏi bục, vừa vặn đứng trước mặt Tần Yến. Trả lời tôi, hiểu chưa? Không hiểu thì anh làm gì được tôi? Hảo, tôi thích những kẻ cứng đầu nhất. Các cậu xem đây, đây chính là kết cục của những kẻ cứng đầu. Ngay lập tức, những tên lính canh bên cạnh nhanh như chớp lao về phía những tên đánh thuê. Tần Yến bên này cũng nhanh chóng siết chặt cổ Tôn Tín. Kết cục của tôi, anh có lẽ không thấy được nữa. Nhưng anh đoán xem kết cục của anh sẽ là gì? Cảm nhận bàn tay đang siết chặt cổ mình. Ánh mắt Tôn Tín không còn kiêu ngạo, mà giờ chỉ còn là sự cầu xin cái chi ết. Một tiếng rắc, Tần Yến trực tiếp bẻ gãy cổ Tôn Tín. Tại hiện trường, tất cả những tên đánh thuê đều đã bị khống chế. Biến cố bất ngờ này khiến bọn họ chưa kịp nổ súng, Phó trưởng phòng đã thu được 9 khẩu súng, 6 khẩu súng ngắn, để lại 2 người canh giữ bọn chúng, còn lại đem theo vũ khí, triển khai tìm kiếm toàn bộ khu vực. Bắt gặp kẻ tấn công thì GS không tha. Sau khi kiểm soát khu công nghiệp, Tân Yến đã tập hợp tất cả mọi người trong khu công nghiệp lại, làm một cuộc kiểm tra, ước chừng có hơn 400 người. Điều mỉa mai là đa số ở đây đều là người Đông Đại. Với những nhân viên này, Tân Yến tự nhiên sẽ không nuôi họ,
dự định chỉ trong vài ngày nữa sẽ cho họ tiền để trở về. Còn những gì chờ đợi họ cũng không liên quan gì đến hắn. Giữ lại một số thủ tục trước kia của khu công nghiệp. Các người hiện tại ai là người đứng đầu? Mọi người nghe xong đều rung động, sau đó đều nhìn về phía đại tỷ của các người. Tôi trước đây là giám đốc tài chính ở đây. Ngoài giám đốc, quyền hạn của tôi là cao nhất. Tôi có quyền thay đổi mọi thứ. Quyền hạn của tôi là cao nhất. Tôi đã trao quyền cho Tần Yến. Nghe lời của Tôn Tín, đôi mắt lập tức sáng lên. Cô là giám đốc tài chính sao? Ha ha, cô thật có công sức mới đạt được. Vậy thì cô nói xem hiện tại khu công nghiệp còn bao nhiêu tiền? Hiện tại khu công nghiệp có 42 triệu đồng tiền mặt. Còn về tài khoản, chỉ có ông chủ khu công nghiệp mới có mật khẩu, chúng tôi không thể động vào được. Vì theo nguyên tắc, không phải chi S không được đụng đến. Nói thẳng ra, nghe nói còn có hơn 40 triệu. Tân Yến mím môi, cảm thấy có chút ít quá. Bạch Sơn là ông chủ của các người, vậy ông ta đâu rồi? Lão gia Bạch gia ở khu phố cũ, ông Bạch lão gia là người đứng đầu Bạch gia. Bạch Sơn là con cháu của Bạch gia, hắn đi chỗ khác rồi. Bạch gia khu phố cũ nổi tiếng sao? À, đại tỷ, có lẽ bà mới đến không biết. Ở miền Bắc Myanmar này có một đại gia tộc. Tất cả các doanh nghiệp ở đây hầu như đều do 4 gia tộc lớn này kiểm soát. 4 gia tộc này gồm Bạch gia, Hàn gia, Dương gia và Chu gia. Mỗi gia tộc đều có lực lượng vũ trang riêng. Họ có người và súng. Thời gian lâu dài, tự nhiên đã trở thành bá chủ khu vực này. Ở miền Bắc Myanmar này, không ai dám đụng đến họ. Ngư Vĩ vừa nói vừa quan sát nét mặt Tần Yến, nhưng không thấy cô có vẻ sợ hãi. Ngược lại, có vẻ như cô đang hứng thú. 4 gia tộc lớn này đã kiểm soát khu vực này bao nhiêu năm rồi. Chắc chắn họ rất giàu có. Tiền chính là thứ ông chủ yêu thích. Chắc chắn sẽ ổn thôi, chờ khi ổn định lại, 4 gia tộc này phải bị lật đổ. Sau khi ghi tên 4 gia tộc vào sổ, Tân Yến lại hỏi một số chuyện về địa phương. Ngư Vi cũng là một nhân tài. Về những chuyện này, gã ta trả lời lưu loát. Thấy vậy, Tân Yến cần một tay cầm đầu. Một người am hiểu tình hình như Ngư Vĩ tự nhiên sẽ để lại mạng sống của Ngư Vĩ. Còn những người khác trong ban lãnh đạo, Tân Yến đã để các sát thủ tiễn họ đi. Ngư Vĩ nhìn cảnh tượng trước mắt, cả đầu óc như muốn sập. Lúc đầu tưởng là một đám hổ báo, không ngờ lại là một đám lửa cháy dữ dội. Đã ở miền Bắc Myanmar nhiều năm, đây là lần đầu tiên gặp phải người tàn nhẫn như vậy. Giải quyết xong mối nguy hiểm từ sát thủ, cuộc sống của Tần Dương lại quay về bình thường. Các công việc lớn nhỏ trong công ty đều do Triệu Chỉ lo liệu. Tần Dương cũng vui vẻ làm một con cá ươn, cả ngày chỉ việc nhàn rỗi trong công ty. Đang chuẩn bị về nhà thì đột nhiên có một cuộc gọi đến. Anh Ngụy Lượng, sao hôm nay rảnh gọi tôi vậy? Ha ha, không phải anh em nhớ tôi sao? Tối nay có rảnh không? Chơi một bữa hội thương mại. Anh Ngụy Lượng gọi tôi, không có thời gian cũng phải có. Đang ở đâu vậy? Tốt, tôi vừa xong việc, giờ qua ngay. À đúng rồi, anh gọi cả chị dâu đi. Hôm nay chị dâu của anh và một số bạn bè của tôi đều mang theo gia đình. Mọi người gặp mặt một chút. Được rồi, anh Ngụy Lượng, hẹn gặp lại. Nói xong hai bên tắt máy. Lẽ ra, với dự án trị giá vài chục tỷ đang triển khai, anh ấy chắc chắn bận hơn tôi nhiều. Hôm nay lại đột ngột gọi điện, chắc hẳn là gặp phải chuyện gì rồi. Cùng với Vương Triều, lên chiếc xe mà Triệu Trì mới gửi, họ hướng tới làng Tảo Đái trước kia. Đội xây dựng của Tần Dương đang thi công tại đây. Đặng Việc cũng đang quảng bá tại công trường này. Sao rồi, làm việc ở đây vẫn thuận lợi chứ? Hi hi, rất tốt. Mọi người trong các bộ phận ở đây đều dễ nói chuyện. Làm sao mà không dễ nói chuyện được? Toàn bộ đội ngũ gần 400 người ở khu cung điện này. Lãnh đạo đội ngũ này đã sắp xếp ổn thỏa với từng bộ phận từ lâu. Ai dám không biết điều, hãy để họ thử xem. Vậy thì đi thôi. Tối nay đi ăn tiệc lớn. Ngay khi chuẩn bị lên xe, một đoàn xe lại xuất hiện phía sau. Khoảng 10 mấy chiếc xe đã đến nơi, chặn hết lối đi của xe Tần Dương. Chưa kịp nói gì, đoàn xe dừng lại và từ trong xe bắt đầu có người bước ra. Chẳng bao lâu sau, có khoảng 4-50 người, là những thanh niên cầm gậy. Sau khi xuống xe, họ liền tiến thẳng về hướng phòng dự án. Chuyện gì thế này? Không biết nữa. Vương Triều, cậu ra ngoài xem có chuyện gì không? Chẳng lâu sau, từ phòng dự án truyền ra tiếng đánh nhau, còn có tiếng kêu cứu. Vương Triều cũng vào lúc này quay lại. Nhóm người thơ Kinh Hoa này đã xảy ra xung đột với phòng dự án. Giờ đám công nhân đất còn mạnh như vậy sao? Giữa ban ngày ban mặt còn dám làm vậy. Ông chủ công trường đất ngồi trong xe, không xuống. Cửa sổ xe cũng đang mở. Tần Dương bất ngờ và nói lớn một chút. Vậy là bị ông chủ công trường đất nghe thấy. Vậy là ông chủ công trường đất liền dẫn theo 4-5 tay chân từ trong xe, xuống xe, tiến thẳng về phía Tần Dương. Các người là ai? Chuyện của các người không liên quan, nhanh chóng rời đi. Ông chủ công trường đất thấy Tần Dương và mọi người đi xe sang, có vẻ đã thu lại một chút. Ngươi đang nói chuyện với tôi à? Là cậu, thằng nhóc này. Đừng tưởng lái xe sang là có thể tự cao. Ở đây không có chuyện của các người. Cút ngay đi. Tần Dương vốn dĩ định can thiệp chuyện này. Dù sao đây là công trường của hắn. Tần Dương mặc dù không phải xã hội đen, nhưng điều hắn sợ nhất là những kẻ làm ăn lề đường. Vương Triều và mọi người thấy ông chủ bị mắng,
lập tức tiến lên, đối diện với ông chủ công trường đất và tay chân. Bắt đầu xin lỗi. 1 phút sau, Tần Dương vẫy tay, ra hiệu cho Vương Triều và mọi người rút lui. Ông chủ công trường đất vẫn chưa phục. Cậu chi ét chắc rồi, cậu dám động tôi à? Cậu biết tôi là ai không? Cậu chờ đi, chờ đi. Chờ đi. Ông chủ công trường đất thấy Tần Dương nói vậy, lập tức chịu đựng cơn đau, gọi điện cho tay chân vừa chạy tới phòng dự án, gọi điện cho Đại Tráng. Cậu lập tức dẫn người về đây. Bên này có người sắp bị đánh chi ét rồi. Tần Dương thấy ông ta thực sự gọi người, lạnh lùng cười. Sau đó dùng tâm niệm liên lạc với hơn 400 công nhân đang thi công ở công trường. Ông chủ công trường đất tắt máy, ánh mắt chăm chú nhìn Tần Dương. Mày chi ét chắc rồi, mày chi ét chắc rồi. Chẳng lâu sau, những người của ông chủ công trường đất ta đến. Thấy tay chân của ông ta đã đông đủ. Khi thấy tay chân đông hơn, lòng can đảm của ông ta cũng nổi lên. Lũ chó này, đánh cho chúng nó một trận, đánh cho chúng nó thành tàn phế, tôi chịu trách nhiệm. Vừa dứt lời, một loạt tiếng ầm ầm vang lên từ phía sau. Ông chủ công trường đất và tay chân quay lại nhìn. Vừa nhìn, tất cả mọi người đều đứng yên tại chỗ, chỉ thấy không xa, mấy chục người cầm đủ loại công cụ đang nhanh chóng tiến về phía họ. Chỉ vài giây sau, ông chủ công trường đất và tay chân bị vây kín trong 3 lớp. Lúc tôi gọi điện cho cậu cứ tiếp tục gọi người. Ông chủ công trường đất lúc này cũng không kêu nữa. Rốt cuộc các người là ai? Tôi nhớ là kẻ xã hội lớn nhất ở đây không phải là Vương Định Phi sao? Hắn ăn đậu phộng à? Cậu từ đâu chui ra vậy? Nghe đến tên Vương Định Phi, cơ thể đối phương lập tức run lên, rồi như nghĩ ra điều gì đó. Ngươi là Tần Dương? Ừ, tôi nổi tiếng vậy sao? Chưa kịp để Tần Dương phản ứng, đặt đồ xuống. Đây là hiểu lầm. Hiểu lầm mà, tất cả quỳ xuống cho tôi. Sau đó, ông chủ công trường đất liền quỳ xuống trước Tần Dương. Tần gia, tôi thật sự không biết ngài đến. Không thì dù cho có vài cái gan tôi cũng không dám gây chuyện. Vài đại lượng, xin tha cho tôi một lần. Ngươi vẫn chưa trả lời tôi. Ngươi từ đâu chui ra vậy? Hôm nay là cái trò quái gì? Tần gia, tôi từ lâu đã sống ở đây. Chỉ là trước đây Vương Định Phi quá lớn, tôi phải dẫn anh em đi ăn xin khắp nơi. Sau khi Vương Định Phi bị lật đổ, tôi mới quay lại đây. Về chuyện hôm nay, là lỗi của tôi. Tôi không biết khu này vẫn còn có người trong doanh nghiệp. Nếu không, tôi tuyệt đối không dám gây chuyện. Tôi có một đội xe vận chuyển. Bình thường, tổng thầu sẽ giao việc đất đai cho chúng tôi, những người địa phương. Nhưng tổng thầu ở công trường này mãi mà không chịu nói chuyện. Tôi mới dẫn người đến để dọa dẫm họ một chút. Tần Dương cũng hiểu rõ, thực ra chỉ là tranh giành lợi ích thôi. Vào trong ngồi một lát, để nhớ lâu, vài thứ không phải là mày có thể đụng vào. Hiểu rồi, Tần gia. Sau khi vào, chúng tôi nhất định sẽ cư xử tốt. Từ giờ trở đi, chúng tôi cam đoan không gây rối nữa. Có những thứ không phải là bạn có thể đụng vào. Hiểu rồi, Tần gia. Sau khi vào, chúng tôi nhất định sẽ cư xử đúng mực. Từ giờ trở đi, chúng tôi sẽ không còn quấy nữa. Ừ, vậy thì cứ như vậy đi. Tần Dương nói xong rồi lên xe. Thấy đoàn xe của mình vẫn chắn đường xe của Tần Dương. Làm gì vậy? Rời đi, nhanh lên. Sau khi Tần Dương rời đi, ông chủ công trường đất mới lau mồ hôi lạnh trên trán. Anh à, sao anh lại sợ hắn đến vậy? Không được, chúng ta phải đấu lại với hắn. Ông chủ công trường đất vừa dứt lời, lập tức tát mạnh vào sau gáy một tên tay chân. Đồ chó này, cậu muốn dùng đầu mà đấu á? Một vệ sĩ của người ta đã xử lý được 5 người bọn mình rồi. Cậu thì có tư cách gì mà muốn đấu? Vậy thì nhớ lại xem. Nhưng anh em nhà Cao gia là sao mất rồi? Tôi chỉ muốn kiếm tiền thôi, không phải là muốn chi ét. Đừng có đi gây chuyện với người ta. Vậy chúng ta thật sự phải đi học à? Ừ, đã hứa thì phải giữ lời. Tính tình nóng nảy mà, không phải chuyện lớn. Không phải lâu đâu. Ừ, vì đã hứa rồi thì không thể nuốt lời. Đầu óc cũng không phải tôi. Có vài việc đâu có đáng gì, không lâu đâu. Đúng rồi, nhắc các anh em, đừng có động đến tên kia. Biết rồi mà. Sau vài ly rượu và vài món ăn, Ngụy Lượng dẫn mọi người tới một quán trà. Anh Ngụy Lượng, chúng ta đều là anh em mà. Hôm nay anh mời chúng tôi nhiều người như vậy, là có chuyện gì phải không? Anh cứ nói thẳng đi. Nếu có gì chúng tôi chắc chắn sẽ không từ chối. Anh đã nhìn ra rồi à? Đúng là tôi gặp chút rắc rối. Hôm nay mời các anh tới đây, thực sự mong mọi người cho tôi ít lời khuyên. Vậy là thế này, mấy năm trước tôi có đầu tư mấy mỏ ở Anh Quốc. Ở Anh Quốc có chiến tranh, nhưng ông chủ hợp tác với tôi đã chi ét hết. Vì thế mấy mỏ của tôi bị phong tỏa. Tôi đã cử người tới gặp các nhà cầm quyền mới. Họ muốn ký lại hợp đồng. Thực chất là muốn ép tôi đưa tiền. Bao nhiêu? 3 tỷ. Thực ra mấy năm qua tôi kiếm được từ mấy mỏ đó, số tiền còn vượt xa cái này. Nhưng các cậu biết đấy, tài sản là tài sản. Một số dự án tôi đã đầu tư tiền mặt và cả bất động sản vào đó. Vì thế giờ tôi không thể đưa ra được. Vậy anh Ngụy Lượng, ý anh là muốn chúng tôi vay tiền à? Vì thế giờ tôi không thể đưa ra được. Vậy anh Ngụy Lượng, ý anh là muốn chúng tôi vay tiền à? Đúng, có thể coi là vậy. Tôi thật sự không muốn từ bỏ. Hơn nữa, trên cấp trên còn giao cho tôi một dự án. Mùa mưa sắp đến rồi, nên công trình kênh đào ở Đông Giang cần phải tăng cường. Dự án này cũng phải do tôi thực hiện. Dự toán chi phí là 3 tỷ, nhưng chính phủ chỉ trả trước 1/3.
Nghe vậy, mọi người đều im lặng. Chênh lệch là bao nhiêu? Một lúc lâu không ai lên tiếng, cuối cùng Ngụy Lượng hỏi, khoảng 30 tỷ, còn ở mỏ khoáng sản Anh Quốc cần hơn 20 tỷ. Công trình kênh đào thiếu khoảng 2-3 tỷ. Tôi biết con số này khá lớn. Vì vậy tôi định cộng số tiền vay của các anh vào khoản khoáng sản đó, lấy danh nghĩa đầu tư và tính lợi nhuận hàng năm, và chia lợi nhuận theo tỷ lệ. Kế hoạch kéo dài 10 năm, trong 10 năm này tôi chỉ nhận lợi nhuận. Và khi tôi vượt qua được giai đoạn này, sẽ trả lại tiền gốc. Mọi người ngồi im, trong đầu đang vận hành nhanh chóng. Nửa ngày vẫn không ai lên tiếng. Con số này không phải chỉ vài triệu, vài chục triệu. Dù là bạn bè lâu năm, mọi người cũng cảm thấy không chắc chắn. Thấy không ai lên tiếng, vẻ mặt của Ngụy Lượng dần trở nên khó coi. Anh ta cười gượng. Vậy nếu mọi người không hứng thú, thì thôi vậy. Uống trà đi nào. Vì Ngụy Lượng đã nói vậy, mọi người cũng không tiện không lên tiếng. Anh Ngụy Lượng, không phải là tôi không giúp. Công ty tôi cũng không có nhiều tiền mặt, nhưng tôi sẽ giúp anh huy động 100 triệu. Trong vài ngày nữa tôi sẽ chuyển vào tài khoản của anh. Phía tôi có thể huy động khoảng 50 triệu, tối đa là 200 triệu, không thể nhiều hơn nữa. Ngụy Lượng nghe xong, mặt anh ta mới bớt căng thẳng. Tuy nhiên, hôm nay anh ta mời những người này vì anh ta biết do giá trị của từng người. Nếu không, anh ta cũng chẳng vội vã thế. Tần Dương không lên tiếng, Ngụy Lượng cũng không nói gì thêm. Trong mắt Ngụy Lượng, Tần Dương mới nổi không lâu, nay phần tiền của cậu ấy đều kiếm từ tay tôi. Không có nhiều tiền cũng là bình thường. Hôm nay mời Tần Dương tới, thực ra là muốn Tần Dương gặp gỡ những người có tiền, cùng lúc cũng là làm bạn với Ngụy Lượng. Ngoài mấy người anh em đã nói, phần còn lại tôi sẽ bổ sung cho. Nhưng anh em thân thiết thì phải rõ ràng. Nhưng anh em chúng ta phải rõ ràng trong việc tính toán. Anh phải viết giấy vay tiền cho tôi. Tần Dương vừa dứt lời, Ngụy Lượng vội đứng dậy. Em nói thật chứ? Hi hi, nếu đã dám nói, chắc chắn là thật rồi. Sau khi suy nghĩ kỹ lưỡng, Tần Dương quyết định sẽ giúp Ngụy Lượng một tay. Mặc dù số tiền không nhỏ, nhưng Tần Dương vẫn có thể lo liệu được. Khi những người khác nghe được điều này, họ cũng rất bất ngờ. Thông qua Ngụy Lượng, họ đã hiểu rõ hơn về lai lịch của Tần Dương, biết rằng con đường mà Tần Dương đi có phần mạo hiểm. Mặc dù bên ngoài có vẻ bình lặng, nhưng trong lòng họ cũng không khỏi đánh giá lại Tần Dương. Tuy nhiên, khi Tần Dương nói rằng cậu có thể đưa ra 30 tỷ tiền mặt ngay lập tức, ánh mắt của họ nhìn Tần Dương đã thay đổi hoàn toàn. Không quan tâm đến việc Tần Dương có được số tiền này như thế nào, nhưng việc có thể lấy ra được số tiền này chứng tỏ sức mạnh thật sự của cậu. Chắc chắn không đơn giản như những gì Ngụy Lượng nói. Anh em, đại ân không cần phải nói cảm ơn. Sau khi quyên được tiền, tinh thần của Ngụy Lượng rõ ràng tốt lên rất nhiều. Sau khi Kỳ Phong và những người khác đi khỏi, phòng riêng chỉ còn lại Tần Dương và Ngụy Lượng. Anh em, thật sự cậu có nhiều tiền như vậy không? Nếu không có, thì anh coi như em vừa nói đùa thôi. Nhưng vẫn phải cảm ơn em đã giúp tôi một tay. Hesi, giờ xã hội này, thật sự là đừng nói đến chuyện vay tiền. Chúng ta là bạn bè nhiều năm rồi, tôi không biết tài sản của họ như thế nào. Hi hi, lúc trước họ cần giúp đỡ, tôi đã phải liều lĩnh mà giúp họ. Lấy ví dụ như lão Kỳ đi. Vài năm trước, vì khủng hoảng tài chính, thằng cha đó suýt nhảy lầu luôn. Khi đó, sự nghiệp của tôi cũng mới bắt đầu. Nhưng tôi đã phải cầm cố phần lớn tài sản cố định để kéo anh ta một tay, giúp anh ta có được thành công như hôm nay. Thôi không nói nữa. Anh Ngụy Lượng yên tâm đi. Tiền tôi thật sự có. Trên mạng người ta hay đùa rằng người giàu có mỏ vàng. Không ngờ anh thật sự có mỏ. Ha ha, tôi chỉ gặp may thôi. Vô tình mà kiếm được. Nhưng mà hôm nay anh làm tôi thật sự bất ngờ. Tôi thật không ngờ anh có thể lấy ra được một số tiền lớn như vậy. Vậy là tôi cũng có chút may mắn. Thời gian gần đây kiếm được một ít. Anh Ngụy Lượng, anh có nghe qua bộ chế hòa khí siêu nạp chưa? Cái phát minh khiến toàn bộ ngành công nghiệp ô tô xôn xao gần đây. Mê mơn, cái đó chính là do kỹ sư của công ty tôi phát minh ra đấy. Trong ngành công nghiệp ô tô là của công ty tôi đấy. Đúng vậy, đó chính là phát minh của kỹ sư công ty tôi. Giờ thì cậu đã hiểu tại sao tôi lại hỏi thăm xem có quen biết ông chủ nào trong ngành ô tô không rồi chứ? Chị S thật, cái đồ đó là sản phẩm của công ty cậu à? Mê mơn, đúng vậy. Về chuyện này, tôi đảm bảo sẽ không để cậu thất vọng. Ngụy Lượng nhìn Tần Dương, vẻ mặt ngạc nhiên. Cuối cùng anh ta thốt lên, anh em, cậu thật là giỏi. Sau đó, Tần Dương lại nói thêm vài câu về các mỏ khoáng sản ở châu Phi. Anh em, cậu có hứng thú với khoáng sản ở đó không? Tôi thực sự rất quan tâm đến khoáng sản ở đó. Thực ra, ngành khoáng sản ở đó không hề dễ dàng như mọi người nghĩ. Ở châu Phi, nhiều người quản lý lớn nhất chính là các tù trưởng. Những tù trưởng này có uy tín rất cao trong bộ tộc. Họ còn có lực lượng vũ trang độc lập trong bộ tộc. Nếu muốn khai thác khoáng sản ở đó, điều đầu tiên là phải giải quyết mối quan hệ với các tù trưởng. Thứ hai, như ai cũng biết, ngành này rất dễ kiếm tiền, nhưng càng kiếm được nhiều tiền thì rủi ro càng cao. Ở đó tình hình chính trị không ổn định, thường xuyên xảy ra chiến tranh nội bộ. Những ông chủ khai thác khoáng sản ở đó thường bị cướp bóc. Chuyện này không phải hiếm. Tôi nghe nói, những người khai thác mỏ ở đó đều biến thành con mồi cho bọn cướp. Chuyện bị cướp bóc là chuyện thường xuyên. Nghe xong lời giải thích của Ngụy Lượng, Tần Dương cũng hiểu phần nào về tình hình ở châu Phi. Thực sự là một nơi đầy rủi ro, nhưng đối với một người như Tần Dương, đây lại là môi trường lý tưởng để sinh tồn. Anh Ngụy Lượng, tôi thực sự muốn làm mấy mỏ khoáng sản ở châu Phi. Tôi nói giả sử nhé, giả sử tôi thật sự có mỏ khoáng sản ở đó, tôi muốn mượn kênh phân phối và vận chuyển của anh. Điều này không thành vấn đề đúng không? Dĩ nhiên, phí tổn tôi sẽ trả. Đương nhiên không có vấn đề gì.
Tuy nhiên anh em cũng nên cẩn thận. Khoáng sản ở đó thật sự không dễ làm đâu. Cái này thì cậu tự cân nhắc đi. Sau khi Tần Dương rời đi, Ngụy Lượng nhắm mắt lại, tận hưởng sự mát đến xa từ vợ. Mặt anh ta lộ ra một nụ cười. Cậu ấy đã huy động được 4-5 tỷ từ mấy người kia. Số còn lại đều được cô gái nhỏ lo liệu. Thật sự tôi đã đánh giá thấp thằng nhóc này rồi. Chỉ mới bắt đầu bao lâu mà đã có thể đưa ra một khoản tiền lớn như vậy. Đúng rồi, tôi đã gửi tin nhắn riêng cho cậu, nhìn thấy chưa? Rồi, nhìn thấy rồi, làm việc của tôi cậu còn không yên tâm sao? Mọi thứ đã chuẩn bị xong, vừa rồi tôi đã đưa quà cho cô bạn gái nhỏ rồi. Hợp lý, vậy thì tốt, từ giờ cậu nên giữ mối quan hệ với những cô gái lớn và nhỏ nhiều thành công trong tương lai của thằng nhóc này. Tôi giờ cũng không dám đoán trước nữa. Tôi biết rồi. Trên đường về, Đặng Huyền hớn hở chia sẻ những chuyện đã thảo luận trong phòng bao của họ. À, khi rời đi, chị gái còn đưa cho tôi không ít quà. Tôi định mở ra xem thử, mới mở một cái thì bị món quà bên trong làm cho choáng váng. Tần Dương nhìn thoáng qua, bên trong là một bộ trang sức vàng, chế tác rất tinh xảo, nhìn là biết đã được chọn lựa kỹ càng. Ước chừng nặng khoảng nửa cân. Những chiếc hộp quà còn lại chứa đồng hồ đeo tay và mỹ phẩm, đều là những món đồ cao cấp, chắc chắn không phải đồ rẻ tiền. Chồng à, chúng ta gửi lại mấy thứ này đi, mấy thứ này nhìn chắc không rẻ. Lúc đầu em còn tưởng là mấy món quà nhỏ thôi. Không sao đâu, đã là của em thì cứ giữ lấy. Vậy thì em thật sự giữ rồi. Nhưng mà vẫn có cảm giác không an tâm lắm. Ha ha, có gì mà không an tâm, chỉ mấy chục vạn thôi mà. Không đúng rồi, cậu không xài cái thẻ phụ tôi đưa cho cậu à? Tôi chưa xài, em kiếm tiền cũng không dễ dàng gì. Vừa mua nhà lại vừa mua xe. Ngốc quá, cái thẻ phụ đó chính là cho em tiêu đấy. Tài vụ công ty tôi, mỗi tháng đều chuyển tiền vào đó. Giờ đã có điều kiện rồi, cần tiêu gì thì tiêu. Anh chồng này giờ kiếm được. Em làm sự nghiệp, anh luôn ủng hộ. Nhưng em cũng đừng quên chăm sóc bản thân mình. Miền Bắc, Tân Yến đã chiếm lĩnh khu công nghiệp này được vài ngày rồi. Những ngày này, thông qua tài vụ của khu công nghiệp, họ đã triển khai một số động tác, vẫn tiếp tục tìm hiểu tình hình xung quanh khu công nghiệp. Khu công nghiệp này xung quanh đều là các khu lừa đảo. Nơi này chính là một cơ sở tập hợp nhiều nhóm lừa đảo. Ngoài khu vực mà Hưng Yên chiếm đóng, còn có 8 khu vực khác. Có thể thấy đây là một thành phố tội ác bị bỏ rơi. Ra khỏi khu công nghiệp này, bên ngoài là một thị trấn nhỏ ở miền Bắc Myanmar. Thị trấn cũng đầy giấy hỗn loạn. Thị trấn này cũng do gia tộc Bạch kiểm soát. Theo như thông tin từ Ngư Vĩ, thị trấn này có một đội quân tư nhân của gia tộc Bạch khoảng 300 người, duy trì trật tự ở địa phương. Sau khi hiểu rõ tình hình địa lý nơi đây, Hưng Yên đã yêu cầu Ngư Vĩ liên hệ với một thương nhân vũ khí lớn nhất địa phương, chuẩn bị trang bị vũ khí cho đội quân chữ S dưới quyền mình. Khu công nghiệp này đã thu được hơn 20 khẩu súng, nhưng với hơn 70 chiến binh, số vũ khí này vẫn thiếu. Hơn nữa còn thiếu vũ khí nặng cho từng chiến binh. Thương nhân vũ khí là một người Nga. Những người như họ rất thích các khu vực hỗn loạn. Càng hỗn loạn thì việc buôn bán càng dễ dàng. Với số tiền thu được từ khu công nghiệp, Hưng Yên đã mua một lượng lớn vũ khí của người Nga thật. Mua một lượng lớn vũ khí của người Nga của thật vừa tốt vừa rẻ. Đặc biệt là ách, khẩu súng trường bền bỉ này. Khẩu súng của 80% giá chỉ 500 đồng, đạn chỉ vài đồng một viên, chỉ mất chưa đến 20 triệu. Hưng Yên đã tích trữ một kho vũ khí. Nhân tiện cũng mua cho đám tử sĩ trực thuộc áo chống đạn và các loại khác, trang bị tác chiến đơn binh, trang bị cho các tử sĩ một cách đầy đủ toàn diện. Thể chất của tử sĩ vốn đã cực kỳ mạnh mẽ, kết hợp với trang bị phòng hộ cá nhân, có thể nói rằng chỉ cần đối phương không dùng hỏa lực hạng nặng phủ kích, mỗi tử sĩ đều là một siêu chiến binh. Một mình có thể địch trăm người, chuẩn bị đã hoàn tất. Hưng Yên liền quyết định hành động ngay trong tối nay. Cảm ơn bạn đã ghé thăm kênh, đừng quên nhấn subscribe để không bỏ lỡ bất kỳ khoảnh khắc nào bạn nhé. Đêm khuya, tán đôi tử sĩ lần lượt hướng về mục tiêu đã định của mình. Tân Yến phụ trách dọn dẹp khu vực này. Đây là khu vực mạnh nhất trong toàn bộ khu này. Cổng khu vực, một đôi côn đồ đang vô cùng buồn chán, ngồi tán gẫu. Đại ca Linh, nghe nói mấy ngày trước lại có một đám lợn con được gửi đến. Trong đó có mấy cô gái trông khá xinh. He he, anh nghĩ sao? Cái trò này mỗi lần đều là tôi thử trước làm sao? Tôi hiểu ý cậu rồi. Chẳng phải cậu cũng muốn thử một lần sao? Đợi vài ngày nữa hết ca trực, tôi sẽ dẫn các cậu lên tầng thượng để khai vị. Ha ha ha, cảm ơn đại ca Linh. Dù sao thì trong thị trấn cũng có, nhưng đều là đồ cũ rách, chẳng có gì mới mẻ cả. Đại ca Linh thật hào phóng. Đợi lúc chúng ta nghỉ phép, mấy anh em sẽ mời đại ca Linh uống rượu. Ngay lúc này, một vài ánh đèn mạnh chiếu vào mặt mấy người họ. Vì vậy, mấy người liền cầm súng, vừa chửi bới vừa bước đến, dự định sẽ cho tài xế của họ một bài học. Mẹ kiếp, tắt cái đèn pha chói mắt của cậu đi, đồ chi ép tiệt. Hôm nay nếu các cậu không cho tụi tôi một lời giải thích, hãy coi chừng, tôi sẽ dạy các cậu cách làm người. Mấy tên côn đồ tiến đến trước xe. Khi họ nhìn rõ, lập tức ngây người ra. Trước mặt họ, có 6-7 khẩu súng đang chĩa thẳng vào họ. Quả đáng hơn nữa là trên xe còn có một khẩu súng máy.
cũng đang nhìn chằm chằm, chuẩn bị xả đạn. Thủ lĩnh Linh đại ca nuốt một ngụm nước bọt, cảm giác trong miệng khô khốc. Nhìn về phía đối diện. Đây là quân đội chính quy đấy anh em. Đại ca đừng bắn. Chúng tôi đầu hàng. Thủ lĩnh Linh đại ca lập tức nhận ra sự chênh lệch giữa hai bên. Chỉ cần khẩu súng máy kia nổ súng, những tên côn đồ này sẽ ngay lập tức tàn tác chia nhau mà chạy. Thế này đánh kiểu gì? Mấy người này bị thu súng. Sau đó mỗi người một cú đá khiến mấy tên côn đồ quỳ xuống đất. Ai trong các người là đầu lính? Một cú đá khiến mấy tên tay sai quỳ rạp xuống đất. Trong các người ai là đầu lính? Đại tỷ là tôi. Nhưng tôi chỉ là một đội trưởng bảo vệ. Tôi cũng chẳng làm chuyện gì sai trái. Toàn là bọn trên kia làm ra cả. Tân Yến tiến lên, liên tung một cú đá vào bụng phô thủ lĩnh Linh. Hỏi gì trả lời nấy. Dám nói nhiều nữa thì tôi xử đẹp cậu. Nói xem trong khu còn bao nhiêu kẻ có súng. Và đám cấp cao chủ yếu ở vị trí nào. Thủ lĩnh Linh đại ca cố đè nén nỗi sợ. Cùng cơn đau ở bụng. Tôi có thể dẫn đường. Tôi có thể dẫn đường. Xin tha cho tôi một mạng. Khu vực lớn như vậy. Tìm kiếm lung tung chỉ tốn thời gian. Có thêm người dẫn đường sẽ giúp hoàn thành mục tiêu hiệu quả hơn. Thế là Tân Yến túm lấy tóc phô thủ lĩnh Linh, lôi hắn bật dậy khỏi mặt đất. Đau đến mức Vương đại ca nghiến răng trợn mắt, nhưng không dám chống cự nửa phần. Vào trong thì biết điều, nhiều lời nữa thì cậu chi hét đầu tiên. Tôi biết rồi, tôi biết rồi. Sau đó Tân Yến lại nhìn sang đám tay sai còn lại. Ra hiệu bằng tay. Đội tử sĩ áp giải đám tay sai, nhanh chóng rút dao từ bên hông. Không chút do dự, thẳng tay hạ gục mấy tên tay sai. Thủ lĩnh Linh đại ca thấy cảnh đó, hai mắt trợn tròn, cứng đờ tại chỗ như bị đóng băng. Tân Yến thấy vậy, tát thẳng một cái vào mặt hắn. Không hợp tác cho tốt, tôi đảm bảo cậu thê thảm hơn bọn họ. Đi vào bên trong khu vực. Thủ lĩnh Linh đại ca dẫn Tân Yến và mọi người đến khu sinh hoạt của đám tay sai trong khu. Trong khu có khoảng hơn 2.000 lợn con, nên số lượng tay sai cũng không ít. Tân Yến để tiện hành động, đã thống nhất ra lệnh tiêu diệt. Do đang là đêm khuya, đám tay sai hầu hết đều đã ngủ say, ngay cả người canh gác cổng ký túc xá cũng tìm một chỗ nghỉ trưa rồi ngủ mất. Vì vậy, Tân Yến và mọi người lại tiếp tục đi qua mà không gặp trở ngại gì, vào được khu ký túc xá của tay sai. Tiếp theo, mỗi đội tử sĩ bắt đầu vào từng phòng để thanh lý mục tiêu. Với những con dao trong tay, liên tục hạ gục từng tên tay sai, xử lý một cách triệt để ngay trong giấc ngủ. Khu vực cao tầng trong khu này gần thì càng không gặp phải sự kháng cự nào. Chỉ sau vài phút, từng tên tử sĩ kéo theo những nhân vật cấp cao. Đều không có vấn đề gì đúng không? Những người này còn có chút giá trị. Yên tâm đi, không sao đâu. Anh em làm việc rất có chừng mực. Tân Yến gật đầu. Nhìn mấy người cấp cao này, mỗi người đều phải tra hỏi thật kỹ, đảm bảo không để sót bất kỳ đồng nào. Lúc này, những người trước kia cao cao tại thượng trong tay của đội tử sĩ đã trở thành những con mồi dễ bị thao túng, không thể sống, cũng không thể chi ết. Cuối cùng chỉ có thể ngoan ngoãn nhả ra tất cả tài sản của mình, dùng tài sản đó để đổi lấy cái chi ết nhẹ nhàng. Đây là toàn bộ quá trình hành động của chúng tôi đêm qua. Ông chủ đã chiếm lĩnh 8 khu vực, tổng cộng thu được hơn 640 triệu tiền mặt. Số tiền chuyển khoản là hơn 1,43 tỷ, cùng với nhiều loại vật phẩm quý giá. Tuy nhiên, chúng tôi không thể ước tính được giá trị của các vật phẩm này. Đến lúc đó, tôi sẽ lập danh sách chi tiết và giao lại cho ông. Trong đầu của Tần Dương và Tần Yến đang trao đổi. Tần Yến đã báo cáo chi tiết về quá trình hành động và thành của đêm qua cho Tần Dương. Một đêm qua, Tần Dương đã thu về hơn 2 tỷ. Tần Dương không khỏi cảm thán lần nữa. Buổi chiều hôm nay kế hoạch của anh thế nào? Có gặp phải khó khăn gì không? Tôi định tiếp tục hành động. Bây giờ chúng ta sẽ ra ngoài rìa của căn cứ. Con gặp khó khăn gì không? Tôi dự định tiếp tục hành động. Chúng ta đang ở ngoài rìa căn cứ. Đây là một thị trấn nhỏ địa phương, được kiểm soát bởi một gia tộc quân phiệt ở đây. Có hơn 300 người lính riêng. Điều này đối với căn cứ của chúng ta là một yếu tố không ổn định. Vì vậy tôi muốn dứt điểm lấy luôn khu này, mặc dù vẫn có chút khó khăn. Tôi cảm thấy số anh em đến đây vẫn còn ít. Một khi chúng ta chiếm thêm nhiều đất đai, cần phải có đủ người để quản lý. Không vấn đề gì, phần Bắc đã do anh phụ trách rồi, chắc chắn sẽ giúp anh quản lý. Tôi sẽ để lại tiền cho anh. Tôi cũng sẽ tiếp tục hỗ trợ anh. 100 tử sĩ sẽ được bổ sung. Chúng tôi sẽ không ngừng cung cấp nhân lực. Anh muốn làm thế nào thì làm. Tần Dương không chút do dự trả lời. Thực lực của anh em rất mạnh. Anh ấy sẽ không làm chậm tiến độ. Đông Phương Shikaze. Khi Tần Dương đến nơi, đã là hơn 8 giờ tối. Lúc này, cấp dưới đã dẫn một đội đứng chờ trước cổng đón Tần Dương. Ông chủ, cảnh tượng này.
thu hút ánh nhìn tò mò của mọi khách hàng xung quanh. Vừa rồi người đó là ai vậy? Tôi nhớ ông chủ Shikaze là Tào Bồng mà. Tào Bồng tôi đã gặp. Sao lại có nhóm bảo vệ dạy người chủ trẻ này? Cái này tôi biết. Nghe nói anh ta mới thay bảo vệ gần đây. Những bảo vệ này có vẻ là thuê ngoài. Cậu thanh niên đó có lẽ là ông chủ công ty bảo vệ. Dù sao thì phải nói, bảo vệ của công ty này thật sự rất mạnh. Anh ta trước kia chẳng phải là nơi có kinh tế cá nhân sao? Nhưng từ khi đội bảo vệ này vào, tôi đã rất lâu rồi không thấy có ai gây sự ở đây. Nghe nói là công ty bảo vệ này chính là do đại ca trên đảo đứng ra mở. Trước đây có người không tin và gây rối, nhưng họ đã bị đội bảo vệ này bắt đi. Sau đó những người gây rối đó GS rồi, không còn ai xuất hiện ở đây nữa. Trước đây vẫn có người không tin và gây sự, nhưng lúc đó đã bị đội bảo vệ này đưa đi rồi. Sau đó mấy người gây sự đó GS rồi, không thấy xuất hiện nữa. Wow, mạnh vậy sao? Chắc chắn rồi. Các bạn có biết người dẫn đầu đội bảo vệ lúc nãy không? GS nước, sao giải thích lại bị mấy cô gái chú ý, không kiềm chế nổi, cứ muốn thể hiện thông tin mình nắm rõ. Người đó có biệt danh là Thiết Ngưu, mọi người gọi anh ấy là Ngưu gia, là trưởng phòng bảo vệ hiện tại của Shikaze. Tuy nhiên, trước đây tôi đã gặp một vài ông lớn trong X4 đến đây chơi. Họ đều phải mời Ngưu gia thuốc lá và rượu. Các bạn nghĩ thử, ông Ngưu gia này lợi hại cỡ nào? Vì Tần Dương và các anh em có thính giác nhạy bén, nên họ nghe được hết những lời này. Ồ, bây giờ Thiết Ngưu cũng đã là người thuộc thế hệ gia rồi. Thiết Ngưu ngượng ngùng vỗ đầu. Ông chủ, đừng nghe bọn họ nói bậy. Tôi chỉ đấu trí với vài tay anh chị cũ thôi. Những người này đừng nhìn tên tuổi lớn, nhưng gan nhỏ lắm. Bị tôi dọa một chút là họ sợ liền, nên mới nể mặt tôi đó. Văn Đạo, sao tôi lại không biết chuyện này? Nói rõ ra đi. Chỉ là một vài vấn đề nhỏ thôi. Chúng tôi không báo cáo cho anh biết. Là chuyện lúc mới tiếp quản Shikaze. Vì có rất nhiều tay anh chị, họ muốn chiếm lấy quyền lợi tại đây. Tôi và anh em đã xử lý bọn họ một trận, rồi từ đó lôi ra được lũ lão quái phía sau. Ông chủ, ông biết đấy, tôi tính tình hơi nóng, nên đã trực tiếp tìm đến cửa. Bên đó không muốn làm to chuyện, nên đã đề nghị đấu trí. Sau đó tôi đã thử đấu với bọn tay anh chị này. Không ngờ đều là lũ nhát gan. Bị tôi đấm một cái là chúng nó đã ngoan ngoãn rồi. Sau đó, chúng ta không còn ai dám gây sự ở khu vực này nữa. Không ai dám gây chuyện nữa. À, hóa ra là vậy. Vậy đấu trí là sao vậy? Tôi chưa từng nghe thấy bao giờ. Chỉ là đấu tay đôi thôi. Cứ đối đầu, đánh nhau, không phân biệt sống chi ắt, công khai mà. Nói xong, Thiết Ngưu dẫn Tần Dương và nhóm người vào một phòng VIP lớn. Trong phòng này, có 4-5 thanh niên đang quỳ. Mấy người này đều mặt mũi bầm dập, rõ ràng là bị đánh rồi. Sau đó, Tần Dương lại phát hiện trên bàn trà có mấy túi bột trắng. Khuôn mặt anh lập tức trở nên nghiêm túc. Chính là mấy người này. Họ đã gây phiền phức cho anh em chúng tôi. Tối qua, tôi thấy họ hành động lén lút nên đặc biệt chú ý một chút và phát hiện mấy túi này trên bàn. Sau đó tôi đã báo cho anh biết. Các anh cũng thật gan dám bán thứ này ngay trong địa bàn của tôi. Các anh thật sự to gan. Đúng là to gan mà, dám giao dịch thứ này ngay trên đất của tôi. Anh em, ông anh, lần đầu bọn em làm việc này. Nhi là lần đầu phạm tội, xin anh tha cho một lần. Tha cho các anh. Ha ha, mấy đứa còn thua cả này trong đời. Nếu tha cho các người, còn không biết sẽ giết bao nhiêu người. Vì thứ này mà hy sinh cả một đời người. Đừng nói những lời vô nghĩa với tôi. Các người buôn bán thứ này, nguồn gốc từ đâu? Các người lấy từ đâu? Tần Dương thực sự nói từ đáy lòng. Anh ấy rất kính trọng lực lượng cảnh sát và những người cứu hỏa. Bởi vì những người đó thật sự dùng mạng sống của mình để bảo vệ sự an toàn của mọi người. Tần Dương thật sự rất ngạc nhiên khi phát hiện thứ này trong xưởng của mình. Biết rằng toàn bộ quốc gia Đông Đại, không phân biệt nam nữ, già trẻ, đều không dung thứ cho thứ này. Không ngờ mấy người lại dám làm lớn đến như vậy. Thật không thể tin được. Đối với câu hỏi của Tần Dương, mấy người ban đầu không muốn hợp tác.
Với loại người này, Tần Dương đương nhiên không có kiên nhẫn, ra hiệu cho thuộc hạ tiếp tục ra tay. Cuối cùng, một người không chịu nổi đau đớn đã khai ra tất cả những gì mình biết. Sau khi có được thông tin, Tần Dương suy nghĩ một chút, Tần Dương rút điện thoại ra, gọi, "Tổng giám đốc Tần." Đầu dây bên kia vang lên giọng nói đầy ngạc nhiên. "Cậu bận không? Tôi có chuyện vui muốn nói với cậu." "Không bận, không bận." "Tổng giám đốc Tần cần tôi đến đâu?" Tôi đang ở Sikazung, cậu qua đây ngay nhé." Người này chính là viên cảnh sát mà Tần Dương đã gặp trước đây. Vì chuyện của chú ruột của anh ta, anh sau khi nhận cuộc gọi của Tần Dương, liền cảm thấy như mình gặp vận may, có lẽ đây chính là cơ hội lớn. Anh vừa vào phòng, đã bị cảnh tượng trước mắt làm sợ hãi. Trên mặt đất, một vài thanh niên bị đánh đến thảm hại như những quả bí ngô đẫm máu, đang nằm trên đất rên rỉ, làm người ta nghi ngờ không biết có phải mình vào nhầm chỗ không. "Ngồi đi." Anh Quang nuốt một ngụm nước bọt, hơi căng thẳng ngồi xuống bên cạnh Tần Dương. "Tổng giám đốc Tần, chuyện này yên tâm đi, là chuyện tốt. Nhìn thấy người này không?" Tần Dương đầu tiên trấn an anh Quang, rồi ném một túi bột trắng lên trước mặt anh ta. Ngay khi nhìn thấy túi, anh sắc mặt lập tức thay đổi, lập tức vội vàng cầm lên kiểm tra. Khi nhìn thấy bột, anh Quang kinh hãi, anh ta vội vàng cầm lên kiểm tra kỹ hơn. "Không cần nhìn lâu vậy đâu. Tôi biết rồi, đúng là bột trắng. Tại mấy thằng này đã bán thứ này trong xưởng của tôi. Thật sự phải đánh, phải đánh." Anh Quang lại nhìn về phía mấy người nằm trên đất. Lúc này trong mắt anh ta không còn chút thương hại nào nữa. Anh ta tưởng là mấy người gây sự, bị Tần Dương dạy dỗ, không ngờ lại là mấy con sâu độc. So với người bình thường, anh Quang là một cảnh sát. Với anh ta, những con sâu độc này càng khiến anh ghê tởm hơn. Anh ta có rất nhiều bạn là cảnh sát, chuyên bắt tội phạm buôn ma túy. Trong đó, có người bạn đã bị những kẻ buôn ma túy hại chi ết. Vậy Tần Tổng, ý của anh là đúng rồi. Chúng ta là bạn bè mà. Với vụ án lớn thế này, giao cho anh cũng là hợp lý. Đây cũng là lợi ích không để lọt ra ngoài. Với một vụ án lớn thế này, giao cho cậu cũng là hợp lý. Không để lọt ra ngoài, nước chảy về đồng. Cảm ơn Tổng giám đốc Tần, cảm ơn Tổng giám đốc Tần. Anh Quang lúc này cảm thấy an tâm trong lòng, không ngừng cảm ơn Tần Dương. Tần Dương vẫy tay. Anh Quang lấy lại bình tĩnh. "Vậy tôi sẽ gọi Quang đưa bọn họ đi ngay." "Không vội, đây chỉ là mấy tên cấp thấp thôi. Giữ chúng lại, mặc dù có phần công lao của cậu, nhưng công lao vẫn nhỏ. Con cá lớn phía sau bọn chúng đã bị tôi hỏi ra rồi. Nếu cậu muốn làm người của tôi có thể giúp. Tất nhiên, nếu cậu chỉ muốn một chút công lao, thì giờ có thể mang bọn chúng đi." Đây cũng là để thử xem anh Quang có dũng khí và tham vọng không. Bắt mấy tên tôm tép và tự mình phá một vụ án lớn, khác biệt rất lớn. Nếu anh Quang dũng cảm, thì sẽ không cần phải dạy dỗ nữa. Anh Quang im lặng vài giây, sau đó thần sắc kiên quyết. "Dám làm thì dám chịu, không dám thì đói chi ết. Cảm ơn Tổng giám đốc Tần đã cho tôi cơ hội này. Cảm ơn sự bồi dưỡng của ngài. Không nói nhiều nữa. Từ nay, tôi sẽ thể hiện." Tần Dương gật đầu, biết do anh Quang đã hiểu ý của mình. Hài lòng, Tần Dương gật đầu. "Chắc là xong rồi. Thế em họ của cậu có đáng tin không?" "Cái đống hàng này 2 ngày mà còn chưa xong. Không phải cậu cũng biết tình hình rồi sao? Bây giờ cảnh sát bắt bớ nghiêm lắm, hay là cậu thử xem cậu có thể bán hết hàng trong 2 ngày không?" Ngồi đây nói chuyện thì dễ, làm thì khó. Hôm nay tôi đã gọi cho em họ của cậu. Đêm nay là xong rồi. Đừng có mà lải nhải nữa. Không có việc gì thì đừng lôi thôi. Im lặng đi. Mọi người nhớ cảnh giác. Trong ngành này, chẳng ai có thể tin được. Nhớ bảo bọn ngoài cửa quan sát xung quanh. Nếu có động tĩnh gì, chúng ta sẽ tập hợp ở ACCT. Lần này chúng ta mang nhiều hàng về. Mục đích là để làm giàu. Không ai được phép gây rối. Đừng trách tôi, súng trong tay không phân biệt người. Hiểu rồi, huynh đệ, biết rồi, huynh đệ. Khoảng 11 giờ đêm, một chiếc xe lặng lẽ lái vào khu dân cư nơi đây. Ở ghế sau của xe, bậm trợn, một bên trái, một bên phải kẹp một người trẻ. Người này cúi đầu, với vẻ mặt tuyệt vọng. Vào lúc này, một tiếng vỗ tay vang lên. "Đừng có làm trò hề. Chúng ta cứ làm theo kế hoạch. Muốn sống thì phải hợp tác. Không thì, biết rồi, đại ca." Khi xe đi đến cách hang ổ, khoảng 10 mét, một bóng người đột nhiên lao ra từ màn đêm. Hình bóng này chiếu đèn pin vào biển số xe. Sau khi thấy biển số đúng, mới cẩn thận tiếp cận. "Này, tôi là Hào Tử đây." "Đằng sau không có ai chứ?" "Không có, Hào Tử, mọi thứ an toàn." "Vậy được rồi, cậu vào đi. Huỳnh ca đang đợi cậu trong đó."
Cái tên này là người của bọn họ. Hào Tử giảm bớt cảnh giác và trả lời. Vào lúc này, cửa sổ xe từ từ mở ra. Hào Tử chưa kịp phản ứng. Một bàn tay lớn chính xác siết chặt cổ hắn. Hào Tử bản năng muốn giãy giụa và kêu la, nhưng nhận ra sự giãy giụa của mình hoàn toàn vô ích trước bàn tay lớn đó. Chỉ vài giây sau, Hào Tử đã bất tỉnh vì thiếu oxy. Bàn tay lớn vung lên, ném cơ thể Hào Tử xuống đất. Những người ngồi trong xe tiếp tục hành động. Sang cán bộ xác nhận được vị trí của những tên trùm. Chúng ta có thể hành động. Anh ở chỗ chị S canh chừng 2 tên kia. Phần còn lại giao cho chúng tôi. Anh Wang, đối diện có súng đấy. Anh chắc chắn là giải quyết được không? Hay để tôi cũng tham gia? Đây là vì chuyện của tôi mà. Không cần đâu, chúng tôi có cách của mình. Anh chỉ cần canh chừng họ thôi. Một lát nữa tôi sẽ thông báo cho anh vào. Wang Chao kiên quyết từ chối. Đùa à, nếu để hắn biết được khả năng phòng thủ vô địch thì mới có chuyện hay đấy. Sau khi đuổi anh Quang đi, Kim Gang và 3 người tìm đến một góc khuất. Sau đó, họ nhảy qua bức tường thấp của khu dân cư. Đến cánh cửa, hắn giơ chân lên, đá mạnh vào cánh cổng sắt của nhà hàng xóm. Một tiếng nổ lớn vang lên, toàn bộ cánh cửa sắt bị đá văng thẳng vào trong. Cũng may, một mục tiêu đang ngồi đối diện với cánh cửa sắt. Hắn ta không kịp la lên, bị cánh cửa đập vào người rồi đập thẳng vào tường trong nhà. 3 người nhanh như chớp. Trong ánh mắt kinh ngạc của 4 mục tiêu trong nhà đã xuất hiện trước mặt họ. Sau đó, tiếng đấm đá liên tiếp vang lên. Chỉ vài giây sau, cả ngôi nhà chìm vào im lặng. Xong rồi, gọi điện cho tên họ Sang. Cậu lấy ra cái tên trong bức tường kia đi. Sau đó, gọi điện. Này, tiến đến cánh cửa sắt gắn vào tường. Lúc này dưới cửa sắt đã có một vũng ngứu. Thiết Ngưu tìm thấy 2 khe hở, dùng tay kéo vào. Sau đó, hắn mạnh mẽ kéo cái tên đó ra. Ngay lập tức, thân thể không còn hình dạng người bị lộ ra trước mặt Thiết Ngưu.